Bạn đang nghe chuyện trên kênh Bảy Linh Review. Nếu thấy hay hãy cho mình xin một like và một subscribe nhé. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Lâm Vãn Tinh quyết định vẫn sẽ tặng Thẩm Việt một con dao găm phòng thân sắc bén có thể chém sắt như chém bùn. Cô sẽ tặng chính con dao trong chiếc hộp gia truyền mà ban đầu cô định giữ lại cho mình. Trong chiếc hộp gia truyền của cô có tổng cộng 3 con dao găm trông rất bình thường nhưng lại sắc đến độ có thể cắt đứt cả sợi tóc bay trong gió. Lần trước khi anh cả Lâm Vân Chu đến thôn Tiểu Tuyền thăm cô đã đưa cho anh một con. Con dao chuẩn bị cho anh hai cũng đã được chọn sẵn từ lâu. Con còn lại vốn dĩ cô định giữ cho riêng mình. Nhưng cô đã có không gian làm bàn tay vàng, chẳng cần đến vũ khí, nên có thể nhường con dao này cho Thẩm Việt. Một lúc sau, khi Thẩm Việt tìm thấy một chiếc tủ 5 ngăn có lớp lót bí mật, Lâm Vãn Tinh lập tức dùng sức mạnh không gian giấu con dao vào trong đó. Thẩm Việt chỉ nghĩ sẽ tìm được chút vàng bạc trong ngăn bí mật này thôi, nào ngờ, bên trong ngoài một túi vàng lá ra lại còn có một con dao găm cũ kỹ. Thực ra anh rất thích con dao vừa mới trả lại cho ông nội, anh cũng đã từng nghĩ đến việc giữ lại cho riêng mình. Nhưng con dao đó có ý nghĩa quá lớn đối với ông, nên anh đành phải nén đau mà từ bỏ. Anh đã định mấy hôm nữa sẽ bỏ ra một số tiền lớn để tìm mua một con dao găm cổ tương tự, không ngờ bây giờ lại gặp được một con khác. Anh lén thử độ sắc bén của con dao và phát hiện ra nó chém gỗ cứ như chém đậu phụ. Hơn nữa, vẻ ngoài của nó lại mộc mạc, nhỏ gọn, đúng là một vũ khí phòng thân không chê vào đâu được. Anh lập tức lặng lẽ cất nó đi. Trạm thu mua phế liệu này cũng nhỏ như trạm lúc sáng. Vì vậy, Lâm Vãn Tinh không vội dùng năng lực để thu gom hết bảo vật mà để mọi người chọn trước. Cô thì cứ lật chỗ này, tìm chỗ kia để giết thời gian. Sau bức tường nhà kho của trạm thu mua phế liệu này có chất một đống mười mấy tảng đá lớn. Lâm Vãn Tinh vốn không để ý, nhưng có một lần nhìn thấy chúng, trong đầu cô bỗng lóe lên một ý nghĩ, không kìm được mà thầm niệm, trong mấy tảng đá này có ngọc thạch hay phỉ thúy không, nếu có, xin mời vào không gian của tôi. Cô vốn chỉ niệm cho vui, ai ngờ, vừa dứt lời, hai tảng đá trong đống đá vèo một tiếng đã bay vào không gian. Trong hai tảng đá này, một tảng nặng hơn 100 cân, tảng còn lại nặng hơn 20 cân. Tảng hơn 100 cân có bề mặt thô ráp màu vàng đất, còn tảng hơn 20 cân thì tròn trịa, đen bóng. Lại có ngọc thạch thật à? Lâm Vãn Tinh ngây người, nhưng ngay sau đó là một niềm vui sướng tột độ. Tuy cô sớm đã không còn thiếu tiền, nhưng mà năng lực này cũng quá bá đạo rồi đi. Cảm giác này thật đã quá đi. Cô chỉ muốn đến ngay mấy khu mỏ nổi tiếng để dạo một vòng thôi. Dù diện tích không gian của cô có hạn, không chứa được quá nhiều bảo vật, nhưng cô muốn tận hưởng quá trình thu thập ngọc thạch. Lâm Vãn Tinh vừa mơ mộng vừa dùng ý niệm để cắt hai tảng đá ra. Tảng đá nhỏ cắt ra được một miếng phỉ thúy màu xanh lục to bằng nắm tay người lớn. Cụ thể là phẩm cấp gì thì cô không rõ, cũng chẳng quan tâm, chỉ thấy nó rất đẹp. Tảng đá lớn thì cắt ra được một khối ngọc ngũ sắc hình thù không đều, to bằng quả bóng rổ. Trông không dễ chịu như miếng phỉ thúy xanh lục, nhưng dù Lâm Vãn Tinh không dành về ngọc thạch, cô cũng biết nó cực kỳ hiếm có và đắt giá. Cô lại vừa phát một món tài lớn. Tiền bạc đến quá dễ dàng, Lâm Vãn Tinh bỗng dưng lười đến mấy căn nhà mới mua để thu thập bảo vật. Kế hoạch ban đầu là sau khi về Cát Thành sẽ càn quét hết các trạm thu mua phế liệu ở đó cũng bị hủy bỏ. Thôi thì cũng nên chừa cho người khác một con đường sống, cô thu về cũng chỉ để đó, chi bằng để lại cho những người hữu duyên khác. Vì suy nghĩ này, Lâm Vãn Tinh dứt khoát thu hết bảo vật ở trạm thu mua phế liệu này vào không gian, sau đó lựa ra một vài cuốn sách cổ mà cô đặc biệt muốn giữ lại, còn lại thì lén lút đặt hết bên cạnh những người đồng hành. Nhờ thao tác này của cô mà hôm nay ai cũng bội thu. Thẩm Việt tìm thấy 5 thỏi vàng trong một chân bàn, còn tìm được một ít trang sức vàng bạc, vài cuốn sách cổ và 3 bức tranh chữ cổ. Di Tân Mẫn thì được khá nhiều trang sức vàng, một chiếc bình hoa cổ và một số sách vở, tranh chữ. Triệu Nam Trúc thu được nhiều sách cổ nhất, có đến 5 cuốn, ngoài ra còn có một nghiên mực cổ và một chiếc khóa vàng. Thẩm Thông và Thẩm Trì thì được sách vở, tranh chữ và một ít tiền lẻ, tem phiếu kẹp trong sách. Điều đáng nói là, trong một cuốn sách Thẩm Thông tìm được đúng là có dấu tiền và tem phiếu thật, không phải do Lâm Vãn Tinh cố tình bỏ vào. Ông cụ Thẩm yêu thích thư họa cổ, tìm được 5 bức tranh cổ, cộng thêm Thẩm Việt, Thẩm Trì và Thẩm Thông mỗi người biếu ông một bức, ông vui đến nỗi quên hết mọi phiền muộn. Cô bé Hoắc Điềm chỉ mải chơi, chẳng thu được gì, nhưng từ đầu đến cuối cô bé không hề gây rối cho mọi người, ngoan đến mức khiến người ta phải cảm thán. Vì Lâm Vãn Tinh nói với Thẩm Việt rằng hôm nay cô quyết định chỉ đi xem 5 căn tứ hợp viện cao cấp, những căn nhà khác tạm thời không xem, nên mọi người ở lại trạm thu mua phế liệu đến 3 giờ chiều mới cùng nhau về nhà khách. Mọi người tắm rửa xong lại cùng nhau sang nhà hàng quốc doanh bên cạnh ăn cơm. Sau đó, những người khác về nhà khách nghỉ ngơi, còn Thẩm Việt thì đưa Lâm Vãn Tinh đi xem nhà. Triệu Nam Trúc vốn định đi cùng họ, nhưng lúc sắp ra cửa, cô mới muộn màng nhận ra mình không nên làm phiền khoảng thời gian riêng tư của Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt. Thế là cô lấy cớ quá mệt, muốn nghỉ ngơi rồi ở lại nhà khách.
Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt, một đôi nam nữ độc thân đi xem nhà. Nói ra thì nghe rất mập mờ, nhưng Lâm Vãn Tinh chỉ mải mê xem nhà, còn Thẩm Việt thì đang chuyên tâm tính toán cho tương lai của ông nội và Thẩm Thông. Chuyến đi này, hai người chẳng có chuyện gì xảy ra cả, chỉ đơn thuần là đi xem nhà mà thôi. Lâm Vãn Tinh đều thu được bảo vật cất giấu trong cả 5 căn tứ hợp viện, nhưng chỉ có một căn là thu được 2 hòm lớn bảo vật do chủ cũ bỏ sót lại. Tuy nhiên, vì bàn tay vàng không gian của cô có thể tìm kiếm cả dưới lòng đất, đáy giếng, đáy hồ nên ở 4 căn tứ hợp viện còn lại cũng có thu hoạch lặt vặt. 5 căn tứ hợp viện chỉ có một căn thật sự có kho báu. Điều này đã phá tan giấc mộng thu thập bảo vật từ tứ hợp viện của Lâm Vãn Tinh. Cũng phải thôi, nếu không phải tình huống đặc biệt, tổ tiên nhà ai lại quên dặn dò con cháu về tài sản của gia đình chứ. Giống như kho báu dưới tầng hầm nhà cô, mẹ cô đã sớm cho cô gợi ý rồi. Nghĩ đến kho báu dưới tầng hầm ở nhà, nghĩ đến kiếp trước, Lâm Vãn Tinh bỗng dưng có chút nhớ thôn Tiểu Tuyền. Kẻ thù của cô vẫn còn ở đó. Cô vẫn luôn hận họ đến tận xương tủy, nhưng đây là xã hội pháp trị, cô không muốn vì bọn họ mà hủy hoại bản thân, nên trước giờ vẫn chưa dùng đến biện pháp cực đoan. Tuy nhiên, sắp tới sẽ xây đập chứa nước, đó là một cơ hội tốt để hành hạ bọn họ, cô nhất định phải tận dụng triệt để. Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt về đến nhà khách thì đã hơn 8 giờ tối. Ngày mai phải khởi hành sớm đến Ninh Thành thăm Lâm Vân Xuyên, nên họ định đi ngủ sớm. Không ngờ hơn 9 giờ, Thẩm Vô Di, Hoắc Minh Lãng, Thẩm Trinh và Thẩm Ngọc lại cùng nhau đến. Thẩm Vô Di và Hoắc Minh Lãng đến để tiễn họ. Thẩm Trinh và Thẩm Ngọc miệng thì nói là đến tiễn, nhưng thực chất là đến tìm dì Tần Mẫn để đòi quyền lợi. Thẩm Trinh trước đó không có ý định này, nhưng sau khi nhìn ra ý đồ của Thẩm Ngọc, cô ta mới quyết định đi theo thử vận may. Thẩm Việt, ông cụ Thẩm và dì Tần Mẫn chưa từng cố ý nhắc đến Thẩm Ngọc trước mặt Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc, nhưng mấy ngày nay nhiều chuyện, khó tránh khỏi có nhắc qua. Vì vậy, họ biết sau khi dì Tần Mẫn và Thẩm Vô Di ly hôn, Thẩm Ngọc từng tuyên bố sẽ cắt đứt quan hệ với mẹ mình. Dì Tần Mẫn về đây 2 ngày, Thẩm Ngọc vẫn chưa hề lộ diện. Thế nên, khi Thẩm Ngọc đột nhiên ôm lấy cánh tay dì Tần Mẫn, cười như không cười mà gọi một tiếng mẹ, họ không khỏi cảm thấy ngượng thay cho cô ta. Thẩm Việt lập tức sa sầm mặt. Thẩm Việt sớm đã nhìn thấu Thẩm Ngọc, biết hôm nay cô ta đến là vì số tài sản mà dì Tần Mẫn vừa lấy lại được từ tay Hoắc Thu Dung. Anh lập tức lạnh lùng quát, Thẩm Ngọc, cô đã cắt đứt quan hệ với mẹ rồi. Hôm nay dù có gọi thân mật đến mấy cũng đừng hòng lấy đi một món đồ nào của mẹ. Thẩm Việt lười đôi co với Thẩm Ngọc, nói thẳng vào vấn đề. Thẩm Ngọc lập tức nổi khùng, hôm đó em chỉ nói đùa thôi, mẹ ruột của em, sao em có thể cắt đứt quan hệ được chứ, hừ, anh đừng có ở đây mà châm ngòi ly gián, mẹ sẽ không mắc bẫy của anh đâu, những thứ Hoắc Thu Dung trả lại cho mẹ chắc chắn sẽ cho em một nửa phải không, mẹ vẫn luôn thương em nhất, chắc chắn sẽ không bạc đãi em đâu, phải không ạ? Tính tình dì Tần Mẫn tuy mềm mỏng nhưng không ngốc, bà đúng là bị Hoắc Thu Dung và những người khác cướp đi không ít đồ, nhưng đó chỉ là 1/10 tổng tài sản của bà. Chuyện này, bà chỉ nói cho Thẩm Việt biết. Bà không nói cho Thẩm Ngọc không phải vì không thương cô, mà vì đứa con gái này từ nhỏ đã không giữ được mồm miệng. Tuy nhiên, đó là lý do của trước kia. Bây giờ lại có thêm một lý do nữa, đứa con gái này của bà đã bị bà cụ Thẩm cố tình dạy dỗ cho lệch lạc, không còn xứng đáng với tình thương của bà nữa. Sau này, bà sẽ giao toàn bộ tài sản cho Thẩm Việt. Bà cũng sẽ nhờ Thẩm Việt đảm bảo cuộc sống cơ bản cho Thẩm Ngọc. Ngoài ra không còn gì hơn. Dưới ánh mắt mong chờ của Thẩm Ngọc, dì Tần Mẫn thản nhiên nói, Thẩm Ngọc, nếu trong nửa năm kể từ khi mẹ và ba con ly hôn, con có gọi cho mẹ một cuộc điện thoại, mẹ cũng sẽ tin lời con nói. Nửa năm qua, ông cụ Thẩm, các thành viên bên nhà hai của họ Thẩm và một số họ hàng thân thích, thậm chí cả Thẩm Vô Di đều đã gọi điện hỏi thăm bà. Chỉ có Thẩm Ngọc là như bốc hơi khỏi thế gian. Điều này sao có thể không khiến bà đau lòng. Thẩm Ngọc cứng họng. Thẩm Trinh trông mong Thẩm Ngọc đòi được quyền lợi trước để mình tiện bề ăn theo, vội vàng giảng hòa, có gọi mà chị dâu hai, em và Tiểu Ngọc đã gọi cho chị mấy lần rồi, nhưng bên chị cứ không nghe máy, ha ha, chuyện này không thể trách chúng em được, phải không? Thẩm Ngọc vội vàng hùa theo, đúng vậy, lời cô nói không sai, chúng con đều đã gọi cho mẹ, chỉ là mẹ không nghe máy thôi. Hai người họ tưởng rằng những lời này có thể lừa được dì Tần Mẫn. Nào ngờ, sắc mặt dì Tần Mẫn càng trở nên khó coi hơn, hừ, nếu nhà hai người không có điện thoại, hoặc nhà bên tôi không có điện thoại, tôi sẽ tin lời các người, nhưng bây giờ làm sao tôi tin được? Thẩm Ngọc và Thẩm Trinh còn định cãi, ông cụ Thẩm đã giận dữ quát, nửa năm trời, gọi không được thì không thể gọi tiếp sao? Thẩm Trinh, Thẩm Ngọc, hai đứa đừng có ngụy biện nữa, mau cút hết cho ta. Đồ chưa lấy được vào tay, sao có thể đi như vậy? Thẩm Ngọc quyết đoán đổ vỏ, mẹ con sai rồi nhưng con không cố ý đâu ạ, con bị bà nội và mẹ chồng ép buộc. Mẹ biết đấy, bà nội là cô họ của mẹ chồng con, quan hệ của họ rất tốt, nếu con không nghe lời bà nội, con sẽ không có ngày nào yên ổn ở nhà họ Mẫn đâu. Thật đó mẹ,
Hôm nay cũng là bà nội và mẹ chồng bảo con đến. Họ nói, nếu mẹ không chịu cho con đồ, chứng tỏ con vô dụng, họ và Chí Tề sẽ coi thường con. Lời của cô ta khiến ông cụ Thẩm, Thẩm Vô Di, Thẩm Việt và dì Tần Mẫn đồng loạt sa sầm mặt. Mẫn Chí Tề là cái thá gì, thế mà Thẩm Ngọc lại mê mệt hắn ta, cứ như không có hắn thì không sống nổi vậy. Tuy nhiên, họ biết Thẩm Ngọc bây giờ đang nói dối. Thẩm Vô Di thẳng tay tát cho Thẩm Ngọc một cái thật mạnh, lạnh lùng nói, đừng nói là con đã cắt đứt quan hệ với mẹ con, cho dù chưa cắt đứt, con cũng đừng quên, lúc ba và mẹ con ly hôn, con đã chọn theo ba, còn Tiểu Việt chọn theo mẹ con, chỉ riêng điểm này, con đã không có tư cách đòi đồ của bà ấy. Ba nói cho con biết, nếu con cứ tiếp tục quấy rối vô lý như vậy, sau này tài sản của ba, con cũng đừng hòng có được một xu. Chuyện này, Thẩm Ngọc và Thẩm Trinh lập tức chết lặng. Đúng vậy, sao họ lại quên mất chuyện này cơ chứ? Thẩm Ngọc còn định nói gì đó, Thẩm Vô Di đã túm lấy cô ta, áy náy nói với dì Tần Mẫn tôi đưa nó đi trước, cô và Tiểu Việt nhớ giữ gìn sức khỏe, còn có Tinh Tinh và em họ của Tinh Tinh nữa, tiếp đãi không chu đáo, mong các cháu thông cảm. Dì Tần Mẫn khẽ gật đầu. Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc lịch sự nói, chào chú ạ. Thẩm Việt thì lờ ông ta đi. Thẩm Vô Di buồn bã nhìn Thẩm Việt, mấy lần muốn nói lại thôi, cuối cùng lặng lẽ dắt Thẩm Ngọc đi ra ngoài. Thẩm Ngọc không muốn đi, cô sống cố chết hét về phía dì Tần Mẫn, mẹ ơi mẹ chồng con không nói lý lẽ, mẹ giúp con với. Dì Tần Mẫn thẳng thừng quay mặt đi. Thẩm Trinh không đi cùng Thẩm Vô Di và Thẩm Ngọc. Tuy nhiên, cô ta đã dập tắt ý định chiếm hời của dì Tần Mẫn. Thẩm Ngọc còn không chiếm được, thì cô ta càng đừng hòng. Cô ta ngoan ngoãn đứng bên cạnh Hoắc Minh Lãng. Hoắc Minh Lãng nói vài câu với Thẩm Việt trước, sau đó lấy ra một xấp tiền và tem phiếu đưa cho dì Tần Mẫn, cười gượng nói, chị dâu hai, sau này Tiểu Trì phiền chị chăm sóc rồi, đây là 1.000 tệ và một ít tem phiếu, là tiền sinh hoạt 2 năm tới của nó, chị cứ cầm trước, một thời gian nữa em sẽ gửi tiền sinh hoạt sau này qua cho chị. Hoắc Minh Lãng lại định đưa cho dì Tần Mẫn 1.000 tệ và nhiều tem phiếu như vậy. Thẩm Trinh suýt nữa đã đưa tay ra giật. Không phải cô ta không muốn chịu trách nhiệm tiền sinh hoạt của Thẩm Trì, mà là cô ta cảm thấy không nên cho nhiều như vậy. Một đứa trẻ như Thẩm Trì, 1 tháng 10 tệ là có thể ngày nào cũng ăn thịt. 1.000 tệ chỉ lo cho 2 năm, thật quá vô lý. Cô ta đảo mắt lia lịa, muốn lấy lại phần lớn số tiền. Dì Tần Mẫn lại cười lắc đầu. Không cần đâu, Tiểu Trì nói đúng, bây giờ không có cách nào chứng minh nó là con của hai người. Tôi lại đã làm thủ tục nhận nuôi hợp pháp với nó, nuôi nấng nó là trách nhiệm của tôi không thể nhận tiền của hai người. Nếu hai người có lòng, có thể tiết kiệm một ít tiền cho Hoài An của hai người, đợi tìm được thằng bé thật sự rồi bù đắp cho nó. Dì Tần Mẫn mềm lòng, hy vọng sau này Thẩm Trì có thể nhận lại cha mẹ ruột của mình. Nhưng những người khác đều biết, với tình hình hiện tại, sau này dù họ có nhận nhau cũng sẽ không quá thân thiết. Hoắc Minh Lãng cũng biết điều này, trong lòng chua xót, mắt lập tức đỏ hoe. Được em nghe lời chị dâu hai, Tiểu Trì, Tiểu Việt, Tinh Tinh, em họ Triệu, mọi người bảo trọng, chúng em đi trước đây. Hoắc Minh Lãng một tay che mặt, một tay kéo cánh tay Thẩm Trinh, vội vã đi ra ngoài. Nhưng chỉ đi được vài bước, đã bị Thẩm Trinh kéo dừng lại. Tiếp đó, Thẩm Trinh nhanh như chớp giật lấy xấp tiền và tem phiếu trong tay anh ta nhét vào chiếc túi da trên tay mình. Hoắc Minh Lãng sững sờ một lúc, khi phản ứng lại, anh ta thẳng tay tát cho Thẩm Trinh một cái trời giáng. Kết hôn bao nhiêu năm, đây là lần đầu tiên Thẩm Trinh bị Hoắc Minh Lãng đánh. Cô ta ôm mặt, ánh mắt đầy vẻ không thể tin nổi. Sau đó, cô ta vừa khóc vừa la hét chạy đến trước mặt ông cụ Thẩm, chỉ vào Hoắc Minh Lãng mà dậm chân. Ba anh ta lại dám đánh con, anh ta lại dám đánh con ngay trước mặt mọi người, hu hu hu, mọi người không thể tha cho anh ta, mọi người phải làm chủ cho con. Lâm Vãn Tinh, bất kể ông cụ Thẩm có làm chủ cho Thẩm Trinh hay không, cô phải trả lại số tiền Thẩm Trinh vừa giật cho Hoắc Minh Lãng trước đã. Nghĩ vậy, tâm niệm cô khẽ động, đáy chiếc túi da trên tay Thẩm Trinh đột nhiên rách toạc, đồ đạc bên trong như mưa rơi xuống đất. Trong đó, xấp tiền và tem phiếu cô ta vừa giật từ tay Hoắc Minh Lãng, như có linh hồn, lăn vài vòng đã đến ngay bên chân Hoắc Minh Lãng. Mọi người, số tem phiếu và 1.000 tệ mà Hoắc Minh Lãng mang đến hôm nay là vay mượn từ bạn bè, người thân và đồng nghiệp. Dì Tần Mẫn không nhận, anh ta định bụng sẽ trả lại cho mọi người. Không ngờ, Thẩm Trinh lại định cướp đi. Tính cách ham tiền của Thẩm Trinh anh ta vẫn luôn biết. Nếu để cô ta cầm số tiền này đi, anh ta có cậy cũng không lấy lại được. Vì vậy anh ta mới vừa tức giận vừa lo lắng, mới ra tay. Bây giờ tiền và tem phiếu đã lăn đến chân, anh ta lập tức không khách sáo mà nhặt lên, mặt đỏ bừng giải thích với ông cụ Thẩm, ba con vừa rồi hồ đồ, con đảm bảo sau này sẽ không bao giờ. Ông cụ Thẩm biết rõ tính nết của cả Hoắc Minh Lãng và Thẩm Trinh. Trong lòng ông không hề trách Hoắc Minh Lãng, nhưng con gái chắc chắn thân hơn con rể, mà Hoắc Minh Lãng đánh người cũng thật sự không đúng. Ông phải tỏ thái độ. Ông quyết định giơ cao đánh khẽ, phê bình Hoắc Minh Lãng vài câu cho có lệ.
Đang định mở lời, Thẩm Việt đột nhiên kinh ngạc nói, cô Thẩm Trinh, mấy món trang sức này cũng là của mẹ cháu, cô cố tình mang đến để trả lại cho mẹ sao? Sau khi phát hiện túi da của mình đột nhiên rách đáy, Thẩm Trinh vì quá bất ngờ nên chỉ biết hét lên thất thanh, không biết phải vội vàng nhặt đồ. Lời của Thẩm Việt đã nhắc nhở cô ta. Cô ta vội nhìn xuống đất, phát hiện không chỉ số tiền vừa cướp được đã bị Hoắc Minh Lãng lấy lại, mà trang sức cũng bị Thẩm Việt nhặt hết. May mà, Lâm Vãn Tinh, Triệu Nam Trúc và dì Tần Mẫn đã sớm lui vào góc phòng phía sau để tránh nghi ngờ. Những thứ khác của cô ta không ai động đến. Tuy trang sức bị Thẩm Việt lấy đi khiến cô ta đau lòng, nhưng những thứ khác vẫn còn là tốt rồi. Cô ta thầm thở phào nhẹ nhõm, đang định nhặt một bọc giấy báo lớn dưới đất lên, ông cụ Thẩm đã nhanh tay hơn nhặt nó lên trước, mặt đầy nghi hoặc hỏi cô ta, bên trong này là cái gì? Ông cụ Thẩm không thích soi mói đời tư của người khác. Ông chỉ cảm thấy, bên trong này hình như là tiền. Nếu thật sự là tiền, một bọc lớn thế này, ít nhất cũng phải hơn 1 vạn. Thẩm Trinh không nên có nhiều tiền như vậy, càng không nên có nhiều tiền mặt như vậy. Ông cụ Thẩm vô cùng lo sợ, cấp bách muốn làm rõ. Ông nhặt bọc giấy lên rồi lập tức mở ra. Bên trong quả thật toàn là tiền. Thẩm Trinh không muốn bị người khác biết, vội vàng lao đến giật. Ông cụ Thẩm không đề phòng, bọc giấy lập tức bị giật mất. Thẩm Trinh thở phào nhẹ nhõm, đang định nhét bọc giấy vào lòng. Lâm Vãn Tinh khẽ nhếch môi, ý niệm lóe lên, bọc giấy đột nhiên nổ tung, để lộ ra một chồng tiền mặt được buộc bằng dây vải mỏng bên trong. Một chồng tiền giấy 10 tệ mới cóng, cao ngất, ước chừng ít nhất 1 vạn. Trước đó, cửa phòng này vẫn luôn mở. Không muốn người ngoài nhìn thấy số tiền này, Thẩm Việt nhanh tay đóng cửa phòng lại, sau đó lùi về bên cạnh dì Tần Mẫn, cười lạnh xem kịch vui. Ông cụ Thẩm và Hoắc Minh Lãng nhìn rõ số tiền trong bọc giấy, đồng tử đều co rút dữ dội. Câu hỏi thốt ra cũng giống hệt nhau, Thẩm Trinh sao con lại có nhiều tiền như vậy, lại còn là tiền mặt, rốt cuộc là có chuyện gì? Thẩm Trinh, cô ta có thể nói, đây là số tiền cô ta vừa bán dược liệu quý mà Thẩm Việt tặng ông cụ Thẩm để có được sao? Thẩm Việt vốn chỉ định xem kịch, thấy Thẩm Trinh chột dạ liếc mình một cái, anh nheo mắt suy nghĩ một lúc, liền có một phỏng đoán. Anh hít sâu một hơi, bình tĩnh hỏi ông nội, số dược liệu quý mà hôm kia cháu tặng ông đã xem qua chưa ạ? Ông có biết bên trong có những gì không? Anh nhớ, lúc đó vì có Thẩm Trinh và bà cụ Thẩm ở đó, nên anh chỉ nói bên trong là dược liệu quý, anh đặc biệt tìm cho ông nội, chứ không nói rõ là những gì. Ông nội lúc đó chỉ mải nói chuyện với anh, không xem kỹ bên trong rốt cuộc có những gì. Sau đó, ông nội đích thân tiễn anh ra cửa. Thẩm Trinh và bà cụ Thẩm đã ở một mình với hộp dược liệu một lúc. Lúc đó, anh cũng từng lo lắng Thẩm Trinh và bà cụ Thẩm sẽ trộm dược liệu, nhưng lại nghĩ họ sẽ không xấu xa đến mức đó. Bây giờ, nhìn vào số tiền lớn này, họ không chỉ trộm, mà còn trộm không ít. Ông cụ Thẩm sững sờ một lúc, không chắc chắn nói, có 2 củ nhân sâm 50 năm, 10 củ nhân sâm 30 năm, 1 củ hà thủ ô 100 năm, 1 củ hà thủ ô 50 năm, 5 cây thạch hộc, 1 cân thiên ma, có đúng không? Ông cụ Thẩm hiểu ý của Thẩm Việt, nhưng ông cũng không tin Thẩm Trinh lại dám trộm đồ của ông, mà còn trộm nhiều như vậy. Ông hy vọng cả Thẩm Việt và bản thân mình đều đã nghi ngờ sai. Không ngờ, Thẩm Việt nghe lời ông nói, tức đến bật cười. Lời nói thốt ra, càng khiến ông tức giận đến tột cùng. Thẩm Trinh, cô cũng thật độc ác, trộm dược liệu tôi tặng ông nội không nói, lại còn trộm cả 2 củ nhân sâm 100 năm quý giá nhất. Cô, sao cô dám? Trộm cả 2 củ nhân sâm 100 năm quý giá nhất. Hoắc Minh Lãng nhìn Thẩm Trinh như nhìn quái vật một lúc, tức đến mức phải ôm ngực thở dốc. Ông cụ Thẩm run rẩy chỉ tay vào Thẩm Trinh, nói không thành câu, Thẩm Trinh, sao con càng ngày càng quá quát con muốn tức chết ta sao? Những người khác cũng đều chết lặng, Thẩm Trinh cũng quá to gan, quá tham lam rồi đi. Mặt Thẩm Trinh lúc xanh lúc trắng, nhưng không nhận lỗi, mà cố sức cãi, không phải con muốn trộm, là mẹ nói, ba vẫn còn 1 củ, bảo con nhường 2 củ này cho ông dư thật đó, nếu không ba nghĩ xem, nếu con muốn tự mình chiếm đoạt số tiền này, thì đã phải gửi tiền vào ngân hàng rồi thật mà, số tiền này, con định tối nay sẽ mang đến cho ba. Cô ta nói như thật, nhưng vẻ châm biếm trên mặt Thẩm Việt càng rõ hơn. 2 củ nhân sâm 100 năm cô nhường cho ông dư, vậy còn 2 củ hà thủ ô 100 năm và 3 củ nhân sâm 50 năm thì sao, cô nhường chúng cho ai rồi tiền bán được đâu? Thẩm Việt vừa rồi cố tình không nói đến mấy thứ này, là muốn xem Thẩm Trinh rốt cuộc xấu xa đến mức nào. Nếu cô ta chủ động nói ra mấy thứ này, cũng coi như lương tâm chưa mất hết. Bây giờ xem ra, cô ta đã hết thuốc chữa. Hoắc Minh Lãng và ông cụ Thẩm ban đầu họ tưởng Thẩm Trinh chỉ trộm 2 củ nhân sâm 100 năm, không ngờ lại còn lấy cả 3 củ nhân sâm 50 năm, 2 củ hà thủ ô 100 năm. Những dược liệu quý hiếm này từ khi nào lại dễ kiếm như vậy? Không đúng, sao Thẩm Trinh lại có thể hỗn xược đến mức này? Họ vừa tức vừa lo, ánh mắt nhìn Thẩm Trinh đầy thất vọng. Thẩm Trinh lại kinh hãi trợn to mắt, không phải Thẩm Việt rõ
Rõ ràng trong hộp đó chỉ có một củ hà thủ ô trăm năm. Tại sao anh lại nói có hai củ? Anh cố tình vu khống tôi, anh cố tình vu khống tôi phải không? Thẩm Việt đúng là cố tình nói thêm một củ hà thủ ô trăm năm. Bởi vì anh biết, ông cụ Thẩm và Hoắc Minh Lãng dù có tức giận đến mấy, vì danh dự của hai nhà, cũng sẽ ém nhẹm chuyện này. Thẩm Trinh không nhận được bài học, sẽ chỉ càng ngày càng quá đáng, không có lợi cho ai cả. Anh cười lạnh một tiếng, lặng lẽ nhìn ông cụ Thẩm nói, ông nội, đồ đã tặng ông rồi, chính là của ông muốn sắp xếp thế nào thì cứ sắp xếp, ngày mai chúng cháu còn phải dậy sớm, xin phép đi nghỉ trước. Nói xong, anh cùng dì Tần Mẫn, Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc rời đi. Thẩm Việt không giải thích, nhưng còn tàn nhẫn hơn cả giải thích. Ông cụ Thẩm trực tiếp phán định, Thẩm Việt không nói dối, Thẩm Trinh ngoan cố không chịu hối cải. Ông hít sâu vài hơi, nhìn Thẩm Trinh, vô tình mở lời. Tiền ta tịch thu đồ chưa bán mau trả lại đây, còn nữa, trả xong đồ, sau này không được phép dễ dàng quay về. Nói đến đây, dưới ánh mắt kinh hoàng của Thẩm Trinh, ông lặng lẽ nhìn Hoắc Minh Lãng một lúc. Minh Lãng, là ta không dạy dỗ nó nên người, để nó không biết đúng sai phải trái, nó như vậy, sớm muộn gì cũng sẽ hại đến người bên cạnh. Nếu con bằng lòng cho nó cơ hội sửa đổi, ta sẽ cảm kích con. Ngược lại, nếu con đã thất vọng về nó, muốn chia tay với nó, ta sẽ không ngăn cản. Ông cụ Thẩm là người chính trực. Ông nói như vậy, không phải vì thương con rể Hoắc Minh Lãng hơn con gái Thẩm Trinh, mà là vì tính chất công việc của Hoắc Minh Lãng. Thẩm Trinh là vợ của Hoắc Minh Lãng, nếu cô ta phạm pháp, Hoắc Minh Lãng sẽ bị liên lụy rất thảm, thậm chí đến phòng thí nghiệm cũng không vào được. Hoắc Minh Lãng hiểu rõ điều này, cũng biết lời ông cụ Thẩm nói không phải là lời nói lúc tức giận, càng không phải là từ bỏ Thẩm Trinh, mà chỉ là đặt đại cục lên trên hết. Tuy nhiên, chính vì vậy, dù là nể mặt ông cụ Thẩm, anh ta cũng không thể cứ thế mà ly hôn với Thẩm Trinh. Mặc dù ý nghĩ này đã từng lóe lên trong đầu anh ta vội vàng nói, cô ấy chắc đã biết sai rồi, con bằng lòng cho cô ấy cơ hội. Thẩm Trinh, mau xin lỗi ba đi, ba lại còn xúi giục Hoắc Minh Lãng ly hôn với mình. Sao ông có thể nhẫn tâm như vậy? Thẩm Trinh tức điên lên, nhưng biết rằng nếu ông cụ Thẩm thật sự nổi giận, cô ta căn bản không đấu lại được. Dù sao ở đây cũng không có người ngoài, cô ta vội vàng cúi đầu xin lỗi, đương nhiên không quên tiếp tục đổ vỏ cho bà cụ Thẩm. Ba, con biết sai rồi, con không nên nghe lời mẹ, phạm phải sai lầm lớn như vậy. Là con gái, cô ta vẫn luôn biết, ông cụ Thẩm và bà cụ Thẩm trước giờ không có tình cảm gì, hai người sống cùng nhau, một là vì đạo nghĩa, một là vì thói quen. Nói đơn giản, chính là ông cụ Thẩm vẫn luôn coi thường bà cụ Thẩm, nhưng chỉ cần bà cụ Thẩm không giết người phóng hỏa, ông đều sẽ tha thứ. Còn bà cụ Thẩm cũng sớm biết, bà ta trong lòng ông cụ Thẩm chẳng có hình tượng gì, cũng không cần phải giữ gìn hình tượng. Bà cụ Thẩm nuông chiều con ruột, Thẩm Trinh cũng không ngoại lệ, mấy chục năm qua đã gánh không biết bao nhiêu cái nồi đen cho Thẩm Trinh. Thẩm Trinh cảm thấy lần này bà cụ Thẩm cũng sẽ giúp cô ta gánh cái nồi đen này. Nào ngờ, ông cụ Thẩm hừ lạnh một tiếng, mẹ con bảo con làm thì con làm, vậy ta bảo con đi chết con có đi chết không? Con đã hơn 40 tuổi rồi, trong lòng con không có chút phân biệt đúng sai sao? Con không biết nhân sâm trăm năm khó kiếm, dù ta đã có một củ, họ hàng thân thích nhà chúng ta nhiều như vậy, chỉ cần không phải chờ đổi tiền cứu mạng thì nên tự mình giữ lại sao? Nếu không con nghĩ xem, tại sao ông Dư lại muốn mua một lúc hai củ? Ông cụ Thẩm càng nói càng tức, đến cuối cùng không nhịn được mà mắng Thẩm Trinh là nghiệt chướng. Thẩm Trinh không còn lời nào để nói, lủi thủi bỏ đi. Đêm đó Thẩm Thông ngủ cùng với Thẩm Trì. Thẩm Trì vốn không thích Thẩm Thông, nhưng sau khi biết cậu bé thực ra là anh em cùng cha cùng mẹ với mình, cậu lập tức nhập vai người anh, không chỉ chăm sóc cậu bé chu đáo, mà còn tranh thủ mọi lúc để giảng giải đạo lý cho cậu. Trong cặp sách của Thẩm Trì có rất nhiều đồ ăn ngon. Thẩm Thông bị cám dỗ nên vẫn luôn giả vờ rất nghe lời. Hai người trông có vẻ vô cùng thân thiết. Sáng hôm sau, hơn 6 giờ, mọi người cùng nhau tạm biệt ông cụ Thẩm, Thẩm Thông và Hoắc Điềm. Trong lòng Thẩm Thông vốn không coi Thẩm Việt và những người khác ra gì, nhưng nghe nói họ sắp rời kinh thị đến một nơi xa xôi để sinh sống, đừng nói là năm nay, mấy năm tới cũng có thể không gặp lại, cậu bé lập tức bật khóc. Cậu bé không nỡ xa những món ăn ngon, không nỡ xa Thẩm Trì, không nỡ xa Thẩm Việt. Dù Thẩm Việt đã hứa trước để cậu sau này sống cùng ông cụ Thẩm, cậu vẫn cảm thấy rất buồn. Ông cụ Thẩm cũng rưng rưng nước mắt. Chỉ có Hoắc Điềm mải mê gặm bánh ngọt. Từ kinh thị đi về hướng Cát Thành, đi được nửa đường, rẽ về phía đông khoảng 4 tiếng là đến địa phận Ninh Thành. Đi vào trong thêm 2 tiếng nữa là đến thôn Bách Mộc, huyện Hồng Hưng, nơi Lâm Vân Xuyên đang ở. Mọi người vốn nghĩ huyện Mãnh Hổ đã đủ nghèo rồi. Đến địa phận huyện Hồng Hưng mới phát hiện, nơi đây không chỉ nghèo, mà còn hoang vu. Cái kiểu hoang vu toàn núi và đá, không có sông, cũng không có những mảnh đất rộng lớn. Lâm Vãn Tinh nhìn thấy cảnh này, trong lòng chỉ có một niềm tin duy nhất, nơi này quá gian khổ. Dù cô đã cho anh hai đủ tiền, dù Lâm Kiến Thành đã chết,
cô vẫn lo anh hai sẽ bỏ mạng ở đây. Vì vậy, cô phải ngay lập tức, đưa anh hai về thành phố. Khi đến huyện Lỵ Hồng Hưng, vừa đúng lúc hơn 12 giờ trưa. Kế hoạch ban đầu của mọi người là ăn cơm trước ở nhà hàng quốc doanh ở đây, rồi mang một phần cơm trưa cho Lâm Vân Xuyên. Còn buổi tối, tùy tình hình, nếu được, sẽ ở lại thôn Bách Mộc một đêm. Nếu không được, sẽ về lại huyện Lỵ Hồng Hưng ở nhà khách qua đêm. Bây giờ, vì Lâm Vãn Tinh muốn Lâm Vân Xuyên lập tức về thành phố, họ quyết định ăn cơm xong sẽ đặt ngay 2 phòng ở nhà khách ở đây, sau đó cùng nhau đi đón Lâm Vân Xuyên đến huyện. Lúc đặt phòng, Lâm Vãn Tinh cố tình hỏi đường một chị nhân viên phục vụ, "Chị ơi, cho em hỏi, từ đây đến thôn Bách Mộc bao xa?" Chị nhân viên phục vụ có khuôn mặt hiền hậu chớp chớp mắt mấy cái, "Thôn Bách Mộc à, không xa đâu, khoảng 11, 12 dặm thôi." Lâm Vãn Tinh dúi cho chị một phốc kẹo trái cây, "Nếu đi xe thì đường có dễ đi không ạ?" Chị nhân viên phục vụ càng niềm nở hơn, "Dễ đi mấy hôm nay không mưa, đường dễ đi nhưng mà." Chị nhân viên phục vụ nhìn gần chục viên kẹo trái cây, do dự một lúc rồi nói nhỏ, "Con đường đó và cái thôn đó đều không được yên ổn lắm, các cô cậu tuyệt đối đừng đi vào ban đêm." Mọi người, Lâm Vãn Tinh muốn hỏi thêm nguyên nhân, chị nhân viên đã cố tình quay lưng lại với cô, ra vẻ không muốn nói tiếp. Lâm Vãn Tinh càng không dám để anh hai ở lại đây nữa. Vì câu nói của chị nhân viên phục vụ, trên đường đến thôn Bách Mộc mọi người đều không nói gì. Trên đường, ngoài dì Tần Mẫn ra, những người khác đều cảnh giác quan sát xung quanh. Không muốn xe xảy ra sự cố, Thẩm Việt suốt đường đi đều lái xe rất chậm. Trời phù hộ, hơn nửa tiếng sau, xe của họ đã dừng lại an toàn ở đầu thôn Bách Mộc. Nhìn thôn Bách Mộc trước mắt, trong lòng mọi người chỉ có một cảm thán quá nghèo, thật sự quá nghèo. Cả một thôn dài như vậy, lại chỉ có 5 nhà lợp ngói, còn lại toàn là nhà tranh, hoặc nhà nửa đá, nửa tranh. Dân làng thôn Bách Mộc hôm nay dường như không ra đồng, chẳng mấy chốc, rất nhiều người già trẻ, trai gái đã kéo đến chào đón họ. Những người này, ai nấy đều đen và gầy, đừng nói so với người ở kinh thị, ngay cả người ở thôn Tiểu Tuyền cũng không bằng. Nghĩ đến kết cục bi thảm của anh hai ở kiếp trước, nghĩ đến kiếp trước mình vẫn luôn chu cấp cho Lâm Phinh Đình, Tống Hướng Tiền và Lý Thịnh Niên, mà không hề biết, anh hai ở đây phải chịu khổ cực. Lâm Vãn Tinh không kìm được mà đỏ hoe mắt. Lúc này, một người đàn ông trung niên đen gầy, trông có vẻ là cán bộ, mặt đầy vẻ đề phòng lên tiếng hỏi họ, "Các người là ai, đến đây làm gì?" Thẩm Việt vốn định hành sự kín đáo, nhưng nhìn thấy một vài gương mặt đầy vẻ hung tợn trong đám đông, anh do dự một lúc, rồi lấy ra một tấm thẻ công tác cảnh sát, đưa cho đối phương, "Chúng tôi đến để điều tra một số việc, mong được hợp tác." Người đàn ông đen gầy cẩn thận kiểm tra giấy tờ, xác nhận không có gì sai sót, sắc mặt mới khá hơn một chút nhưng vẫn đầy vẻ cảnh giác. "Các anh muốn điều tra cái gì? Tôi là đại đội trưởng ở đây, có chuyện gì anh cứ hỏi thẳng tôi." Thẩm Việt liếc nhìn Lâm Vãn Tinh sau lưng, trầm giọng nói, "Tình hình cụ thể cần tạm thời giữ bí mật, tôi chỉ có thể nói cho ông biết, sự việc có liên quan đến thanh niên trí thức ở đây, phiền ông lập tức tập hợp họ lại, tôi có chuyện muốn hỏi họ." Thẩm Việt làm vậy, không phải là lạm dụng chức quyền, mà là lời của chị nhân viên phục vụ ở nhà khách cùng với những gì nhìn thấy lúc này, khiến anh nghi ngờ, ở đây có băng nhóm tội phạm. Trừ khử tội phạm, vốn dĩ là công việc của anh. Nghe nói chỉ liên quan đến thanh niên trí thức, người đàn ông đen gầy rõ ràng thở phào nhẹ nhõm. Ông ta nặn ra một nụ cười, "Thì ra là vậy, vậy đồng chí Thẩm vui lòng chờ một chút, tôi sẽ cho người đi gọi các thanh niên trí thức đến ngay." Đây là ý không cho vào thôn sao? Điều này càng đáng ngờ hơn. Tuy nhiên bây giờ nhóm mình có 5 người, tuy sức lực đều rất lớn, nhưng 2 tay khó địch lại 4 tay, quả thật không thích hợp để đi vào. Đối với họ mà nói, đây ngược lại là chuyện tốt. Thẩm Việt giả vờ tiếc rẻ nhìn chiếc xe, sắc mặt dịu đi một chút, "Cảm ơn đại đội trưởng đã nghĩ cho tôi, đường ở chỗ các ông đúng là hại xe thật à, phải rồi, xin hỏi ông họ tên là gì?" Thẩm Việt vừa nói, vừa lấy từ trong túi áo ra một bao thuốc lá mẫu đơn đã bóc dở, đưa cho người đàn ông đen gầy một điếu, tự mình cũng lấy một điếu ngậm trên môi, nhưng không có ý định châm lửa. Thấy Thẩm Việt cũng có cái vẻ như những cán bộ từng đến đây trước kia, sự cảnh giác của người đàn ông đen gầy lại vơi đi một chút. Ông ta nhận lấy điếu thuốc, thuận tay kẹp lên tai, cười nói, "Tôi tên là Đồng Phú Quý, ha ha, đồng chí Thẩm trông có vẻ giàu có nhỉ, không biết anh là người ở đâu?" Thẩm Việt giả vờ có chút đắc ý, Kinh thị." Vẻ mặt Đồng Phú Quý nghiêm lại, đối với Thẩm Việt lại thêm vài phần kính nể. Khi nói chuyện lại với Thẩm Việt, giọng điệu đã hòa hoãn hơn rất nhiều. Thẩm Việt nhân cơ hội hỏi ông ta về tình hình cơ bản của thôn Bách Mộc, ví dụ như có bao nhiêu dân làng, bao nhiêu thanh niên trí thức, trong thôn chủ yếu trồng cây gì, vấn đề nước sinh hoạt có khó khăn không. Kính cửa sổ xe thời này đều là kính trong suốt, không chỉ người bên trong có thể nhìn ra ngoài mà người bên ngoài cũng có thể nhìn vào trong. Tuy nhiên, vào ngày khởi hành từ thôn Tiểu Tuyền, Lâm Vãn Tinh không muốn bị nắng chiếu, đã dán một ít rèm vải lên cửa sổ. Đương nhiên,
Cái gọi là bí phương keo dán gia truyền của cô cũng thuận thế bán cho Thẩm Việt. Bây giờ, cửa sổ hai bên của chiếc xe này đều được che bằng rèm cửa hoa văn đỏ trên nền xanh. Chỉ có kính chắn gió phía trước là trong suốt. Lâm Vãn Tinh, Triệu Nam Trúc, Di Tân Mẫn và Thẩm Trì cố tình nấp trong bóng tối. Người bên ngoài đừng nói là nhìn rõ mặt họ, ngay cả họ là nam hay nữ cũng không rõ. Lâm Vãn Tinh qua khe rèm, nhìn Thẩm Việt ngậm điếu thuốc, dáng vẻ vừa ngầu vừa thông minh, không khỏi buồn cười. Kiếp trước, hình ảnh của anh trên TV cũng rất thông minh, nhưng lại điềm đạm như một vị giáo sư già. Bây giờ, nếu không phải tận mắt chứng kiến, cô khó có thể tưởng tượng anh lại có một mặt như thế này. Lâm Vãn Tinh chỉ nhìn Thẩm Việt hai cái, rồi tập trung quan sát môi trường địa lý và dân làng ở đây. Thôn Bách Mộc đúng như tên gọi, là một thôn miền núi. Cả thôn nằm trên sườn một ngọn núi nhỏ, xung quanh cũng toàn là núi. Còn về kế sinh nhai của dân làng ở đây, Thẩm Việt vừa rồi đã hỏi Đồng Phú Quý, Lâm Vân Xuyên trước đây cũng đã nói với Lâm Vãn Tinh, cách thôn 5 dặm về phía nam, có một thung lũng nhỏ, ở đó có hơn 300 mẫu ruộng, có thể trồng trọt, là nguồn sống chính của dân làng ở đây. Lâm Vân Xuyên lúc đó không nói thôn Bách Mộc có bao nhiêu dân làng, chỉ nói là rất ít. Lâm Vãn Tinh tin là thật. Nhưng vừa rồi, Đồng Phú Quý nói, thôn của họ cũng có hơn 100 hộ gia đình, dân số địa phương có hơn 400 người, cộng thêm 15 thanh niên trí thức. Ruộng ít người đông, môi trường khắc nghiệt thế nào, có thể tưởng tượng được. Lâm Vãn Tinh càng nghĩ càng kinh hãi. Cô đã hiểu ra, với môi trường như thế này, cô có gửi cho anh hai bao nhiêu tiền bạc vật chất, cũng không giải quyết được vấn đề gì, thậm chí còn có thể phản tác dụng. Anh hai chắc chắn đã sống rất khổ. Đợi khoảng nửa tiếng, các thanh niên trí thức cuối cùng cũng đến. Trong 15 thanh niên trí thức này, có 9 người vừa đen vừa gầy, nhưng 6 người còn lại, không béo, nhưng cũng không gầy, da dẻ trắng nõn, so với những người khác, cứ như là cậu ấm, cô Chiêu. Lâm Vãn Tinh không thể nhận ra Lâm Vân Xuyên ngay lập tức. Cô phải nhìn kỹ một lúc lâu, mới từ trong 5 thanh niên trí thức nam đen gầy tìm ra anh. Nhìn dáng vẻ của anh so với 2 năm trước, gầy đi gần 1/3, cô ôm miệng, nước mắt tuôn như suối. Cô không nói gì, Triệu Nam Trúc, Di Tân Mẫn và Thẩm Trì không biết ai là Lâm Vân Xuyên. Nhưng họ đều không ngốc, hiểu rằng Lâm Vân Xuyên là một trong 5 thanh niên trí thức nam đen gầy đó, nếu không Lâm Vãn Tinh sẽ không đau lòng như vậy. Ai cũng gầy như que củi, là ai cũng đều đáng thương. Họ cũng không kìm được mà đỏ hoe mắt. Thẩm Việt chưa từng xem ảnh của Lâm Vân Xuyên, nhưng Lâm Vãn Tinh và Lâm Vân Chu đều có mắt hoa đào. Trong 9 thanh niên trí thức nam, chỉ có một người có mắt hoa đào, tuổi tác cũng khớp, anh nhanh chóng xác định được mục tiêu. Tuy đồng cảm với hoàn cảnh hiện tại của Lâm Vân Xuyên, nhưng anh cũng thở phào nhẹ nhõm, Lâm Vân Xuyên tuyệt đối không phạm tội, sẽ không làm liên lụy đến Lâm Vãn Tinh và Lâm Vân Chu. Thẩm Việt lướt qua mấy thanh niên trí thức nữ, rồi giả vờ nghiêm túc quan sát 9 thanh niên trí thức nam. Thấy Lâm Vân Xuyên và một thanh niên trí thức nam đen gầy khác dường như quan hệ rất tốt, anh nheo mắt, gọi Đồng Phú Quý sang một bên, nhỏ giọng hỏi, hai thanh niên trí thức đang đứng nói chuyện nhỏ ở đằng kia tên là gì, quê ở đâu, bình thường biểu hiện thế nào? Đồng Phú Quý quay đầu nhìn lại, nịnh nọt nói, hai người đó, người cao hơn tên là Lâm Vân Xuyên, người thấp hơn một chút tên là Triệu Bình, đều từ Hải Thành đến à, bình thường cũng khá thật thà, sao anh tìm họ à, họ phạm tội gì sao? Thẩm Việt do dự một lúc, theo lời miêu tả của người bị hại, có vẻ giống họ, cụ thể có phải hay không, cần phải xác nhận trực tiếp, chúng tôi muốn đưa họ đến cục cảnh sát thành phố ngay lập tức để tránh gây ảnh hưởng không tốt. Ông hãy lén lút nói với họ tôi có việc muốn đưa họ đến cục cảnh sát thành phố để hỏi một số chuyện, hỏi xem họ có đồng ý không. Nếu họ đồng ý, ông không cần nói nhiều. Nếu họ không đồng ý, muốn bỏ chạy, ông hãy cho người bắt họ lại ngay. Bắt lại. Đồng Phú Quý khó khăn nuốt một ngụm nước bọt, mặt mày méo xệch. Chúng tôi bắt chuyện này không phải là anh và đồng nghiệp của anh ra tay sao? Thẩm Việt không vui nhìn Đồng Phú Quý. Trên xe là lãnh đạo của tôi, ông đừng có nói bậy, mau đi đi. Thẩm Việt vừa nói, vừa nhanh chóng dúi cho Đồng Phú Quý 10 tệ. Đồng Phú Quý. Chiêu này của Thẩm Việt khiến Đồng Phú Quý hoàn toàn không còn chút đề phòng nào với anh. Người tốt nhà ai lại đi hối lộ ông ta? Cái gã họ Thẩm này tuyệt đối cũng giống như ông ta, là người xấu. Đồng Phú Quý gật đầu khom lưng đáp một tiếng, lập tức đi tìm Lâm Vân Xuyên và Triệu Bình. Lâm Vân Xuyên và Triệu Bình nghe lời ông ta nói, vô cùng kinh ngạc, nhưng hai người không chỉ thật thà, mà còn không làm gì khuất tất để phải chột dạ, hoàn toàn không có ý định bỏ chạy, chỉ hơi do dự một chút, rồi cùng nhau gật đầu. Thẩm Việt cố tình để Triệu Bình ngồi ở ghế phụ, còn Lâm Vân Xuyên ngồi ở hàng ghế sau. Sau khi lên xe, Lâm Vân Xuyên và Triệu Bình không dám thở mạnh một tiếng, càng không dám nhìn ngang ngó dọc, đặc biệt là Lâm Vân Xuyên. Tuy không nhìn kỹ, nhưng anh biết bên cạnh mình là một cô gái trẻ, trong xe lại thoang thoảng hương thơm, không biết là mùi hương trên người cô gái hay là mùi gì khác trên xe. Cảm giác thư thái, như mơ như ảo khiến anh càng không dám cử động. Nào ngờ 5 phút sau,
Cô gái bên cạnh đột nhiên dùng ngón tay khẽ chọc vào cánh tay anh, giọng nức nở, anh hai, em là Vãn Tinh đây, anh hai, anh chịu khổ rồi hu hu hu. Lâm Vãn Tinh cuối cùng cũng không kìm được mà bật khóc. Triệu Nam Trúc và Thẩm Trì thấy xe đã lên đường quốc lộ, xung quanh không có ai, liền kéo rèm cửa sổ ra một chút. Lâm Vân Xuyên kinh ngạc đến mức suýt đứng bật dậy, khi nhìn rõ khuôn mặt của Lâm Vãn Tinh, anh càng thêm chấn động, không phải chứ Tinh Tinh, sao em lại đến đây em? Anh muốn nói, em đã đến rồi sao không trực tiếp đến gặp anh, nhưng nghĩ đến tình hình hiện tại của thôn Bách Mộc, anh vừa sợ hãi lại vừa may mắn. Anh vừa lau nước mắt, vừa hỏi dồn, Tinh Tinh, mau nói cho anh biết, sao em lại đột nhiên đến đây. Lâm Vãn Tinh e ngại Triệu Bình nên không dám nói nhiều. Cô vừa khóc, vừa lấy bánh bông lan và đồ hộp dúi vào tay Lâm Vân Xuyên, chuyện này nói ra dài lắm, lát nữa chúng ta nói riêng, anh ăn chút gì đi đã, mời cả bạn anh ăn cùng nữa. Nói rồi, cô cũng đưa cho Triệu Bình một ít. Triệu Bình không dám nhận. Thẩm Việt thấy vậy, liền nhận lấy rồi đưa cho Triệu Bình. Anh Triệu, chúng tôi thật sự có việc muốn mời hai anh đến cục cảnh sát thành phố. Xin đừng hiểu lầm, cũng đừng câu nệ. Lâm Vân Xuyên lúc nãy chỉ mải kích động, không để ý đến Thẩm Việt. Bây giờ, vì Thẩm Việt lên tiếng, sự chú ý của anh mới chuyển sang anh. Anh không màng đến việc ăn uống, chỉ vào Thẩm Việt lớn tiếng hỏi, Tinh Tinh, anh ta là ai sao em lại đi xe của anh ta? Lâm Vãn Tinh nghĩ bụng, lát nữa không thể không nói chuyện được. Nói chuyện khác chi bằng nói cho anh hai biết chuyện Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền lừa hôn. Thế là, khoảng thời gian tiếp theo, mọi người đều im lặng lắng nghe Lâm Vãn Tinh kể lại chuyện cũ. Lâm Vãn Tinh vừa kể xong thì cũng vừa lúc đến huyện Lỵ Hồng Hưng. Thẩm Việt đưa mọi người vào nhà khách, lấy 2 phòng, một cho Triệu Bình, một cho Lâm Vân Xuyên. Sau đó, anh cùng Lâm Vãn Tinh vào phòng của Lâm Vân Xuyên. Sau khi vào phòng, Lâm Vân Xuyên vốn định chửi ầm lên đám người Lâm Phinh Đình. Thẩm Việt liền nghiêm mặt nói với anh hai, tôi và Tinh Tinh bây giờ chỉ giả làm bạn trai bạn gái thôi, anh không cần phải thù địch với tôi. Lâm Vân Xuyên, không phải chứ? Thẩm Việt nói vậy là coi thường Tinh Tinh sao? Anh ta dựa vào đâu mà coi thường? Càng muốn đánh anh ta hơn. Có điều, anh ta là dân luyện võ mình chắc chắn đánh không lại, đành phải nhịn. Anh mím môi, không vui nói, nếu đã vậy, lúc không có ai, đừng gọi tôi là anh hai, cứ gọi thẳng tên tôi là được. Thẩm Việt không hề tức giận, được thôi đồng chí Lâm Vân Xuyên, bây giờ tôi có chuyện rất quan trọng muốn hỏi anh. Chuyện là thế này, chúng tôi vốn chỉ đơn thuần đến thăm anh, nhưng khi đến đây mới biết thôn Bách Mộc dường như đã xảy ra chuyện không hay, vì vậy mới dùng cách này để đưa anh ra ngoài. Đưa Triệu Bình ra cùng chỉ là để yểm trợ cho anh, tôi cũng không dám quá tin tưởng cậu ta, chỉ dám tin tưởng anh, cho nên anh có thể cho tôi biết tại sao người ngoài đều nói con đường đến thôn Bách Mộc và cả thôn Bách Mộc đều không yên ổn không? Họ lại cố tình đến thăm mình sao? Thẩm Việt vì Tinh Tinh mà chuyện như vậy cũng chịu làm. Nếu vậy hình như anh cũng không phải là không thể chấp nhận một người em rể như vậy. Lâm Vân Xuyên nghĩ vậy, sự bài xích đối với Thẩm Việt đột nhiên vơi đi rất nhiều. Anh thở dài một tiếng, nói nhỏ, vốn dĩ thôn Bách Mộc cũng khá tốt, tuy cũng có vài kẻ xấu, nhưng đa số đều là người thật thà. Nếu không, anh nghĩ xem, làm sao tôi có thể mỗi tuần đều đến huyện gọi điện cho Tinh Tinh được. Thôn Bách Mộc trở nên như vậy là vì Ngô Quân Lễ, hắn là người Kinh Thị, đến đây nhập đội 1 tháng trước, ban đầu cũng khá thật thà. Nửa tháng trước đột nhiên mua chuộc mấy cán bộ thôn và mấy thanh niên trí thức rồi tác oai tác quái trong thôn. Tôi nói cho các người biết, hắn thật sự rất có tiền, ngày nào cũng cùng đám đồng bọn ăn ngon uống say. Nếu chỉ có vậy thì cũng thôi đi, tên này hình như bị thần kinh, lại đặc biệt thích hành hạ người khác dưới sự đề xướng của hắn. Đám thanh niên trí thức chúng tôi không chịu nịnh bợ hắn, ngày nào cũng phải làm việc từ sáng sớm đến tối mịt, nếu không sẽ không có cơm ăn và không được phép ra khỏi thôn. Thư nhà gửi cho chúng tôi cũng phải qua tay bọn họ trước. Bưu kiện gần đây nhất em gửi cho tôi, toàn bộ đều bị bọn họ giữ lại. Ngoài ra, bọn họ còn thường xuyên ra đường quốc lộ giả ma dọa người, cướp bóc. Lâm Vãn Tinh, cô muốn đi cướp của Ngô Quân Lễ ngay lập tức, muốn biết tên cặn bã này nếu không còn tiền sẽ trở nên thảm hại đến mức nào. Nhưng mà nếu nhà hắn siêu giàu, cứ liên tục gửi tiền cho hắn, cô làm vậy cũng chẳng có ý nghĩa gì, cho nên chuyện này vẫn nên giao cho Thẩm Việt đi. Cô không tham gia vào nữa, cô chỉ cần bảo vệ tốt cho anh hai của mình là được. Thẩm Việt suy nghĩ một lát, rồi nói nhỏ, tôi đến bưu điện gọi điện xin chỉ thị của cấp trên trước, để tránh phiền phức, mọi người tạm thời đừng đi ra ngoài lung tung. Lâm Vân Xuyên và Lâm Vãn Tinh còn rất nhiều chuyện muốn nói, liền cùng nhau gật đầu. Sau khi Thẩm Việt đi, Lâm Vãn Tinh lập tức hỏi Lâm Vân Xuyên, anh hai, bây giờ chắc anh không muốn tiếp tục ở lại đây nữa chứ? Lâm Vân Xuyên cười khổ, đúng vậy, anh vốn định nghe lời em chăm chỉ đọc sách học tập, nhưng Ngô Quân Lễ hắn không cho phép. Ai nếu có thể, anh chỉ mong được đi ngay bây giờ. Lâm Vãn Tinh, chúng em có cách để anh đi ngay bây giờ. Anh có đồ gì quan trọng cần phải về thôn Bách Mộc lấy không còn nữa. Nếu anh về thành phố,
Là muốn đến Kinh Thị hay về Hải Thành hay là cùng em đến Cát Thành? Lâm Vân Xuyên suy nghĩ một lúc, ngoài bưu kiện bị Ngô Quân Lễ giữ lại, những thứ quan trọng khác anh đều mang theo bên mình, không cần phải quay về thôn Bách Mộc nữa. Tinh Tinh, trong bưu kiện đó, có những gì vậy? Anh vẫn luôn lo lắng bên trong có phương thuốc gì đó, lòng cứ treo lơ lửng. Lâm Vãn Tinh vội vàng lắc đầu, không có, lần trước anh nói tạm thời không cần phương thuốc, em đã không gửi cho anh. Bên trong chỉ có một ít dược liệu, đồ ăn và quần áo, mất rồi thì thôi chúng ta không nói chuyện này nữa. Anh nói xem, anh muốn về đâu? Đương nhiên, anh không cần vội trả lời, có thể suy nghĩ kỹ trước đã. Lâm Vân Xuyên cười ngây ngô, đúng là cần phải suy nghĩ kỹ nhưng mà anh cần em giúp anh phân tích. Hai anh em phân tích một hồi, cuối cùng, Lâm Vân Xuyên quyết định đến Cát Thành, vì ở đó gần Lâm Vãn Tinh, anh có thể chăm sóc cô nhiều hơn. Lâm Vãn Tinh cũng nghiêng về phương án này, nghe anh nói vậy, đang vui mừng thì Triệu Bình đột nhiên gõ cửa, run rẩy nói từ bên ngoài, Vân Xuyên, tôi hình như bị cảm rồi, cậu có thể đi mua giúp tôi ít thuốc không? Lâm Vân Xuyên vội vàng mở cửa, không ngờ, cửa vừa mở ra, bên ngoài lại là Ngô Quân Lễ với vẻ mặt vênh váo. Lâm Vân Xuyên sợ đến mức suýt ngã, may mà có Lâm Vãn Tinh đỡ lấy. Lúc này, Triệu Bình mặt đỏ bừng ló ra, lắp bắp giải thích, Vân Xuyên, không phải tôi cố tình dẫn họ đến đây, là tôi muốn đến bưu điện gọi điện về nhà, bị hắn nhìn thấy, hắn lấy Tiểu Xương ra ép tôi xin lỗi, tôi đã nói hết những gì tôi biết cho hắn rồi. Hắn biết hôm nay đến đây là em gái cậu và đối tượng cảnh sát của cô ấy, còn có mẹ và em trai của đối tượng cô ấy, cùng với một người bạn của cậu. Triệu Bình lúc nãy vì sợ hãi nên đã khai ra tất cả, bây giờ vô cùng hối hận, nên cố gắng bù đắp, cố tình nhắc nhở Lâm Vân Xuyên như vậy. Lâm Vân Xuyên bình tĩnh lại, bước lên một bước, thuận tay đóng cửa phòng, cố gắng giữ bình tĩnh nhìn Ngô Quân Lễ, cảnh giác hỏi, mày muốn làm gì? Ngô Quân Lễ cười u ám, tao nghe nói em gái mày đến, còn nghe nói người đưa cô ấy đến là một cảnh sát, tao muốn biết là có chuyện gì. Lâm Vân Xuyên tuy thật thà nhưng không ngốc, anh hơi do dự, rồi nhỏ giọng nói với Ngô Quân Lễ, là vì chuyện của bác cả tôi. Bác cả tôi không lâu trước đã giết người bỏ trốn, sau đó chết rồi. Có người nói, trước khi chết ông ấy đã đến tìm tôi, thậm chí nghi ngờ cái chết của ông ấy có liên quan đến tôi. Em gái tôi và đối tượng của nó đến đây để tìm tôi tìm hiểu tình hình cụ thể của chuyện này, nhưng không muốn bị người khác biết, nên mới thật đó. Anh Ngô, nếu không anh nghĩ xem, nếu có chuyện gì đặc biệt bí mật, lúc đó họ đã không đưa cả Triệu Bình đi cùng. Ngô Quân Lễ nheo mắt, cười đầy ẩn ý, mày nói đúng tao tin nhưng mà, nghe nói em rể mày là người Kinh Thị, mày biết đấy, tao cũng là người Kinh Thị, biết đâu chúng ta lại quen nhau, nên tao muốn gặp anh ta một lần. Lâm Vân Xuyên lập tức lắc đầu, em rể tôi. Lâm Vân Xuyên nói ra ba chữ này, rồi đột nhiên dừng lại. Phi, thằng nhóc Thẩm Việt đó đâu phải em rể mình bị tên khốn Ngô Quân Lễ này dắt mũi rồi. Có điều, lời đã nói ra không thu lại được, anh đành phải sa sầm mặt nói tiếp, Thẩm Việt lúc nãy hỏi tôi, ở đây có thanh niên trí thức nào từ Kinh Thị đến không? Tôi đã nói tên các người cho anh ấy nói chưa từng nghe qua nên các người không quen nhau. Không quen, không cần gặp, Ngô Quân Lễ mày mau cút đi. Ngô Quân Lễ lại cười một cách đáng ghét, mày nói là Thẩm Việt à, vậy thì tao quen đợi đã, để tao nghĩ xem. Nửa năm trước, tao đúng là có nghe nói Thẩm Việt theo mẹ nó đến Hải Thành, các người là người Hải Thành, Thẩm Việt là em rể mày tao tin, nhưng mà Thẩm Việt không phải đã bị cách chức rồi sao? Sao lại nhậm chức lại rồi? Không được, tao nghi ngờ nó dùng giấy chứng nhận cảnh sát giả để lừa người, tao vẫn phải gặp nó. Lâm Vân Xuyên, Ngô Quân Lễ lại biết nhiều chuyện của Thẩm Việt như vậy, chắc chắn là quen biết rồi. Anh không thể từ chối được nữa. Anh đang buồn bực thì giọng của Thẩm Việt đột nhiên vang lên. Ngô Tiểu Hổ, sao cậu lại ở đây? Mọi người. Ngô Quân Lễ quay đầu nhìn Thẩm Việt, cười như không cười. Thẩm Việt, quả nhiên là cậu không phải đã bị khai trừ rồi sao? Sao lại thành cảnh sát rồi, hay là cậu dùng giấy tờ giả? Tuy không muốn Thẩm Việt làm em rể, nhưng Lâm Vân Xuyên sợ Thẩm Việt bị lừa, vội nhắc nhở, Thẩm Việt, hắn chính là Ngô Quân Lễ. Thẩm Việt thực ra đã biết, anh sở dĩ về muộn như vậy là vì lúc nãy ở bưu điện, anh đã gọi tổng cộng 2 cuộc điện thoại, một cuộc gọi về Kinh Thị hỏi thăm tình hình của Ngô Quân Lễ, một cuộc gọi cho cấp trên, hỏi cách xử lý hành vi phạm pháp của Ngô Quân Lễ. Thẩm Việt giả vờ như vừa mới biết, kinh ngạc hỏi Ngô Quân Lễ, sao cậu lại đổi tên rồi? Ngô Quân Lễ không vui bĩu môi, thích thì đổi thôi, đừng có nói đông nói tây nữa, mau nói cho tôi biết, cậu có giả mạo cảnh sát không? Thẩm Việt mặt mày thản nhiên, Hoắc Thu Dung xảy ra chuyện rồi, bà ta đã thừa nhận lúc trước tôi không đánh bà ta, là bà ta cố tình vu khống, cho nên tôi đã đi làm lại rồi, nhưng mà chuyện này tạm thời cần phải giữ bí mật, các cậu nhớ đừng nói cho người ở Kinh Thị biết. Ngô Quân Lễ không thể tin nổi mà nheo đôi mắt vốn đã không to của mình lại. Hoắc Thu Dung xảy ra chuyện gì? Chính là lúc trước, con trai cả của Hoắc Minh Lãng mất tích, là do bà ta làm, còn người em trai gọi là của tôi, là con của Hoắc Minh Lãng và Thẩm Trinh, còn Hoắc Điểm
thực ra là con của bà ta với người khác. Mẹ kiếp con mụ Hoắc Thu Dung đó cũng ghê gớm thật. Dù bản thân cũng là kẻ lòng dạ độc ác, Ngô Quân Lễ vẫn bị thủ đoạn của Hoắc Thu Dung làm cho kinh ngạc. Hơn nữa, hắn không nghi ngờ đây là lời Thẩm Việt cố tình bịa ra, bởi vì hắn đã sớm đoán ra sự mất tích của Hoắc Hoài An 99% là do Hoắc Thu Dung gây ra. Hoắc Thu Dung đã có thể làm chuyện ác trước đó, sau này tự nhiên cũng có thể dùng Hoắc Điềm để đổi lấy Thẩm Thông. Bây giờ, Ngô Quân Lễ đã tin lời Thẩm Việt 10 cũng vì vậy mà vô cùng hối hận. Thẩm Việt không phải đến vì hắn, mà hắn lại tự mình chui đầu vào giọ. Đây không phải là tìm chết sao? Không, cũng không đúng. Với trí thông minh của Thẩm Việt, chỉ cần nghe Lâm Vân Xuyên kể lại những việc hắn đã làm trong thời gian qua, hắn cũng sẽ không có kết cục tốt đẹp. Kế sách bây giờ là mua chuộc Lâm Vân Xuyên. Nghĩ đến đây, hắn cười nói, ha ha, thì ra là vậy à, phải rồi. Thực ra tôi đến tìm Vân Xuyên để nói chút chuyện riêng, là về Triệu Bình. Vân Xuyên, chúng ta ra kia nói vài câu được không? Lâm Vân Xuyên vốn định từ chối, nhưng Ngô Quân Lễ rõ ràng đang dùng Triệu Bình để uy hiếp anh. Anh do dự vài giây, rồi gật đầu đồng ý. Hai người đến cuối hành lang, Ngô Quân Lễ quay lưng lại với đám người Thẩm Việt, lấy ra một xấp tiền và tem phiếu đưa cho Lâm Vân Xuyên. Vân Xuyên, hy vọng cậu không nói bất cứ chuyện gì của tôi ở đây cho Thẩm Việt biết. Đây là tiền công, còn nữa, nếu cậu dám nói, nếu tôi xảy ra chuyện gì nhất định sẽ kéo Triệu Bình và Tiểu Sương chết chung. Lâm Vân Xuyên tức giận mím môi, tôi không cần tiền của anh trả lại bưu kiện kia cho tôi là được, anh yên tâm, vì Triệu Bình và Tiểu Sương, tôi sẽ không nói bậy. Ngô Quân Lễ đã quên mất bưu kiện kia của Lâm Vân Xuyên. Tình hình bây giờ, đúng là nên trả lại bưu kiện cho Lâm Vân Xuyên. Nhưng, đồ ngon bên trong, hắn ăn thì đã ăn, mặc thì đã mặc rồi. Dược liệu quý chưa kịp dùng, hắn lại không nỡ trả. Hắn suy nghĩ một chút, những thứ đó tôi quy ra tiền cho cậu được không? Không phải tôi không muốn trả đồ, mà là đồ ăn đã ăn hết, quần áo cũng đã mặc qua, không trả được. Lâm Vân Xuyên suy nghĩ một lúc, được vậy anh đợi đã, tôi hỏi em gái tôi trước, xem những thứ đó đáng giá bao nhiêu. Được, cậu đi hỏi đi, tôi ở đây đợi. Ngô Quân Lễ không muốn đối mặt với Thẩm Việt nữa. Lâm Vãn Tinh đang nghe Thẩm Việt nói về tình hình của Ngô Quân Lễ. Ngô Quân Lễ tên thật là Ngô Tiểu Hổ, là bạn học tiểu học của tôi. Cha mẹ nó mất sớm, nó và anh trai cùng nhau sống cùng ông bà nội. Không lâu trước, ông bà nội nó bị chú thím nó tức chết, nó bị chị dâu ép xuống nông thôn. Còn tại sao nó lại có nhiều tiền như vậy không ai rõ. Chúng tôi đoán là tài sản tổ tiên để lại. Tổ tiên nhà nó là chủ nhà hàng, rất có tiền. Cứ tưởng Ngô Quân Lễ là một tên ác bá thuần túy, không ngờ cũng có mặt đáng thương. Lâm Vãn Tinh có chút cảm thán, nhưng vẫn quyết định gài bẫy hắn. Cô cười khổ đưa cho Thẩm Việt một cuốn sổ tiết kiệm. Đây là em vừa nhặt được sổ tiết kiệm của Ngô Quân Lễ, bên trong có hơn 2 vạn tệ. Cuốn sổ tiết kiệm này đương nhiên không phải là nhặt được, là Lâm Vãn Tinh vừa rồi đã lén lút cướp từ trên người Ngô Quân Lễ. Cô vốn chỉ muốn lấy lại phần thiệt hại của bưu kiện kia cho Lâm Vân Xuyên, nhưng khi nhìn thấy số tiền trên sổ tiết kiệm, cô quyết định giao cho Thẩm Việt. Tin rằng Thẩm Việt nhìn thấy cuốn sổ này sẽ không dễ dàng trả lại cho Ngô Quân Lễ, mà sẽ tương kế tự kế. Quả đúng như vậy. Thẩm Việt nhận lấy sổ tiết kiệm, lập tức nói với cô, trước đó còn chưa biết xử lý chuyện của hắn thế nào. Bây giờ, có cách rồi, tôi quyết định đề nghị với cấp trên cứ mặc kệ hắn trước, xem hắn không còn tiền, sẽ bị phản phệ như thế nào. Thẩm Việt vừa dứt lời, Lâm Vân Xuyên đã đến gõ cửa. Nghe ý của anh, Lâm Vãn Tinh do dự một chút rồi nói với anh, ước chừng 500 tệ. Anh nói với hắn, nếu hắn không có nhiều tiền như vậy, sau này nhờ Thẩm Việt chuyển lại là được. Lâm Vãn Tinh nói như vậy, không phải là nghĩ cho Ngô Quân Lễ, mà là cô vừa rồi không chỉ lấy sổ tiết kiệm của Ngô Quân Lễ, mà còn lấy hết tiền và tem phiếu trên người hắn. Lâm Vân Xuyên nghe nói bưu kiện trị giá 500 tệ, kinh ngạc đến ngây người. Những thứ đó đáng giá nhiều tiền như vậy sao lúc nãy em không nói cho anh còn lừa anh nói không có tiền, sao em có thể như vậy? Lâm Vãn Tinh giờ khóc giờ cười, em không phải là đang an ủi anh sao hả, chẳng lẽ anh nghi ngờ bưu kiện không đáng giá nhiều tiền như vậy? Lâm Vân Xuyên vội vàng xua tay, không có, anh biết em sẽ không chiếm hời của người khác, em nói đáng giá 500, chắc chắn là đáng giá. Lâm Vãn Tinh lúc này mới hài lòng. Thẩm Việt nhếch môi cười, nhỏ giọng nói với Lâm Vân Xuyên, chuyện của Ngô Quân Lễ tôi đã giao cho đồng nghiệp rồi, chúng ta bây giờ rời khỏi đây đến Cát Thành, nếu anh muốn, bây giờ có thể đi tạm biệt Triệu Bình. Lâm Vân Xuyên sững sờ một lúc, rồi mở cửa đi ra ngoài, đi được 2 bước, lại quay lại lấy đồ ăn Lâm Vãn Tinh đưa cho anh, ngại ngùng nói với cô, anh muốn đưa những thứ này cho Triệu Bình, còn nữa, những thứ em trước đây gửi cho anh đều để ở một căn nhà thuê ở đây, trước khi đi, anh muốn mang đi hết. Lâm Vân Xuyên lúc lên xe, trên người có đeo một cái gùi nhỏ. Lâm Vãn Tinh cứ tưởng của nhân sâm 100 năm cô gửi cho anh đang ở trong gùi, những thứ khác đều ở điểm thanh niên trí thức thôn Bách Mộc, vẫn luôn âm thầm tiếc nuối những bộ quần áo và sách vở đó.
Không ngờ, anh lại có hành động như vậy, không khỏi vui mừng khôn xiết. Cô tươi cười lấy ra một gói bánh đào mềm từ trong túi du lịch của mình. Anh hai giỏi thật cái này cũng mang cho Triệu Bình đi. Cô đưa gói bánh này, không phải là tốt với Triệu Bình mà chỉ để anh hai yên tâm, để anh biết cô không để ý việc anh đưa những đồ ăn đó cho Triệu Bình. Nhưng Triệu Bình đã phản bội anh hai, dù là bị ép buộc. Cô sẽ luôn ghi nhớ chuyện này, luôn đề phòng, tuyệt đối sẽ không yêu ai yêu cả đường đi, thật lòng tốt với Triệu Bình. Lâm Vân Xuyên đối với hành vi lúc nãy của Triệu Bình cũng không phải hoàn toàn không để bụng, nhưng tình cảm hơn 2 năm, hơn nữa lần này chia tay, không biết khi nào mới có thể gặp lại. Cho nên thôi không tính toán nữa. Anh không chỉ đưa đồ ăn cho Triệu Bình, mà còn nói với cậu ta, tôi có thể sẽ không quay lại nữa, đồ của tôi ở điểm thanh niên trí thức, cậu cứ giữ giúp tôi trước, nếu tôi thật sự không về, thì tặng hết cho cậu. Triệu Bình cứ tưởng Lâm Vân Xuyên chỉ xin nghỉ vài ngày để đi cùng người thân. Không ngờ anh lại nói ra những lời như vậy, vừa ngưỡng mộ lại vừa vui mừng. Đương nhiên, không phải vì Lâm Vân Xuyên, mà là vì chính mình. Đồ Lâm Vân Xuyên để lại ở điểm thanh niên trí thức, tuy không phải là đặc biệt tốt, nhưng khá đầy đủ. Có những thứ này, mùa đông năm nay cậu ta sẽ không phải lo lắng nữa. Cậu ta cười rạng rỡ, hy vọng cậu có thể rời đi thành công, sớm ngày thoát khỏi bể khổ. Mong là vậy bảo trọng nhé. Lâm Vân Xuyên nói rồi vỗ vỗ vào cánh tay Triệu Bình, quay người đi tìm Ngô Quân Lễ. Ngô Quân Lễ đã ước tính giá trị của bưu kiện kia của Lâm Vãn Tinh, biết rằng cũng phải 500-600 tệ. Chỉ là, lúc móc tiền ra, phát hiện tiền và tem phiếu mang theo hôm nay đã biến mất sạch. Tiền và tem phiếu của hắn thường để lung tung trong túi ngoài. Sổ tiết kiệm thì dùng khăn tay bọc lại, để sát người trong túi trong. Hắn tùy tiện sờ sờ, cảm thấy khăn tay vẫn còn trong túi trong, cứ tưởng sổ tiết kiệm cũng còn, quyết định xác nhận giá tiền với Lâm Vân Xuyên trước, sau đó sẽ ra ngân hàng rút tiền. Nào ngờ, Lâm Vân Xuyên lại chu đáo bảo hắn sau này trả. Bây giờ rút tiền không thích hợp, lỡ bị Thẩm Việt phát hiện sẽ rất không hay. Hắn lập tức nói, tôi đúng là không mang nhiều tiền mặt như vậy, nếu đã thế, vậy hôm khác tôi sẽ gửi cho Thẩm Việt. Cậu yên tâm, có quan hệ của Thẩm Việt ở đây, tôi tuyệt đối sẽ không lừa cậu. Còn nữa, chuyện hôm nay của các cậu, tôi và Triệu Bình sẽ cùng nhau giữ bí mật. Đối với sự lấy lòng rõ ràng này của Ngô Quân Lễ, Lâm Vân Xuyên không hề vui vẻ, chỉ thấy ghê tởm. Tuy nhiên, Ngô Quân Lễ đã bị cảnh sát để ý, sẽ không có kết cục tốt đẹp, anh không cần phải chấp nhặt. Anh giả vờ hưởng thụ gật đầu, vậy thì cảm ơn anh Ngô rồi. Thẩm Việt đã trả phòng nhà khách. Lâm Vân Xuyên vừa quay lại, mọi người lập tức xách hành lý lên xe, đến căn nhà thuê của Lâm Vân Xuyên để lấy đồ. Ngô Quân Lễ có ý định theo dõi, tiếc là xe Thẩm Việt chạy quá nhanh, chớp mắt đã không thấy bóng dáng. Mọi người cứ tưởng căn nhà thuê của Lâm Vân Xuyên rất nhỏ, không ngờ đó lại là một căn biệt thự nhỏ 3 tầng. Đối mặt với sự nghi hoặc của mọi người, Lâm Vân Xuyên cười giải thích, thực ra Triệu Bình không phải là người bạn thân nhất của tôi ở đây, người bạn thân nhất của tôi ở đây tên là Tạ Mân. Cậu ấy trước đây cũng xuống nông thôn ở thôn Bách Mộc, nhưng đã về 2 tháng trước rồi. Đây là nhà tổ của gia đình cậu ấy, cha mẹ cậu ấy làm việc ở bệnh viện ở đây. Cả nhà bây giờ đều ở khu tập thể của bệnh viện, ở đây chỉ để một ít đồ lặt vặt. Họ nghe nói tôi muốn thuê nhà, liền cho tôi một phòng, nói là cho thuê, nhưng 1 tháng chỉ lấy 1 hào. Mọi người, đồ Lâm Vân Xuyên để ở đây cực kỳ nhiều. Về cơ bản, ngoài bưu kiện bị Ngô Quân Lễ giữ lại, những thứ khác Lâm Vãn Tinh gửi cho anh, bao gồm cả củ nhân sâm trăm năm kia và một số dược liệu anh tự tìm được trên núi, đều ở đây. Đối với việc anh cứ thế để củ nhân sâm trăm năm ở nhà họ Tạ, mọi người đều có vẻ mặt cạn lời, thậm chí cũng không ngoại lệ. May mà người nhà họ Tạ tốt, nếu không, củ nhân sâm này khó mà giữ được. Lâm Vân Xuyên nhìn ra suy nghĩ của mọi người, cười ngây ngô giải thích, mọi người chưa gặp họ, nếu gặp rồi, sẽ biết họ tốt đến mức nào. Mọi người đều cảm thấy lời này của Lâm Vân Xuyên thật ngây thơ, nhưng củ nhân sâm trăm năm không mất là thật, nên mọi người đều giả vờ tỏ ra thấu hiểu. Lâm Vân Xuyên không mang đi hết đồ, để lại chăn và áo khoác quân đội cho Tạ Mân, và viết một lá thư, nhét qua khe cửa phòng ngủ của Tạ Mân. Buổi tối mọi người nghỉ ngơi ở nhà khách thành phố Ninh. Trưa hôm sau, Thẩm Việt đưa mọi người đến trước một căn biệt thự nhỏ 3 tầng ở trung tâm thành phố Cát. Đây là ngôi nhà mới Thẩm Việt sắp xếp cho dì Tần Mẫn và Thẩm Trì. Bên trong đã được người dọn dẹp sạch sẽ, chỉ cần xách vali vào ở. Ngày mai chính thức khởi công xây đập chứa nước. Thẩm Việt, Lâm Vãn Tinh, Triệu Nam Trúc không dám ở đây lâu, chỉ vội vàng thuê một căn nhà nhỏ gần đó cho Lâm Vân Xuyên, rồi vội vã quay về thôn Tiểu Tuyền. Cứ tưởng thôn Tiểu Tuyền mọi thứ vẫn như cũ, không ngờ vừa về đã nghe tin Tống Hướng Tiền vừa mới cưới Lưu Hương. Lúc nãy ở huyện Lỵ Mãnh Hổ, Thẩm Việt đã trả lại xe Jeep cho bạn. Mọi người thuê một chiếc xe bò để về thôn Tiểu Tuyền. Vừa vào thôn, ông lão Điền và mấy người dân làng đã vây lấy họ, mặt mày hớn hở hóng chuyện. Anh Thẩm, cô Lâm, cô Triệu về rồi à, kể cho các người nghe một chuyện lạ động trời.
Tống Hướng Tiền và Lưu Hương kết hôn rồi ha ha, các người hoàn toàn không ngờ được sẽ như vậy đúng không? Ha ha, tôi nói cho các người nghe nhé, thì ra Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình chưa hề đăng ký kết hôn, các người nói có lạ không chứ? Các người chắc chắn thắc mắc tại sao Tống Hướng Tiền lại cưới Lưu Hương đúng không, tôi nói cho mà nghe. Lưu Hương vốn dĩ để ý anh Thiệu Thượng Văn, nhưng cô ta cứ tưởng người hôm đó ở trong sân nhà cô Lâm và cô Triệu là anh Thiệu. Thế là ha ha, không ngờ cuối cùng lại là anh Tống. Ba người Thẩm Việt nhìn nhau, mặt đầy vẻ kinh ngạc. Tống Hướng Tiền và Lưu Hương kết hôn. Không nói chuyện khác, Lâm Phinh Đình sao có thể đồng ý chứ? Họ lòng đầy nghi hoặc, vội vàng hỏi Phương Tranh và Thiệu Thượng Văn đang chạy ra đón họ, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Thiệu Thượng Văn vốn nhanh mồm nhanh miệng lần này lại không tranh lời, ngược lại còn cười gượng lùi lại mấy bước. Phương Tranh nhìn ông lão Điền và đám dân làng mặt mày hóng chuyện, nhỏ giọng nói, về nhà nói, chúng ta về nhà nói. 5 người cùng nhau đến căn nhà thuê của ba người Thẩm Việt. Phương Tranh không đợi mọi người hỏi dồn, lập tức cười nói, tối hôm thứ hai sau khi các cậu đi, khoảng hơn 9 giờ, Tống Hướng Tiền lén lút đến sân nhà Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc để nhổ trộm cây giống Lưu Hương, cứ tưởng là Thiệu Thượng Văn, thế là đã chuốc thuốc mê anh ta, rồi thành sự thật. Sau đó, người nhà họ Lưu dẫn hơn 50 người dân làng đến bắt gian, nào ngờ lại tính sai người. Lúc đó vẻ mặt kinh ngạc của người nhà họ Lưu, bao gồm cả Lưu Hương, bây giờ tôi nghĩ lại vẫn thấy buồn cười. Tình huống đó, tuy mọi người đều biết là nhà họ Lưu gài bẫy, nhưng đều đổ hết trách nhiệm cho Tống Hướng Tiền, nói anh ta cố tình giở trò lưu manh, còn đòi đưa anh ta đến đồn cảnh sát. Là Lâm Phinh Đình chủ động tìm Lưu Hương nói cô ta và Tống Hướng Tiền chưa đăng ký kết hôn. Cô ta nói Tống Hướng Tiền đã làm ra chuyện như vậy, cô ta quyết định chia tay với anh ta, đề nghị Lưu Hương và Tống Hướng Tiền kết hôn. Những người khác trong nhà họ Lưu không mấy vui vẻ, nhưng Lưu Hương lại đặc biệt vui vẻ và yêu cầu ngày hôm sau lập tức đi đăng ký kết hôn và tổ chức tiệc cưới. Cứ như vậy, sáng sớm hôm sau, Tống Hướng Tiền đã cùng Lưu Hương đi đăng ký kết hôn, chưa thì tổ chức đám cưới. Hơn nữa, hai người họ bây giờ cũng ở ngay cạnh nhà các cậu. Các cậu ở đây, đương nhiên là chỉ Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc. Hai người nghe đến đây, đôi mắt vốn đã tròn xoe không khỏi trợn to hơn nữa, nhưng rất nhanh đã bình tĩnh lại. Lâm Vãn Tinh cười nói, không sợ, sau này cứ mặc kệ họ là được. Triệu Nam Trúc cũng có cùng suy nghĩ, Tống Hướng Tiền không lợi hại bằng người nhà họ Lưu, tôi cũng không sợ. Không sợ là tốt rồi. Hơn nữa, thời gian tới phải đi xây đập chứa nước, dù có chuyện gì cũng không vội lo lắng bây giờ. Lâm Vãn Tinh lập tức nói, những chuyện này chúng ta tạm gác lại, chúng ta ăn cơm nghỉ ngơi trước, chuẩn bị cho việc xây đập ngày mai. Nhưng mà, các anh vừa nói Tống Hướng Tiền đến sân nhà chúng tôi nhổ cây giống, nhà chúng tôi không bị phá hỏng gì chứ? Phương Tranh vội vàng lắc đầu, không có thiệt hại gì, những cây giống đó tôi và Thượng Văn đã trồng lại giúp các cậu rồi, hơn nữa tạ ơn trời đất. Hôm đó Lưu Hương và Tống Hướng Tiền là ở trong nhà củi, ha ha, lo các cậu thấy ghê. Chúng tôi đã bắt Tống Hướng Tiền dọn dẹp nhà củi một lượt rồi. Bây giờ bên trong trống không, củi mới chúng tôi chặt mấy hôm nay, đều để ở nhà bên này. Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc, anh không nói, chúng tôi còn chưa kịp nhớ ra chuyện này đâu. Lúc nãy ở huyện Lỵ Mãnh Hổ, ba người Thẩm Việt đã cố tình đến nhà hàng Quốc Doanh mua một ít đồ ăn mang về. Vốn chỉ định 5 người họ cùng Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều tụ tập ăn một bữa, tiện thể nói về chuyện xây đập ngày mai. Thiệu Thượng Văn nghe vậy, cười gượng nói, ở điểm thanh niên trí thức có người tên là Thiệu Trường Quốc, tôi và cậu ấy là người cùng họ, chúng tôi rất hợp nhau, cậu ấy có ý muốn cùng chúng tôi lập thành một đội 4 người, các cậu thấy thế nào? Mọi người đều có ấn tượng về Thiệu Trường Quốc, là một người nói nhiều, nhưng làm việc rất có chừng mực. Thẩm Việt và Phương Tranh trao đổi ánh mắt, cùng nhau gật đầu. Phương Tranh nói ngắn gọn, tôi không có vấn đề gì. Thẩm Việt hơi trầm ngâm, được vậy cậu đến điểm thanh niên trí thức gọi cậu ấy và Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều đến ăn cơm. Được thôi. Thiệu Thượng Văn nhanh nhẹn chạy đi. Thẩm Việt và Phương Tranh đưa Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc về sân nhà họ. Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc phát hiện ổ khóa cửa sân đã được thay bằng ổ mới. Tuy nhiên, bên trong sân, ngoài việc cây giống dường như đã lớn hơn một khúc, những thứ khác đều không có gì thay đổi. Phương Tranh thậm chí còn thở dài, ê, tôi phát hiện sân bên nhà các cậu hình như màu mỡ hơn, vì cây giống bên nhà các cậu khỏe hơn bên chúng tôi rất nhiều. Đây còn là sau khi bị Tống Hướng Tiền phá hoại đấy, nếu không còn khỏe hơn nữa. Lời của anh khiến Thẩm Việt và Triệu Nam Trúc đều rơi vào trầm tư. Lâm Vãn Tinh bề ngoài cũng vậy, nhưng trong lòng lại cười đến không ngậm được mồm, đâu phải là sân màu mỡ, là cô đã lén lút tưới nước linh tuyền pha loãng cho đám cây giống bên này mà. Hơn nữa, cô còn tính toán liều lượng vừa đủ, những cây giống này chỉ khỏe hơn một chút, không hề khoa trương. Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều và Thiệu Trường Quốc rất nhanh đã đến. Thiệu Trường Quốc đi tay không, Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều mỗi người mang theo 4 quả trứng luộc. Chúng tôi luộc một ít, vốn định lúc xây đập lén lút ăn thêm, bây giờ mỗi người ăn một quả trước đi. Tổng cộng 8 quả trứng, chia ra, vừa đủ mỗi người một quả. Thiệu Trường Quốc thấy vậy, có chút ngại ngùng, vội nói,
tôi còn nửa cân mật ong, ngày mai mang theo lúc đó chúng ta cùng ăn. Mọi người không định tính toán gì với anh ta, nhưng anh ta biết điều như vậy, mọi người đều rất vui. Đều cảm thấy những ngày xây đập chắc sẽ không quá khó khăn. Đồ ăn ba người Thẩm Việt mang về vô cùng phong phú. Không chỉ có 100 cái bánh màn thầu chuẩn bị để ăn sau, mà còn có đến 4 cân cơm trắng, một bát lớn thịt kho tàu, một bát lớn cá nhỏ chiên giòn. Ngoài ra, các món như hẹ xào trứng, khoai tây xào mỡ, bí đao xào cay cũng đều rất nhiều. Mọi người nhìn thôi đã chảy nước miếng. Dù vậy, ăn được vài miếng, Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều vẫn không nhịn được mà hóng chuyện. Chúng tôi cứ tưởng, xảy ra chuyện như vậy, Lâm Phinh Đình sẽ rất đau lòng. Kết quả, cô ta cứ như không có chuyện gì xảy ra. Càng không thể tưởng tượng được là, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền bây giờ quan hệ cũng khá tốt. Tôi cứ có cảm giác, Lưu Hương thực ra là một đại oan chủng. Câu sau là Vương Phượng Kiều cố tình hạ thấp giọng nói. Lưu Hương ở ngay nhà bên cạnh, cô dám lớn tiếng nói xấu Lâm Phinh Đình, chứ không dám chọc vào Lưu Hương. Lâm Vãn Tinh nghe lời họ nói hoàn toàn cạn lời. Tuy nhiên, cô không ngạc nhiên Lâm Phinh Đình lại có phản ứng như vậy. Thậm chí còn đoán được Lâm Phinh Đình làm vậy là để có được suất sinh viên Đại học Công nông binh. Cho nên, không thể để Lâm Phinh Đình dễ dàng đạt được mục đích, đúng không? Biết người nhà họ Lưu đang nghe lén họ nói chuyện, cô cố tình lớn tiếng nói một câu châm ngòi ly gián. Tôi có một câu này, chỉ nói cho các chị nghe thôi, các chị tuyệt đối đừng truyền ra ngoài. Chính là hôm đó, tôi vô tình nghe được Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền nói chuyện riêng. Họ nói, để có thể sớm ngày về thành phố, họ nhất định không được đăng ký kết hôn. Họ muốn bám vào nhà họ Lưu, để có được suất sinh viên Đại học Công nông binh hoặc là suất về thành phố. Tuy nói, Lưu Hương và Tống Hướng Tiền quấn lấy nhau, là do oan gia ngõ hẹp. Nhưng Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền cũng coi như là vô tình mà được việc tâm nguyện đã thành rồi đó. Tất cả những người nghe được những lời này của cô, đầu tiên là kinh ngạc, nhưng rất nhanh đã tin rồi. Bởi vì, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền có tiền án. Họ đã từng lừa hôn Lâm Vãn Tinh, tại sao lại không thể lừa Lưu Hương? Còn về việc Tống Hướng Tiền và Lưu Hương đã gạo nấu thành cơm, đó đâu phải là Tống Hướng Tiền tự nguyện. Hơn nữa, không cưới thì phải đi tù. Thêm nữa, Lưu Hương so với Lâm Phinh Đình, một người trên trời một người dưới đất, Tống Hướng Tiền sao có thể yên lòng sống cùng cô ta. Cho nên, suy đoán của Lâm Vãn Tinh vô cùng hợp tình hợp lý. Bên này mọi người một trận xôn xao. Người nhà họ Lưu, mặt mày đồng loạt sa sầm. Cũng thật trùng hợp, vì ngày mai phải đến thôn Tú Miêu xây đập, Tống Hướng Tiền lúc này đang ở điểm thanh niên trí thức huấn thị, không nghe được bài cao luận này của Lâm Vãn Tinh. Không thể đến tìm Lâm Vãn Tinh lý luận, cũng không thể giải thích với nhà họ Lưu. Người nhà họ Lưu bây giờ đều nhận định Tống Hướng Tiền lần này cũng là đang lừa hôn, trong lòng tràn đầy phẫn nộ. Lưu Hương là người tức giận nhất. Cô ta trước đây chưa từng để ý đến Tống Hướng Tiền. Tống Hướng Tiền trước đây là đối tượng của Lâm Vãn Tinh, sau này là người đàn ông của Lâm Phinh Đình. Cô ta tuy rất muốn lấy chồng, nhưng không thích tranh giành với người khác. Ban đầu cô ta để ý đến Thẩm Việt. Người khác đều nói Thẩm Việt mặt có sẹo, không được coi là đẹp trai. Nhưng cô ta lại thích anh, cũng không sợ anh là côn đồ. Nhà họ Lưu của cô ta đa số là người không ra gì, nếu anh là côn đồ thì càng tốt. Sau này nghe nói Thẩm Việt và Lâm Vãn Tinh hẹn hò, cô ta chuyển mục tiêu sang Phương Tranh và Thiệu Thượng Văn. Trong hai người Phương Tranh và Thiệu Thượng Văn, ban đầu cô ta thích Phương Tranh có tính cách cool ngầu hơn. Nhưng Thiệu Thượng Văn có lần cười với cô ta một cái. Nụ cười ôn hòa tuấn mỹ đó khiến tim cô ta đập thình thịch, thế là cán cân trong lòng cô ta nghiêng về phía Thiệu Thượng Văn. Cô ta vốn định dùng suất sinh viên Đại học Công nông binh để lay động Thiệu Thượng Văn, nhưng tối hôm đó, phát hiện Thiệu Thượng Văn đang tưới cây giống trong sân nhà Lâm Vãn Tinh, bị người mẹ keo kiệt xúi giục, đã chuốc thuốc anh ta. Sau khi sự việc xảy ra mới phát hiện nhận nhầm người, lại còn là Tống Hướng Tiền đã có vợ, ruột gan cô ta hối hận đến xanh mét. Nếu không phải Lâm Phinh Đình nói cho cô ta biết Tống Hướng Tiền chưa kết hôn, có lẽ cô ta đã tự sát rồi. Bây giờ, Tống Hướng Tiền là người đàn ông của cô ta sẽ chung thủy với anh ta, nhưng anh ta cũng phải chung thủy với cô ta. Đừng nói là lừa hôn, ngay cả một sợi tóc của người phụ nữ khác cũng không được phép chạm vào. Nghi ngờ Tống Hướng Tiền bây giờ đang hẹn hò với Lâm Phinh Đình, cô ta lập tức kéo mẹ mình, mẹ đi cùng con đến điểm thanh niên trí thức. Bà Lưu tự cho rằng mình đánh thắng được Lâm Phinh Đình, lập tức mắt sáng lên, được mẹ đi với con phải rồi, Phúc Nhi, con cũng đi theo sau, đề phòng mẹ và Hương Nhi bị thiệt. Lưu Phúc ánh mắt lóe lên, được. Lưu Hương và bà Lưu đến điểm thanh niên trí thức, vừa hay nhìn thấy Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền đang đứng nói chuyện ở một góc sân của khu nữ thanh niên trí thức. Trong sân còn có các nữ thanh niên trí thức khác. Hành vi này của hai người họ thực ra không có gì. Khổ nỗi Lưu Hương và bà Lưu đang tức giận, không chút do dự đã xông lên đánh Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình rất giỏi đánh nhau, Lưu Hương thì không giỏi lắm.
Nhưng bà Lưu cũng là một tay lão luyện trong việc đánh nhau. Bà ta một tay túm chặt tóc Lâm Phinh Đình, ra lệnh cho Lưu Hương, đánh, cởi giày ra đánh mạnh vào mặt nó cho mẹ đánh nát mặt nó ra, xem con hồ ly tinh này còn làm bậy người khác thế nào. Các nữ thanh niên trí thức khác cạn lời Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình chỉ đang nói chuyện đàng hoàng, sao lại thành tán tỉnh người khác rồi. Hơn nữa, Tống Hướng Tiền vốn dĩ là một cặp với Lâm Phinh Đình, bà Lưu nói như vậy cũng quá vô lý rồi đi. Tuy nhiên, những người này trong lòng bất bình cho Lâm Phinh Đình, nhưng không một ai tiến lên can ngăn. Không có lòng tốt đó cũng không dám. Lưu Phúc đang nghe lén ngoài cổng sân có chút đau lòng cho khuôn mặt xinh đẹp kia của Lâm Phinh Đình, nhưng không muốn làm mất mặt người nhà mình trước đám đông. Hơn nữa, anh ta cảm thấy Lâm Phinh Đình đúng là đáng bị dạy dỗ, thế là lặng lẽ đứng ngoài xem. Mãi đến khi các nam thanh niên trí thức nghe thấy động tĩnh chạy đến, anh ta mới vào giả vờ hét lớn, "Được rồi mẹ, Hương Nhi, đủ rồi, ngày mai còn phải dậy sớm xây đập nữa, mau đưa Hướng Tiền về nghỉ ngơi." Tống Hướng Tiền luôn không lên tiếng, không phải không muốn, mà là không dám. Anh ta không sợ Lưu Hương, nhưng sợ bà Lưu, càng sợ Lưu Phúc. Hơn nữa, Lưu Hương đã hứa, nhất định sẽ kiếm cho anh ta một suất sinh viên đại học công nông binh. Có được suất đó, anh ta dù không thể lập tức ly hôn với Lưu Hương, cũng có thể đến thành phố sống, không lỗ. Các nam thanh niên trí thức cũng không thích Lâm Phinh Đình. Dù có vài người hứng thú với sắc đẹp của cô ta, nhưng ai dám đắc tội với nhà họ Lưu. Hơn nữa đã đánh rồi, không một ai đòi lại công bằng cho Lâm Phinh Đình, chỉ lặng lẽ nhìn nhà họ Lưu kéo Tống Hướng Tiền rời đi, sau đó thở dài rồi giải tán. Chỉ còn lại một mình Lâm Phinh Đình ngồi xổm trong sân lặng lẽ khóc. Bữa tiệc kết thúc, sau khi những người khác rời đi, Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc đóng kỹ cửa sân, cửa nhà chính, cửa phòng phía đông, rồi cùng nhau xuống địa đạo. Phát hiện đồ đạc bên trong không hề bị tổn thất, điều này khiến họ vô cùng vui mừng. Tuy nhiên, xét đến hành vi trộm cây giống trước đó của Tống Hướng Tiền, họ quyết định sau khi xây đập xong quay về, sẽ lập tức bán những thứ không cần thiết đi lấy tiền, gửi tiết kiệm hoặc mang theo người, để tránh ngày nào đó bị người khác trộm mất. 5 giờ sáng hôm sau một hồi trống chiêng dồn dập, tất cả lao động chính trong thôn đều tập trung ở đầu thôn để cán bộ thôn điểm danh. Lâm Vãn Tinh lúc này mới phát hiện, trong thôn lại có thêm 4 phần tử xấu. 3 nam 2 nữ. Nữ một người hơn 60, một người hơn 40, đều có vẻ ngoài tri thức. Nam 2 người hơn 60, một người cũng chỉ hơn 40. Mạnh Hàm thấy Lâm Vãn Tinh cứ nhìn chằm chằm vào những người đó, liền lén lút nói với cô, đây là những người mới đến hôm kia, cụ thể là chuyện gì chúng tôi không rõ, chỉ biết 2 người trẻ hơn kia là một đôi vợ chồng, trước đây là bác sĩ. Lâm Vãn Tinh thản nhiên gật đầu, dường như không mấy quan tâm, nhưng trong lòng lại đang dậy sóng 5 phần tử xấu này. 3 người già, cô chưa từng gặp, nhưng 2 người trẻ này, kiếp trước cô đã gặp. Họ đúng là một đôi vợ chồng, nam tên là Tần Phấn, nữ tên là Tống Hoa. Kiếp trước họ bị hạ phóng ở thôn Tú Miêu. Cô sở dĩ nhớ họ là vì mùa đông năm đó Tần Phấn bị tố cáo cưỡng hiếp một cô con dâu trẻ ở thôn Tú Miêu, bị đưa đến thôn Tiểu Tuyền để đấu tố. Cô đến giờ vẫn nhớ ngày hôm đó, ánh mắt tuyệt vọng và phẫn nộ của Tần Phấn, những giọt nước mắt đau thương của Tống Hoa. Và ngày hôm sau, Tần Phấn uống thuốc độc tự sát, Tống Hoa cũng tuẫn tình theo chồng. Sau khi họ chết, Tần Phấn vẫn mang tiếng xấu. Mãi đến hơn 10 năm sau, chồng của cô con dâu trẻ kia có lần say rượu, mới nói ra sự thật, tất cả đều là âm mưu của anh trai Tống Hoa. Lâm Vãn Tinh đang thở dài, Thẩm Việt đột nhiên nhỏ giọng nói với cô, Tần Phấn là cậu họ của tôi, nhiệm vụ hiện tại của tôi là bảo vệ 5 người họ. Lâm Vãn Tinh, kiếp trước anh đi đâu làm gì? Ý nghĩ này chỉ lóe lên trong đầu Lâm Vãn Tinh một giây. Cô không hề có ý trách móc Thẩm Việt, chỉ là tiếc cho số phận của Tần Phấn và Tống Hoa ở kiếp trước. Cô nhớ lại kiếp trước, nhớ rất rõ, những phần tử xấu ban đầu ở chuồng bò thôn Tiểu Tuyền, phải đến 2 năm sau mới rời đi, Thẩm Việt cũng vào thời điểm đó mới về thành phố. Nói cách khác, nhiệm vụ của Thẩm Việt ở kiếp trước khi đến đây là bảo vệ 7 người của ông Viên. Kiếp này, vì sự can thiệp của cô, nhóm người ông Viên đã được về trước, anh liền nhận nhiệm vụ mới là bảo vệ nhóm người Tần Phấn. Chỉ là, kẻ địch khác dễ phòng, còn anh trai của Tống Hoa thì khó phòng. Tuy nhiên, kiếp trước Tần Phấn xảy ra chuyện là vào mùa đông sâu, điều này cho thấy anh ta tạm thời không gặp nguy hiểm, ít nhất là trong thời gian xây đập chứa nước này, không cần quá lo lắng. Lâm Vãn Tinh giả vờ kinh ngạc, sau đó nhỏ giọng nói, nghe nói 2 vợ chồng họ đều là bác sĩ, lát nữa em sẽ lấy cớ này để tiếp xúc với họ nhiều hơn. Vì Lâm Vãn Tinh đã cứu được Triệu Nhị Nha và chữa khỏi bệnh đau dạ dày cho Tào Mai Hoa, nên dân làng bình thường nhìn thấy Lâm Vãn Tinh đều mang một chút kỳ vọng và nịnh nọt. Ai cũng hy vọng sau này có đau đầu sổ mũi, có thể được cô chữa trị miễn phí. Đúng vậy, chính là chữa trị miễn phí. Tìm bác sĩ chân đất trong đội hay đến bệnh viện huyện đều phải trả tiền. Nhưng Lâm Vãn Tinh chữa bệnh cho Triệu Nhị Nha và Tào Mai Hoa đều không lấy tiền. Chỉ riêng điểm này,
Dân làng cũng sẵn lòng tạo mối quan hệ tốt với Lâm Vãn Tinh. Thẩm Việt cũng hiểu điều này, nhưng anh không muốn cô gặp nguy hiểm, vội nói, tạm thời không cần, đợi khi nào cần rồi hãy nói. Lâm Vãn Tinh hiểu suy nghĩ của anh. Nếu không phải cô biết kết cục bi thảm của Tần Phấn và Tống Hoa ở kiếp trước, cô cũng sẽ sắp xếp như vậy. Đương nhiên, hiện tại quả thật không cần vội vàng tiếp xúc với Tần Phấn và Tống Hoa, cô vội vàng gật đầu đồng ý. Những người cần đến xây đập chứa nước ngoài người của thôn Tú Miêu và thôn Tiểu Tuyền, còn có người của 3 thôn lân cận. Đến đây đều là những người khỏe mạnh. Nghe nói, thôn Tiểu Tuyền đến 153 người, thôn Tú Miêu là 121 người. 3 thôn còn lại, thôn Minh Thủy chỉ có hơn 90 người, thôn Dã Táo và thôn Trung Hiếu thì đều hơn 180 người. Những người này, ngoài người của thôn Tú Miêu vì ở gần, có thể trực tiếp ở lại trong thôn. Người của 4 thôn còn lại nếu có họ hàng thân thích ở thôn Tú Miêu, có thể đến ở nhờ. Số còn lại, phải 20 người một nhóm dựng lều tạm. Đương nhiên, thanh niên trí thức và phần tử xấu không được phép đến thôn Tú Miêu ở nhờ. Sáng hôm nay, chủ yếu là xác định khu vực làm việc của mỗi thôn, cũng như dựng lều, xây bếp. Việc tập thể xây dựng công trình thủy lợi như thế này, đối với nhóm người Lâm Vãn Tinh là lần đầu tiên, nhưng đối với dân làng ở đây đã quá quen thuộc. Lãnh đạo xã vừa phân chia địa bàn xong, dân làng lập tức tự giác dưới sự dẫn dắt của một vài người có kinh nghiệm bắt đầu dựng lều, xây bếp. Lâm Vãn Tinh, Triệu Nam Trúc, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều được Triệu Nhị Nha và Tào Mai Hoa cùng những người khác đặc biệt quan tâm, sớm đã được mấy người phụ nữ trong thôn kéo lại với nhau, làm những công việc nhẹ nhàng. Lưu Phúc có ý định gây khó dễ cho Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh, nhưng vì Triệu Nhị Nha đã dặn dò Lưu Vĩnh Vượng từ trước, nên không thành công. Cuối cùng, Lưu Vĩnh Vượng không chỉ ưu ái cho nhóm người Thẩm Việt, mà lều ở cũng là vị trí tốt, tương đối ở phía trong. So sánh với đó, các thanh niên trí thức khác, bao gồm cả Lâm Phinh Đình, đều bị phân vào những chiếc lều cũ nát, ở rìa ngoài. Công việc cũng là những việc vừa mệt vừa bẩn, ví dụ như xuống sông xúc bùn để xây bếp, đào hố phân cho nhà vệ sinh tạm bợ, vân vân. Lần này, Tống Hướng Tiền lại được hưởng không ít lợi từ Lưu Hương. Anh ta không chỉ không phải cùng nhóm với thanh niên trí thức, mà còn cùng Lưu Hương được phân công làm công việc ghi chép. Hai vợ chồng mỗi người cầm một cây bút, một cuốn sổ, đi lại giữa đám đông như cán bộ, khiến Lâm Phinh Đình tức đến mức suýt nghiến nát cả hàm răng. Lâm Phinh Đình bây giờ không còn lưu luyến gì Tống Hướng Tiền, nhưng điều đó không có nghĩa là cô ta muốn thấy anh ta sống tốt. Đặc biệt, khi cô ta phát hiện chiếc lều mà cô ta được phân lại ở gần những nhà vệ sinh tạm bợ nhất, cô ta chỉ muốn lập tức cùng tất cả mọi người đồng quy vu tận. Sự khởi đầu này đã khiến Lâm Phinh Đình vô cùng suy sụp, nhưng cô ta không ngờ phía sau còn suy sụp hơn. Cô ta lại phải gánh đất. Cô ta cứ tưởng một người phụ nữ như cô ta chỉ cần đào đất là được, tuy đào đất cũng mệt, nhưng không ngờ cái gọi là một nhóm 4 người lại là thay phiên nhau, 2 người đào đất, 2 người gánh đất, xúc đất ở đáy đập vào 2 cái sọt tre, dùng đòn gánh lên trên đập. Con dốc dài khoảng 100 mét, không tính là dài. Vấn đề là cô ta gánh không nổi. Điều chết người hơn là xã yêu cầu, trừ khi thật sự bị bệnh, không ai được phép lười biếng, nhiều người làm thay cũng không được. Nhóm 4 người của Lâm Phinh Đình còn có 3 người là Chu Hồng Ngọc, Viên Hương Cầm và Liễu Phượng. Liễu Phượng trời sinh sức khỏe, không sợ công việc này. Chu Hồng Ngọc đã được rèn luyện rồi. Sau khi bắt đầu công việc, họ lập tức tự mình gánh lên một gánh đất, nhanh nhẹn gánh lên trên. Viên Hương Cầm không ngờ Chu Hồng Ngọc và Liễu Phượng lại vô tình như vậy, nhất thời không biết phải làm sao, nước mắt lã chã rơi. Lâm Phinh Đình không khóc, cô ta đang quan sát Lâm Vãn Tinh. Cô ta muốn biết Lâm Vãn Tinh sẽ làm thế nào. Nếu Lâm Vãn Tinh gánh, thì cô ta cũng gánh. Nếu Lâm Vãn Tinh lười biếng, thì cô ta sẽ theo, cùng lắm là bị phê bình chung. Lâm Phinh Đình không ngờ, hành động của nhóm Lâm Vãn Tinh lại hoàn toàn nằm ngoài dự đoán của cô ta. Ban đầu, Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều mỗi người cầm 2 cái đòn gánh đứng một bên, nhìn Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc đào đất. Sau khi Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc xúc đầy nửa 8 cái sọt đất, 4 người trong nhóm họ lập tức mỗi người gánh lên một gánh, cùng nhau đi lên trên đập. Vì chỉ gánh nửa gánh đất, Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều chỉ hơi tốn sức một chút, vẫn có thể chịu đựng được. Thực ra, một lần chỉ gánh nửa gánh đất cũng có rất nhiều người làm. Đây cũng là điều mà các cán bộ cho phép. Dù sao mỗi ngày cũng là nhiệm vụ 60 gánh đất, chỉ cần gánh đủ là được. Tuy nhiên, một nhóm như nhóm của Lâm Vãn Tinh, đoàn kết như vậy. Hơn nữa, Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc còn cố tình giúp đỡ Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều. Đây là lần đầu tiên thấy. Không chỉ Lâm Phinh Đình ngạc nhiên, mà những người khác cũng đều ngạc nhiên. Đương nhiên, đối với những nữ thanh niên trí thức sức yếu của thôn Tiểu Tuyền mà nói, phần nhiều là ngưỡng mộ, họ bây giờ ngưỡng mộ chết đi được Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều. Họ cảm thấy cứ theo tình hình này, Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều sẽ sớm chuyển đến ở nhà thuê của Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc. Hành động của Lâm Vãn Tinh khiến Lâm Phinh Đình vô cùng ngạc nhiên, nhưng cũng đã mở ra một lối suy nghĩ cho cô ta và Viên Hương Cầm. Hai người họ cũng quyết định
gánh từng nửa gánh một. Nhưng lúc đào đất mới phát hiện lớp đất cứng dưới đáy đập rất khó đào. Họ phải tốn rất nhiều sức mới cạy ra được một cục nhỏ. Hu hu, thật sự quá khó. Họ muốn khóc. Những thanh niên trí thức mới đến không có sức gánh cũng không có sức đào như họ, còn có rất nhiều. Một số nam thanh niên cũng không khá hơn họ là bao. Nhưng ai cũng ngoan ngoãn, vừa âm thầm rơi lệ, vừa âm thầm làm việc. Không có ai gây rối. Đối với nhiều thanh niên trí thức mới đến mà nói, nửa ngày này không khác gì một cơn ác mộng. Khó khăn lắm mới chịu đựng được đến tối. Một số người suy sụp khóc lớn. Một số người, bao gồm cả Lâm Phinh Đình, bắt đầu giở trò. Họ vừa phát hiện có một số thôn người nấu cơm là cố định, cho nên nghĩ cách đi nấu cơm thôi. Lâm Phinh Đình tìm đến Lưu Phúc. Nhân lúc anh ta đi một mình, cô ta chạy đến chặn đường. Sợ anh ta hiểu lầm cô ta muốn quyến rũ mình, cô ta hạ thấp giọng, đi thẳng vào vấn đề. Tôi có cách tìm cho anh một công việc, nếu anh có hứng thú, chúng ta đến một bên nói chuyện chi tiết. Lưu Phúc quả thật suýt nữa đã hiểu lầm Lâm Phinh Đình. Tuy nhiên, anh ta không có hứng thú với cô ta hiện tại. Một thứ đồ bẩn thỉu đã bị Tống Hướng Tiền và Hoàng Vĩ Trung, thậm chí nhiều người khác ngủ qua, anh ta không dám động vào. Nhưng nếu cô ta thật sự đến quyến rũ anh ta, cũng không phải là không có chút tự hào. Lưu Phúc vốn định sỉ nhục Lâm Phinh Đình một trận rồi đuổi cô ta đi. Không ngờ, cô ta lại nói ra một câu kinh thiên động địa như vậy. Mắt anh ta sáng rực lên. Công việc, ai mà không muốn. Lưu Vĩnh Vượng lợi hại như vậy, cũng chỉ kiếm được một công việc cho đứa con trai út ruột thịt của mình. Những người khác đều bó tay, huống chi là đứa cháu trai như anh ta. Chỉ là, Lâm Phinh Đình thật sự có bản lĩnh này sao? Lưu Phúc có chút nghi ngờ, nhưng rất nhanh đã nghĩ thông suốt. Cô ta chắc không có gan lừa anh ta. Hơn nữa cô ta và Hoàng Vĩ Trung có một chân. Đây chắc là lời hứa của Hoàng Vĩ Trung với cô ta. Được, cô muốn đến đâu nói chuyện. Lâm Phinh Đình nhìn xung quanh, chỉ vào một khoảng đất trống không xa. Đến đó đi. Đến nơi, Lâm Phinh Đình lập tức nói, công việc này vốn dĩ là để dành cho tôi. Nhưng ở đây có quy định, trừ khi có lý do đặc biệt, thanh niên trí thức xuống nông thôn chưa đủ 1 năm, không được phép về thành phố. Tôi không đợi được lâu như vậy, cho nên tôi muốn anh giúp tôi có được suất giáo viên tiểu học trong thôn. Ngoài ra, sau này đi làm đều phải giao cho tôi việc nhẹ nhàng. Thấy sắp có công việc trong tay, tâm trạng Lưu Phúc rất tốt, anh ta cười gượng nhếch môi, yêu cầu của cô tôi có khả năng làm được, nhưng mà cô có dám đưa công việc cho tôi trước không? Lâm Phinh Đình cười khổ một tiếng, dám nói thật không giấu gì anh, không lâu trước tôi đã cứu một bà lão có con trai rất có năng lực, bà ấy bây giờ đã nhận tôi làm con gái nuôi, hứa sẽ cho tôi một công việc bất cứ lúc nào. Anh có thể giả làm đối tượng của tôi trước, để có được công việc này. Đương nhiên, nếu sau này anh nuốt lời, tôi cũng sẽ khiến họ thu hồi lại công việc của anh. Ha! Lưu Phúc cười quái dị vài tiếng, lạnh lùng hỏi, Lâm Phinh Đình, cô không phải là thích tôi nên cố tình dùng cách này để bám lấy tôi chứ? Lâm Phinh Đình không ngờ Lưu Phúc lại tự luyến như vậy, suýt nữa thì tức nổ phổi. Tuy nhiên, cô ta rất nhanh đã bình tĩnh lại. Cô ta không chút do dự giơ tay thề, tôi thề tuyệt đối không có ý đồ bất chính với Lưu Phúc, nếu nói dối, xin trời phạt tôi mãi mãi xui xẻo. Lâm Phinh Đình cũng là tức quá rồi, nên lời thề rất độc. Đến khi cô ta muộn màng nhận ra, thì vô cùng hối hận. Tuy nhiên cô ta đúng là không ưa Lưu Phúc, không có ý đồ bất chính với anh ta, cho nên dùng cái gì để thề cũng không sao. Nhìn thấy sự quyết liệt của Lâm Phinh Đình, Lưu Phúc cuối cùng cũng tin cô ta, nhưng cũng có chút tức giận con tiện nhân này, dựa vào đâu mà coi thường anh ta. Tuy nhiên, công việc quan trọng, những chuyện khác sau này hãy nói. Anh ta giả vờ do dự, có thể biết là công việc gì không? Nghe anh ta hỏi vậy, Lâm Phinh Đình có chút đắc ý, bao gồm cả bệnh viện và cửa hàng Cung Tiêu, những công việc bình thường trong huyện đều được. Tôi vốn định đến cửa hàng Cung Tiêu làm nhân viên bán hàng, anh muốn làm gì? Lưu Phúc không ngờ chiếc bánh mà Lâm Phinh Đình vẽ ra lại lớn như vậy, nhất thời không biết phải chọn thế nào. Một lúc lâu sau, anh ta mới thăm dò hỏi, bệnh viện thế nào? Đến bệnh viện làm việc khác tôi có thể không được, nhưng phát thuốc thì tôi có thể. Lưu Phúc sở dĩ chọn bệnh viện là vì biết phúc lợi của bệnh viện đặc biệt tốt. Còn anh ta, tuy chưa từng học y, nhưng lớn lên ở vùng núi, ai mà không biết chút ít về dược liệu. Vu Thục Lan trước đây đã từng giới thiệu công việc này cho Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình không thích bệnh viện nên không để ý. Tuy nhiên, điều này cho thấy Vu Thục Lan và Hứa Hữu Chí có khả năng đưa Lưu Phúc vào phòng thuốc của bệnh viện. Cô ta lập tức gật đầu, mẹ nuôi tôi trước đây đã giới thiệu công việc này cho tôi, không có gì bất ngờ, chắc là không có vấn đề gì. Vậy được, vậy chúng ta hợp tác vui vẻ. Lưu Phúc bây giờ thật sự rất vui. Một công việc tốt có nghĩa là một người vợ tốt, một gia đình vợ tốt, một tương lai tốt. Anh ta đúng là gặp may rồi. Anh ta hoàn toàn không để tâm đến câu nói phải giả làm đối tượng của Lâm Phinh Đình, cứ tưởng chỉ cần lúc đi gặp mẹ nuôi của Lâm Phinh Đình thì giả vờ một chút là được. Anh ta nhìn đám đông không xa, nhỏ giọng nói, bây giờ tôi đi tìm bác cả tôi, nếu thuận lợi,
Tiếp theo cô cũng sẽ làm người ghi chép của thôn chúng ta. Nếu không thuận lợi, cô ít nhất cũng có thể giúp nấu cơm, như vậy được không? Lâm Phinh Đình vội vàng gật đầu, được à, phải rồi, có thể giúp tôi đổi một cái lều khác không, ở đó gần nhà vệ sinh quá, hôi quá. Lưu Phúc nhất thời khó xử, cái này tôi tạm thời không có cách nào, nhưng mà chỉ cần lều khác có chỗ trống tôi sẽ lập tức chuyển cô qua. Lâm Phinh Đình không cam tâm, nhưng cũng chỉ có thể đồng ý. Được. Bên này, Triệu Nhị Nha kéo Lâm Vãn Tinh sang một bên nói chuyện. Triệu Nhị Nha vui mừng hớn hở, Vãn Tinh, chị đã nói với ba chồng chị rồi, bắt đầu từ ngày mai, em và chị Nhị Ni, còn có thím hai của chị nữa, sẽ cùng nhau nấu cơm cho mọi người. Triệu Nhị Nha thật lòng tốt với Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh hiểu, nhưng cô biết, thím hai trong miệng Triệu Nhị Nha là mẹ của Lưu Hương. Cũng biết, những người nấu cơm đều là người có quan hệ với nhà họ Lưu. Nếu cô không có sức gánh đất, có lẽ sẽ đồng ý. Nhưng bây giờ, gánh đất đối với cô mà nói, hoàn toàn không thành vấn đề. Nếu không phải Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều quá yếu ớt, cô thật là đang đi nghỉ dưỡng. Cô giả vờ do dự một lúc, rồi lắc đầu nói, em sức khỏe, không thấy gánh đất vất vả, nhưng mà chị có thể nói với đại đội trưởng và những người khác, cho phép chúng em và nhóm anh Thẩm Việt mỗi ngày được nghỉ sớm 1 tiếng để lên núi gần đó săn bắn, cải thiện bữa ăn cho mọi người được không ê? Chị yên tâm, chúng em sẽ không làm ít việc, chúng em sẽ gánh đủ 60 gánh đất trước. Ăn cơm tập thể có thể phong phú đến mức nào? Lần này cũng vậy, trước đây cũng vậy, những bữa cơm tập thể khi đi làm công như thế này đều là bánh ngô bột ngô trộn ngũ cốc và canh rau thập cẩm. Không chỉ hương vị không ra gì, mà còn chỉ được ăn no 7 phần. Cộng thêm buổi tối ngủ không ngon. Mỗi lần đi làm công về, ai cũng sẽ gầy đi 2 vòng. Triệu Nhị Nha cũng không ngoại lệ. Cô thầm nghĩ, lần trước Lâm Vãn Tinh và bạn của cô ấy đã săn được một con lợn rừng béo. Nếu lần này cũng có thể, vậy thì những ngày sắp tới sẽ không khó khăn nữa. Triệu Nhị Nha lập tức còn sốt ruột hơn cả Lâm Vãn Tinh. Cô trợn to đôi mắt sáng ngời nói với Lâm Vãn Tinh, bây giờ chị đi hỏi ngay, em về lều đợi trước đi. Triệu Nhị Nha đối với Lâm Vãn Tinh thật sự rất quan tâm. Trực tiếp cho Lâm Vãn Tinh, Triệu Nam Trúc, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều cùng cô ở trong chiếc lều tốt nhất. Bởi vì, Thẩm Việt bây giờ là đối tượng của Lâm Vãn Tinh, lều được sắp xếp cũng rất tốt. Lâm Vãn Tinh cười cười, quay về lều cùng Triệu Nam Trúc nằm nghiêng nói chuyện nhỏ. Triệu Nhị Nha rất nhanh đã quay lại, mặt mày đầy vẻ buồn bã. Cũng không tránh mặt những người khác, trực tiếp nói, Tinh Tinh, chị nghĩ các em vẫn nên từ bỏ đi, bởi vì họ tuy đã đồng ý, nhưng có điều kiện rất hà khắc, chị nghĩ các em không làm được, cho nên thôi đi. Lâm Vãn Tinh chớp chớp mắt mấy cái, chị cứ nói điều kiện của họ là gì trước đi. Triệu Nhị Nha do dự một lúc, rồi khổ sở mở lời, họ nói, các em có thể mỗi ngày nghỉ sớm 2 tiếng, mỗi ngày gánh ít đi 10 gánh đất, nhưng các em phải mỗi ngày nộp lên hơn 10 cân thịt săn, nếu không, sau này không được phép đi nữa, và phải bù lại số đất đã gánh thiếu của ngày hôm trước. Giọng Triệu Nhị Nha ngày càng nhỏ, có vẻ rất sợ Lâm Vãn Tinh tức giận. Lâm Vãn Tinh nghe xong lại cười, chị Nhị Nha, lời họ nói không có gì sai cả, nếu không có thu hoạch, những người khác chắc chắn sẽ không phục, chắc chắn sẽ học theo chúng em. Cho nên, chị đừng cảm thấy không tốt, chúng em bằng lòng chấp nhận. Triệu Nhị Nha lại mặt mày tức giận, không phải chị cảm thấy, mỗi ngày 10 cân thịt săn yêu cầu quá cao, chị xin họ chỉ cần 5 cân, họ không chịu thật quá đáng. Lâm Vãn Tinh, cô phải nói thế nào đây, mỗi ngày nộp lên 10 cân thịt săn thật sự không nhiều. Tuy nhiên, điều này lại nhắc nhở cô một chuyện. Cô cười nói, chúng em có tổng cộng 8 người mà, chắc là không khó, nhưng mà chị Nhị Nha, chị có thể đi hỏi giúp chúng em, săn được nhiều có thưởng không, ví dụ lỡ như ngày mai chúng em không cẩn thận săn được một con lợn rừng, những ngày sau cũng cần phải mỗi ngày nộp lên hơn 10 cân thịt săn sao, nếu như vậy, có phải là không công bằng không, hay là đổi thành 5 ngày thanh toán một lần, chúng em mỗi 5 ngày nộp đủ 50 cân thịt săn coi như chúng em đạt tiêu chuẩn. Triệu Nhị Nha chớp chớp mắt mấy cái rồi gật đầu lia lịa, chị thấy được, chị đi nói ngay à, phải rồi, lỡ như trong vòng 5 ngày các em không nộp đủ thịt săn, đến lúc đó chị sẽ tìm người giúp các em gánh đất không đúng, chị phải nói rõ với họ, thiếu bao nhiêu cân thịt thì bù lại bấy nhiêu gánh đất, như vậy các em sẽ không bị thiệt thòi quá. Trong chiếc lều này có tổng cộng 20 chỗ ngủ. Ngoài 4 người Lâm Vãn Tinh và Triệu Nhị Nha, 15 người còn lại cũng đều ở đó. Họ trước đó chỉ im lặng lắng nghe, lúc này đều tươi cười lấy lòng Lâm Vãn Tinh. Cô Lâm, chỉ cần các cô tìm được 10 cân thịt săn, đến lúc bị phạt gánh đất, tôi nhất định sẽ đến giúp các cô. Chỉ cần các cô có thể cho tôi ăn được 3 miếng thịt lớn trong mấy ngày này, lúc các cô bị phạt gánh đất, tôi cũng sẽ đến giúp. Lâm Vãn Tinh, Triệu Nhị Nha rất nhanh đã quay lại. Khác với vẻ lo lắng lúc nãy, lần này cô tươi cười hớn hở, Tinh Tinh, ba chồng chị và những người khác đã nói, nếu ngày mai các em tìm được hơn 50 cân thịt săn, những ngày sau, cho phép các em không đi làm, chuyên tâm săn bắn. Đương nhiên, nếu không có may mắn đó, cũng đồng ý 5 ngày thanh toán một lần. Lâm Vãn Tinh,
Cô vốn định 4 ngày đầu cứ tìm bừa một ít, đến ngày thứ 5 mới ra tay. Bây giờ xem ra, để sau này không phải đi làm nữa, ngày mai phải làm một phố lớn. Sáng sớm hôm sau, Lâm Phinh Đình chính thức gia nhập đội nấu ăn. Tuy phải dậy sớm hơn những người khác một tiếng, nhưng thực đơn đơn giản, chỉ có canh rau và bánh ngô 2 món. Mấy ngày nay thời tiết chuyển lạnh, mấy người lớn tuổi tương đối sợ lạnh, đã chiếm hết việc trông bếp, trông nồi. Lâm Phinh Đình và 2 người trẻ khác phụ trách rửa rau. 2 người rửa rau còn lại vô cùng ghét công việc lạnh tay này. Lâm Phinh Đình lại đầy vẻ may mắn cô ta không biết nấu ăn, cũng không biết trông bếp, chỉ biết rửa rau. Lúc ăn sáng, Lâm Phinh Đình vô cùng mong chờ vẻ mặt ngưỡng mộ của Lâm Vãn Tinh sau khi thấy cô ta nhận được một công việc tốt. Nào ngờ lại nghe tin, nhóm 8 người của Lâm Vãn Tinh chiều nay bắt đầu đi săn, lập tức tức đến điên người. Dân làng có thể không biết, nhưng cô ta và các thanh niên trí thức khác đều biết, Lâm Vãn Tinh có tuyệt kỹ bắt thỏ và chuột đồng. Nhóm 8 người của Lâm Vãn Tinh một ngày, dù chỉ là 2-3 tiếng, nộp 10 cân thịt săn, quả thực là đang cho họ nghỉ phép. Lâm Phinh Đình rất muốn đi phá đám, nhưng biết tình hình hiện tại rất dễ bị phản phệ. Tuy nhiên, không phá được thì tham gia thôi. Cô ta nhân lúc không ai để ý, lén lút nói với Lưu Phúc, Lâm Vãn Tinh rất giỏi bắt chuột đồng và thỏ. Tôi đề nghị lát nữa anh đi theo cô ta, đến lúc đó cũng có thể chia một phần. Lưu Phúc nheo mắt, được, tôi hiểu rồi. 3 giờ chiều, nhóm người Lâm Vãn Tinh tan làm chuẩn bị đi săn. Triệu Nhị Nha và Lưu Phúc cùng nhau đi đến. Triệu Nhị Nha kéo Lâm Vãn Tinh sang một bên, hạ thấp giọng ngại ngùng nói, có người cử Lưu Phúc đến giám sát các em, chị không cản được, quyết định cũng đi theo. Như vậy có chị ở đây, anh ta không dám tùy tiện sai bảo các em. Triệu Nhị Nha quá hiểu Lưu Phúc, biết anh ta rất dễ xảy ra xung đột với nhóm người Lâm Vãn Tinh, thậm chí sau đó còn đi mách lèo. Lâm Vãn Tinh biết ý tốt của cô, vội vàng cảm ơn chị Nhị Nha, lát nữa chị đi sát theo em sẽ nói cho chị bí quyết bắt chuột đồng và thỏ. Dù sao cô cũng sẽ không ở đây lâu, không cần thiết phải giữ những kỹ năng này quá chặt. Triệu Nhị Nha tuy là con dâu ruột của Lưu Vĩnh Vượng, nhân phẩm cũng không phải là đặc biệt tốt, nhưng quả thật biết ơn. Chỉ riêng điểm này, Lâm Vãn Tinh cảm thấy có thể tiếp tục lôi kéo cô. Quả nhiên, Triệu Nhị Nha không từ chối, nhưng trong mắt đầy vẻ biết ơn chân thành. Tinh Tinh, chị thật sự muốn học những thứ này, vậy thì chị không khách sáo với em nữa. Nhưng, em yên tâm, chị sẽ không chiếm hời của em không, chị nhất định sẽ báo đáp em. Triệu Nhị Nha đã nghĩ ra cách báo đáp Lâm Vãn Tinh rồi, trước tiên sắp xếp cho cô vào tiểu học làm giáo viên, sau này cơ hội chín muồi sẽ để Lâm Vãn Tinh làm sinh viên đại học công nông binh, hoặc là về thành phố. Tuy nhiên, trước khi sự việc thành công, không nên nói ra trước, lỡ có gì bất ngờ, không làm được, ngược lại sẽ khó xử. Lâm Vãn Tinh cứ tưởng cái gọi là cảm ơn của Triệu Nhị Nha chẳng qua là đồ ăn, tiền bạc, không để tâm, dễ nói, chúng ta không nói chuyện này trước, trời không còn sớm, chúng ta mau đi thôi. Được, hy vọng hôm nay chúng ta may mắn. Hôm nay may mắn, báo hiệu ngày mai không cần đi làm, mọi người đều âm thầm cầu nguyện. Lâm Vãn Tinh cũng đang cầu nguyện. Tuy nhiên, cô cầu nguyện là hôm nay bắt được nhiều chuột đồng, tốt nhất là không gặp phải con mồi lớn, để tránh Lưu Phúc nếm được vị ngọt, ngày mai lại tiếp tục đi theo. Cô đã sớm nhìn ra, Lưu Phúc sợ bẩn, sợ khổ, sợ mệt, nếu hôm nay chỉ bắt được chuột đồng, sau này anh ta sẽ không đi theo nữa. Thiệu Thượng Văn vốn cũng ghét Lưu Phúc đi theo, thậm chí đã có ý định bãi công, là Thẩm Việt đã lén lút dùng lý lẽ giống như Lâm Vãn Tinh để an ủi anh, và dặn dò anh và Phương Tranh, hôm nay nếu phát hiện hang thỏ, nhất định phải giả vờ không nhìn thấy. Có Triệu Nhị Nha điều phối, hôm nay mọi việc đều thuận lợi, chủ yếu là Lưu Phúc không gây chuyện. Cũng không biết có phải là lời cầu nguyện của Lâm Vãn Tinh có hiệu quả không. Sau 3 tiếng đồng hồ, mọi người đã bắt được hơn 100 con chuột đồng, 3 con thỏ béo. Lúc mang về, người của thôn Tiểu Tuyền ai cũng vui mừng hớn hở. Lưu Vĩnh Vượng lập tức cho người hầm thỏ để thêm món, và vung tay một cái, nói với nhóm 8 người của Lâm Vãn Tinh, tuy chỉ có hơn 30 cân, chưa đủ 50 cân, nhưng cũng rất tốt rồi. Chúng tôi quyết định, ngày mai các cô cậu không cần đi làm, toàn tâm toàn ý đi săn. Đây là chuyện tốt. Lâm Vãn Tinh đang định đồng ý, Lưu Phúc đột nhiên đến lớn tiếng nói, chủ nhiệm ô của xã nói, thịt săn chúng ta chỉ được giữ lại 1/10, số còn lại phải nộp công. Mọi người, đám đông im lặng một lúc, những người phụ nữ nông dân của thôn Tiểu Tuyền bắt đầu chửi bới. Dựa vào đâu mà cướp đồ của chúng tôi? Chỉ giữ lại 1/10 điều này có khác gì cướp hết không? Thịt đến miệng bà đây mà cứ thế bay mất quá đáng. Những người này nhất thời tức giận, nói năng không kiêng nể. Những người bình tĩnh hơn vội vàng bịt miệng họ lại. Lưu Vĩnh Vượng cũng ỉu xìu, đồ đạc đều là của tập thể, đúng là cần phải nộp công, tôi cũng không có cách nào, chỉ có thể như vậy thôi, may mà, đồ cũng đủ nhiều. Lưu Phúc chỉ huy người lấy đi 9/10 thịt săn định đi, Lâm Vãn Tinh đột nhiên nói, nộp thịt săn, theo quy định,
có thể đổi lấy công điểm đúng không, nhưng mà chúng tôi có thể không cần công điểm, đổi lấy một ít gạo và rau được không? Lời của Lâm Vãn Tinh đã nhắc nhở những người khác, lập tức đám đông phẫn nộ. Không đúng, trước đây nộp thịt săn, chỉ cần nộp một nửa, dựa vào đâu lần này lại phải nộp 9/10, chúng tôi không phục. Đúng vậy, không có quy định như vậy, chúng tôi không đồng ý. Lần này, gần như tất cả người của thôn Tiểu Tuyền đều mất bình tĩnh, cả nam lẫn nữ, đều lớn tiếng la hét. Lưu Phúc lập tức hoảng loạn. Thực ra, cán bộ xã chỉ bảo anh ta nộp một nửa và có công điểm tương ứng. Là anh ta vì muốn lấy lòng cán bộ xã nên cố tình giở trò này. Kế hoạch đổ bể, anh ta tức đến hộc máu, nhưng biết chuyện này không thể làm ầm ĩ đến chỗ cán bộ xã, nếu không anh ta sẽ thảm. Anh ta vội vàng giải thích, lời này không phải là do chủ nhiệm Ô đích thân nói, là một người dân làng thôn Tú Miêu truyền lại cho tôi đoán là anh ta ghen tị chúng ta có thịt ăn nên cố tình phá đám. Nếu không các người nghĩ xem, chủ nhiệm Ô là người chính trực như vậy, không thể làm ra chuyện quá đáng như thế. Nhưng mà, tôi nghĩ người của thôn Tú Miêu kia tuy có sai, nhưng đây là địa bàn của thôn Tú Miêu, chúng ta thực ra cũng nên biếu họ một ít thịt. Lời của Lưu Phúc đã thành công lừa được mọi người. Lưu Vĩnh Vượng im lặng một lúc, thế này đi, tôi đích thân đi một chuyến. Lưu Vĩnh Vượng nói xong liền đi. Lưu Phúc vội vàng đi theo. Trên đường, anh ta nói ra suy nghĩ nhỏ nhen của mình cho Lưu Vĩnh Vượng, lập tức bị cốc cho một cái vào đầu. Mày là đồ ngu, tao chưa từng dạy mày. Hễ là món hời có rủi ro lớn thì không được chiếm sao, còn hôm nay, tại sao mày cứ phải đi theo nhóm Lâm Vãn Tinh? Mày có biết, nước trong quá thì không có cá không? Tao dám nói, hôm nay nếu không phải mày đi theo, thu hoạch của họ có thể nhiều hơn ít nhất 3 lần. Lưu Phúc không khỏi ấm ức, vậy lúc đó sao ông không ngăn tôi? Lúc đó nhiều người như vậy, tao không phải là phải giữ thể diện cho mày sao mày à? Thật sự càng ngày càng làm tao thất vọng. Lưu Phúc, anh ta hối hận vô cùng, nhưng không trách mình, chỉ trách Lâm Phinh Đình, đều là do cô ta xúi giục. Biết chuyện không liên quan đến chủ nhiệm Ô, Lưu Vĩnh Vượng chửi 2 câu, rồi lại vui vẻ, nhớ kỹ, lát nữa, cùng tao khen ngợi nhóm Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt cho thật tốt, nhớ là phải đặt công lao lên người họ, tuyệt đối không được tự mình tham công. Còn nữa, sau này không được phép đi theo họ săn bắn nữa, nhưng có thể phát triển Thiệu Trường Quốc làm tai mắt của mày. Lưu Phúc, gừng càng già càng cay, anh ta bây giờ thật sự phục rồi. Chủ nhiệm Ô nghe nói nhóm người Lâm Vãn Tinh chủ động đi săn để cải thiện bữa ăn cho mọi người, còn yêu cầu đổi thịt săn nộp lên lấy lương thực, mặt mày đầy vẻ hài lòng. Không ngờ thôn Tiểu Tuyền của các anh năm nay lại có một tấm gương tốt như vậy. Tôi đồng ý với các anh, ngày mai sẽ cho người mang lương thực đến cho các anh. Đến lúc đó tôi sẽ đích thân đến gặp họ. Lưu Phúc, không ngờ một chuyện nhỏ như vậy, chủ nhiệm Ô lại khen cả thôn Tiểu Tuyền. Xem ra, thôn Tiểu Tuyền vẫn có khả năng được chọn là tập thể xuất sắc. Lưu Vĩnh Vượng thật cao tay, anh ta phải tiếp tục theo học hỏi. Đạt được điều mình muốn, Lưu Vĩnh Vượng mặt mày hớn hở. Sau khi quay về, ông ta đích thân báo tin vui này cho Lâm Vãn Tinh. Cán bộ xã đã khen các cô cậu rồi, họ còn đồng ý đổi thịt săn nộp lên lấy lương thực. Còn nữa, chủ nhiệm Ô và những người khác trưa mai sẽ đến gặp các cô cậu. Các cô cậu nhớ trưa mai về sớm một chút. Mọi người cứ tưởng chủ nhiệm Ô là người xấu, không ngờ lại là người tốt. Lâm Vãn Tinh mấy ngày nay vẫn luôn tiếc nuối một chuyện kiếp trước, vì 10 ngày sau có mưa lớn, đập chứa nước đã không thể hoàn thành. Sau đó mùa hè năm sau, liên tiếp có mưa bão, đập chứa nước Dở Giang không phát huy được tác dụng, mấy thôn lân cận thiệt hại nặng nề, còn chết mấy người. Ý định ban đầu của cô là sau này tìm một cơ hội, lén lút dùng sức mạnh không gian để mở rộng đập chứa nước, thậm chí là khơi thông các tuyến đường thủy gần đó. Bây giờ đột nhiên nghĩ ra một điểm, có lẽ có thể thử nói chuyện với cán bộ xã về việc làm thế nào để nâng cao hiệu quả xây dựng đập chứa nước, cố gắng xây xong đập trước khi trời mưa. Chỉ là những ý tưởng nâng cao hiệu quả xây dựng đập chứa nước của mình có đúng không? Cô do dự một lúc, quyết định hỏi Thẩm Việt. Dù sao cô và anh bây giờ là quan hệ đối tượng có thể công khai hẹn hò. Ăn cơm xong, Lâm Vãn Tinh gọi Thẩm Việt lại. Anh Thẩm Việt, em có chuyện muốn hỏi anh. Lâm Vãn Tinh cứ tưởng mình gọi rất nghiêm túc, nào ngờ giọng điệu dịu dàng của cô lúc này kết hợp với giọng nói mềm mại của cô lại giống như đang làm nũng. Tuy nhiên, cô và Thẩm Việt là vợ chồng chưa cưới đã đính hôn, như vậy không có gì đáng trách. Mọi người chỉ thấy vui, không khỏi cười ồ lên. Cũng có một số ít người không ưa cô, muốn nói lời cay nghiệt, nhưng trông cậy vào việc cô ngày mai đi săn nên không dám đắc tội. Lâm Vãn Tinh muộn màng nhận ra giọng điệu của mình lúc nãy có chút mập mờ, nhưng cũng không để tâm. Thẩm Việt chỉ có vui mừng. Anh mỉm cười đi theo cô sang một bên, giọng điệu quyến luyến. Chuyện gì vậy? Không phải anh cố tình quyến rũ Lâm Vãn Tinh, mà là tình yêu của anh sắp tràn đầy. Lâm Vãn Tinh chỉ mải mê chuyện xây đập, cứ luôn cúi đầu suy nghĩ, không nghe rõ Thẩm Việt nói gì, giọng điệu thế nào. Thẩm Việt nhận ra điều này, buồn bực không thôi.
nhưng càng lo lắng hơn là cô đã gặp phải vấn đề gì khó khăn. Anh do dự một lúc, rồi dùng ngón tay khẽ chạm vào ngón tay cô, nhỏ giọng hỏi, sao vậy, gặp phải chuyện gì khó khăn à? Ngón tay ấm áp của Thẩm Việt khiến Lâm Vãn Tinh đột nhiên giật mình. Cô hoàn hồn, nghiêm túc nói, em rất nhạy cảm với độ ẩm không khí. Em phát hiện 2 ngày nay độ ẩm không khí đặc biệt cao. Điều này báo hiệu sắp có một khoảng thời gian dài mưa lớn, nếu lần này đập chứa nước không thể xây xong, sau này xây lại, thời tiết chắc chắn sẽ rất lạnh, sẽ rất khổ, em không muốn chịu khổ, cho nên đang nghĩ làm thế nào để tăng nhanh tiến độ. Lâm Vãn Tinh không dám lấy chuyện mưa bão mùa hè năm sau ra nói, chỉ có thể bịa ra một cái cớ. Đương nhiên, đây không phải là bịa đặt vô căn cứ, đây là nỗi lo của tất cả mọi người khi kiếp trước phải dừng công việc vì trời mưa. Thẩm Việt sững sờ một lúc, sau đó đột nhiên cười, nếu là vì chuyện này thì em không cần phải buồn rầu nữa, bởi vì cấp trên ngày mai sẽ cử người đến giải quyết vấn đề này. Lâm Vãn Tinh ngẩn người, rồi cười hỏi, anh cũng cảm thấy hiệu quả làm việc của mọi người không cao, cho nên đã cố tình báo cáo lên trên. Thẩm Việt gật đầu, đúng vậy, nhưng mà không phải lo trời mưa, mà là vì Tần Phấn và Tống Hoa hôm nay suýt nữa đã bị người ta hại chết. Lâm Vãn Tinh kinh ngạc đến ngây người, có chuyện gì vậy? Ánh mắt Thẩm Việt xa xăm, hôm nay Tần Phấn và Tống Hoa đều bị người ta cố tình xô ngã mấy lần, nếu họ chỉ bị xô ngã 1-2 lần, có thể nói là ngẫu nhiên, liên tiếp mấy lần tuy người xô họ đều khác nhau, nhưng chắc chắn có âm mưu. Lâm Vãn Tinh, những người này lại to gan như vậy sao? Thẩm Việt lắc đầu, họ chắc không biết cấp trên có người bảo vệ Tần Phấn và Tống Hoa, mà những người hôm nay hại Tần Phấn và Tống Hoa chắc chỉ là nhận tiền làm việc. Hoạt động tập thể dễ xảy ra chuyện, hơn nữa cách phân công hiện tại quá không hiệu quả, cho nên tôi đã báo cáo ý kiến của mình lên cấp trên. Lâm Vãn Tinh thở phào nhẹ nhõm, tinh nghịch trêu chọc, anh thấy phân công thế nào mới hợp lý? Thẩm Việt mím môi, hay là em nói trước đi. Lâm Vãn Tinh dừng lại một chút, rồi cười nói, ý kiến của em tương đối đơn giản, chính là người có năng lực thì làm nhiều, nhưng mà người làm nhiều không thưởng công điểm mà thưởng thịt và rau. Thẩm Việt sững sờ một lúc, rồi cười ha hả, đề nghị của tôi cũng là người có năng lực thì làm nhiều, nhưng chỉ dùng công điểm làm phần thưởng, nhưng mà cách của em tốt hơn, được lòng người hơn. Ngày mai tôi sẽ lén lút thông báo với cấp trên. Lâm Vãn Tinh chớp chớp đôi mắt hoa đảo xinh đẹp, mặt mày đầy vẻ trêu chọc, anh không sợ ngày mai chúng ta đi săn tay trắng trở về sao? Thẩm Việt bật cười, ngày mai tay trắng không sao, cứ rời lại là được, tin rằng họ sẽ đồng ý. Lâm Vãn Tinh cười hì hì, không chút keo kiệt mà giơ ngón tay cái lên cho Thẩm Việt. Đến đây dường như không còn gì để nói nữa, nhưng cả hai đều lưu luyến không rời. Thẩm Việt thời gian này vẫn đang suy nghĩ về vấn đề giữa anh và Lâm Vãn Tinh. Anh vốn định cứ từ từ như luộc ếch, đột nhiên lại muốn thử ép cô một chút. Trong lúc Lâm Vãn Tinh đang định tìm chuyện để nói, anh đột nhiên nói một câu, Tinh Tinh, có thể thật sự hẹn hò với anh không? Lâm Vãn Tinh không ngờ anh lại vào lúc này nói ra một câu như vậy, mắt đầy vẻ không thể tin nổi. Thấy cô chỉ kinh ngạc, không có vẻ chán ghét và tức giận, Thẩm Việt trong lòng an ủi. Không dám tiếp tục ép cô, anh giả vờ có chút lo lắng, em không cần phải trả lời anh ngay bây giờ, đợi xây xong đập, anh sẽ tìm em mau về đi, sáng mai chúng ta gặp lại. Lâm Vãn Tinh, cô muốn từ chối Thẩm Việt ngay bây giờ. Nhưng mà, Thẩm Việt không vội muốn câu trả lời, cô từ chối quá vội sẽ làm tổn thương lòng tự trọng của anh ấy đúng không? Tuy không muốn hẹn hò với anh, nhưng cô không muốn sau này họ ngay cả bạn bè cũng không làm được. Cô suy đi nghĩ lại, quyết định cứ giả vờ im lặng trước đã. Cô khẽ một tiếng, rồi vội vã quay về lều. Thẩm Việt nhìn bóng lưng cô, giờ khóc giờ cười. Anh biết, phản ứng này của cô, báo hiệu họ có hy vọng. Nhưng con đường theo đuổi vợ vẫn còn dài. Thật buồn bực. Thẩm Việt không biết rằng, trước khi Lâm Vãn Tinh ngủ, trong đầu cô chỉ toàn nghĩ cách từ chối anh. Sau khi ngủ, cả đêm đều là những giấc mơ nồng cháy điên cuồng cùng anh. Sáng hôm sau, Lâm Vãn Tinh tỉnh dậy, bị cảnh tượng trong giấc mơ đêm qua làm cho kinh ngạc đến ngây người. Đang định suy ngẫm kỹ hơn về ý nghĩa trong đó, bên ngoài đột nhiên một trận kinh hô. Lý Thịnh Niên đêm qua bị người ta trói vào cây đông cứng cả đêm, bây giờ sốt cao không tỉnh. Bác sĩ Tào nói không có cách nào, Lâm Vãn Tinh, cô mau đến xem đi. Lâm Vãn Tinh, cán bộ thôn bảo cô mau đến chữa bệnh cho Lý Thịnh Niên. Lâm Vãn Tinh, mau đi đi, nếu không anh ta lỡ có chuyện gì, danh tiếng của thôn Tiểu Tuyền chúng ta sẽ mất hết. Bên ngoài mọi người liên tục thúc giục. Lâm Vãn Tinh chỉ mong Lý Thịnh Niên mau chết đi, cũng không quan tâm đến danh tiếng của thôn Tiểu Tuyền. Nhưng, cô không muốn vì vậy mà ảnh hưởng đến tiến độ xây đập. Cô vội vàng dậy đi ra ngoài. Buổi tối mọi người đều mặc nguyên quần áo đi ngủ, Lâm Vãn Tinh cũng không ngoại lệ, 3 chân 4 cẳng đi giày tất vào, rồi ra ngoài để người ta dẫn đường. Lý Thịnh Niên đã được đưa về lều. Lâm Vãn Tinh vào lều của anh ta phát hiện, ở đây ngoài anh ta đang sốt cao mặt đỏ bừng,
Còn có Tống Hướng Tiền và hai cha con bác sĩ chân đất già của thôn là Tào Đại Hữu. Tào Đại Hữu đã gần 60, nhà mấy đời đều là lang y lang thang. Bây giờ ông là bác sĩ chân đất của thôn, nhận trợ cấp của xã. Tuy nhiên, ông nghe bình thường, nhưng lại là người câm. Trước đây khi cha ông còn sống, ông chỉ là người phụ tá. Sau khi cha mất, là người con trai 16 tuổi của ông bây giờ là Tào Thanh làm người phiên dịch cho ông. Tào Thanh cũng không thích nói chuyện, bình thường giúp Tào Đại Hữu hỏi bệnh cũng rất kiệm lời. Lâm Vãn Tinh kiếp trước kiếp này không có nhiều giao tiếp với họ. Trong ấn tượng của cô, hai cha con này rất thật thà, cực kỳ trung thực. Cô nhìn rõ tình hình trong lều, vốn định chào hỏi hai cha con nhà họ Tào. Nhưng họ vừa nhìn thấy cô, lập tức lùi ra ngoài như tránh dịch bệnh. Lâm Vãn Tinh, thật cạn lời. Lúc này, Tống Hướng Tiền có chút nịnh nọt mở lời. Vãn Tinh, thuốc hạ sốt của bác sĩ Tào không có tác dụng với anh ta, em mau xem cho anh ta đi. Lâm Vãn Tinh không thèm để ý đến Tống Hướng Tiền. Cô lấy một miếng vải đặt lên cổ tay Lý Thịnh Niên để bắt mạch, phát hiện anh ta chỉ bị cảm lạnh một chút, không có vấn đề gì lớn. Thế là mắt đảo một vòng, không vui nói với Tống Hướng Tiền, anh ta cơ thể yếu ớt, bây giờ tình hình có chút khó khăn, tôi không chắc chữa khỏi được. Tôi nghe nói, Tần Phấn và Tống Hoa mới đến đều là giáo sư y khoa, hay là tìm họ đến xem thử. Mùa đông dễ bị cảm lạnh. Đợi dân làng thôn Tiểu Tuyền được chứng kiến y thuật của Tần Phấn và Tống Hoa, tin rằng những ngày sắp tới của hai người này sẽ thoải mái hơn một chút. Tống Hướng Tiền ở đây canh chừng Lý Thịnh Niên, không phải vì họ bây giờ quan hệ tốt, là Lưu Vĩnh Vượng đã ra lệnh, bắt anh ta là đội trưởng phải trông chừng Lý Thịnh Niên cho thật tốt, tuyệt đối đừng để anh ta cứ thế mà chết. Chỉ cần Lý Thịnh Niên không chết, quản Tần Phấn và Tống Hoa là thân phận gì. Tống Hướng Tiền không nói hai lời đã tìm một nam thanh niên trí thức đi gọi Tần Phấn và Tống Hoa. Tần Phấn và Tống Hoa có lòng nhân từ của người thầy thuốc, hơn nữa bây giờ lại là tầng lớp thấp nhất trong chuỗi thức ăn, chớp mắt họ đã đến. Đến cũng không làm màu mè, lập tức kiểm tra các kiểu cho Lý Thịnh Niên. Sau đó, Tống Hoa lấy ra một chiếc khăn tay cũ, nhanh chóng mở ra, châm cứu cho Lý Thịnh Niên một cách điêu luyện, khiến mọi người trầm trồ khen ngợi. Đối với Tống Hoa và Tần Phấn đều thêm vài phần kính trọng. Lâm Vãn Tinh thấy ở đây đã không còn việc gì của mình, liền lén lút chuồn đi. Lâm Vãn Tinh và nhóm 8 người của Thẩm Việt ăn sáng xong liền đi săn. Hôm nay Lưu Phúc và Triệu Nhị Nha đều không đi theo. Lâm Vãn Tinh vốn đã định hôm nay làm một phố lớn. Bây giờ, có Thẩm Việt và cấp trên của anh chống lưng, cô quyết định lấy ra thêm một ít nước linh tuyền, cố gắng hôm nay kiếm được 2 con lợn rừng lớn. Đương nhiên, đến nhiều hơn cô cũng không sợ, trực tiếp thu vào không gian là được. 8 người đi vào trong, vừa đi vừa tìm những hang thỏ hôm qua cố tình không động đến. Chưa đầy 3 tiếng, đã bắt được hơn 20 con thỏ béo. Những người khác vô cùng hài lòng với thu hoạch này. Nào ngờ, Lâm Vãn Tinh thấy thời cơ đã chín mùi, lén lút rắc một ít nước linh tuyền ở thung lũng gần đó. Mùi hương của nước linh tuyền, người không ngửi thấy, nhưng động vật dường như rất nhạy cảm. Chưa đầy 10 phút, hơn 10 con lợn rừng cùng nhau lao về phía này. Lâm Vãn Tinh cũng nhiều quá rồi đi. Hơn nữa, tại sao lại đến cùng một lúc? Điều này khiến cô thu thế nào đây? Chắc chắn rồi, tôi đã sẵn sàng tiếp tục công việc biên tập. Dưới đây là bản dịch đã được hoàn thiện theo đúng các yêu cầu của bạn. Lâm Vãn Tinh cạn lời đến muốn khóc. Những người khác cũng đều bị dọa sợ. Thẩm Việt cũng không ngoại lệ. Anh nhanh trí nhìn xung quanh, xác định chạy trốn chính là tìm chết, lập tức hét lên với mọi người, mau lên cây, nhiều lợn rừng như vậy, không trốn được đâu, mau đồ đạc không cầm được thì vứt đi trước. Anh vừa hét, vừa không chút do dự ôm lấy Lâm Vãn Tinh bên cạnh, đưa cô lên một cây đa lớn bên cạnh, cũng không quan tâm tay anh đang vịn vào đâu của cô. Trong tình thế nguy cấp này, Lâm Vãn Tinh cũng không nghĩ nhiều. Cô vừa nhanh nhẹn trèo lên cao, vừa quan sát tình hình của những người khác. Triệu Nam Trúc thời gian trước đã học trèo cây với Dư Hồng Hà, nghe thấy tiếng hét của Thẩm Việt, lập tức như một con khỉ trèo lên một cây lớn cách Lâm Vãn Tinh 5 mét. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều không biết trèo cây, nhưng họ may mắn, vừa hay đang ở cùng với Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh, Thiệu Trường Quốc, những người biết trèo cây. So với Lâm Vãn Tinh, Thẩm Việt và Triệu Nam Trúc, họ ở xa bầy lợn rừng hơn. Khi bầy lợn rừng xông đến dưới gốc cây đa nơi Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt đang ở, họ đã được sự giúp đỡ của 3 người Thiệu Thượng Văn trèo lên một cây đa lớn. Thẩm Việt lo lắng cho những người khác, sau khi đưa Lâm Vãn Tinh lên cây, anh không vội trèo lên. Anh đứng dưới gốc cây đợi một lúc, xác định những người khác đều đã an toàn, lúc này mới trèo lên cây mà Lâm Vãn Tinh đang ở. Lâm Vãn Tinh lo lắng lợn rừng sẽ húc vào cây, vội vàng đưa tay ra kéo anh. Phán đoán của cô là chính xác. Sau khi bầy lợn rừng xông đến, tất cả đều ra sức húc mạnh vào cây mà cô và Thẩm Việt đang ở. Nếu không phải cô anh Minh Thần Võ kéo anh lại, anh chắc chắn sẽ rơi vào bầy lợn rừng. Tuy nhiên, người thì đã kéo lên được, nhưng mười mấy con lợn rừng, như xe lu, ra sức húc vào cây mà hai người họ đang ở. Hai người chỉ có thể ôm chặt lấy một cành cây to bằng cánh tay người lớn trước mặt.
Triệu Nam Trúc thấy lợn rừng chỉ húc vào cây của Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt, dường như không nhìn thấy cô và những người khác, do dự một lúc, rồi lấy ra một sợi dây thừng từ trong gùi, tự trói mình vào thân cây, sau đó không ngừng hét lớn về phía bầy lợn rừng, đến đây có bản lĩnh thì húc tao này mau đến đây, đừng nói với tao là chúng mày bị mù, không nhìn thấy tao. Phương Tranh thấy vậy, cũng hét lớn về phía lợn rừng, đến đây có bản lĩnh thì đến đây. Thiệu Thượng Văn do dự một lúc rồi cũng hét theo. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều mặt mày sợ hãi trắng bệch, nhưng chỉ do dự vài giây, rồi cũng lắp bắp hét theo. Lợn rừng xấu xa, có bản lĩnh thì đến đây. Đến đây bên này đồ hôi thối. Thiệu Trường Quốc xa sầm mặt không nói gì, trong mắt đầy vẻ hối hận, sớm biết đi theo họ sẽ mất mạng, có đánh chết anh ta cũng không đến. Nhân lúc những người khác không nhìn thấy và Thẩm Việt không để ý, Lâm Vãn Tinh lén lút thu 4 con lợn rừng trông hung dữ nhất vào không gian, lớn tiếng hét với Thẩm Việt, "Thẩm Việt, cách của Nam Trúc rất hay, trong gùi của em cũng có dây thừng dài như vậy. Bây giờ, em ôm anh rảnh tay lấy dây thừng ra." Thực ra trong gùi của cô không có dây thừng dài, là cô tạm thời chuyển từ không gian ra. Thẩm Việt nghe vậy vội vàng đồng ý, "Được." Lâm Vãn Tinh lập tức đối mặt ôm chặt lấy anh cùng với cành cây. Cô sức khỏe ôm không hề tốn sức. Vòng tay của người yêu cứ thế mà đến. Tim Thẩm Việt đập thình thịch, nhưng không có thời gian để nghĩ lung tung. Anh nhanh chóng lấy dây thừng ra, thuận thế buộc nó vào thân cây đa chính, buộc một vòng, sau đó vòng dây thừng ra trước mặt anh và Lâm Vãn Tinh. Muốn trói cả hai người họ vào thân cây đa chính, một mình anh không làm được, phải hợp tác với Lâm Vãn Tinh. Bây giờ, đến lượt anh ôm cô, để cô rảnh tay vòng dây thừng sau lưng anh. Hoàn toàn không cần Thẩm Việt giải thích, anh vừa buông dây thừng ôm lấy Lâm Vãn Tinh, cô đã nhanh trí cầm lấy dây thừng vòng một vòng sau lưng anh, sau đó lại đặt dây thừng vào giữa hai người họ. Họ quyết định sẽ vòng tổng cộng 5 vòng. 4 vòng đầu rất thuận lợi. Đến vòng thứ 5, vốn cũng rất thuận lợi, nhưng bầy lợn rừng thấy không thể húc ngã họ, bắt đầu cùng nhau gặm vỏ cây. Lâm Vãn Tinh vì kinh ngạc tay chậm lại một nhịp, lúc vòng xong dây thừng ngẩng đầu lên, miệng không cẩn thận đụng vào cằm của Thẩm Việt. Chỉ là tai nạn thôi. Cô hiểu ra, lập tức tự nhủ với mình như vậy. Nhưng trong giấc mơ đêm qua có một cảnh, cô cũng không cẩn thận đụng vào cằm của Thẩm Việt như vậy và anh thuận thế ôm lấy cô, cắn lấy môi cô, một trận công thành chiếm đất, và cô vô cùng phối hợp. Giấc mơ và hiện thực chồng chéo, Lâm Vãn Tinh mặt đỏ bừng, nhất thời ngẩn ngơ. Nụ hôn bất ngờ này cũng làm Thẩm Việt kinh ngạc, nhưng anh vốn luôn bình tĩnh. Anh trước tiên không động thanh sắc buộc chặt dây thừng, rồi mới từ từ gọi Lâm Vãn Tinh một tiếng, "Tinh Tinh." Lâm Vãn Tinh bị đánh thức, cứ tưởng anh muốn bàn cách thoát thân, vội vàng đáp lời. Nào ngờ anh lại nói, "Tinh Tinh, nếu chúng ta may mắn thoát chết, chúng ta thử hẹn hò được không Tinh Tinh? Trước đây, anh luôn mong em sẽ thích anh trước, sau đó đồng ý hẹn hò với anh. Bây giờ, anh nghĩ, chúng ta có thể giống như đi xem mắt, trước tiên thử tìm hiểu nhau, nếu hợp thì kết hôn, không hợp thì chia tay. Tinh Tinh được không?" Thẩm Việt không phải là thừa nước đục thả câu, ép buộc cô. Anh cũng vừa mới nghĩ thông suốt điểm này, và hối hận vì sự chậm chạp của mình, tại sao bây giờ anh mới nghĩ ra điều này. Anh tin rằng đề nghị này của anh, Lâm Vãn Tinh tuyệt đối sẽ không từ chối. Và quả đúng như vậy. Lâm Vãn Tinh chỉ hơi do dự đã đưa ra quyết định. Về mặt lý trí, cô cũng muốn có một tình yêu ngọt ngào. Nhưng, kiếp trước bị hai tên cặn bã hại quá sâu, cô luôn vô thức bài xích tình yêu. Nhưng Thẩm Việt tốt như vậy, cô quả thật có thể thử yêu anh. Cô nhìn về phía Triệu Nam Trúc và Phương Tranh, xác định họ đều không nhìn thấy mặt cô và Thẩm Việt, khẽ gật đầu, "Được, cô thật sự đồng ý rồi." "Cô đồng ý rồi." Thẩm Việt trong lòng vui sướng tột độ, nhưng cũng than thở cho hoàn cảnh trước mắt, không biết họ còn có thể nhìn thấy mặt trời ngày mai không. Không phải anh không có chí khí, mà là bây giờ đếm kỹ, dưới gốc cây có đến 12 con lợn rừng lớn. Cây mà họ đang ẩn náu này, nhiều nhất chỉ có thể chống đỡ được 2 tiếng. Không đợi được người xây đập đến cứu họ. Nghĩ đến đây, anh khẽ hỏi Lâm Vãn Tinh, "Tinh Tinh, em có sợ chết không?" "Anh không sợ, chỉ là tiếc nuối, vẫn chưa thể thật sự theo đuổi được em." Lâm Vãn Tinh, cô lúc này đang nghĩ làm thế nào để có thể vượt qua khó khăn mà không để lộ không gian. Là nghĩ cách cùng mọi người kiên trì đến tối, cô nhân lúc trời tối lén lút thu hết lợn rừng, hay là nghĩ cách làm cho mọi người ngất đi, rồi lập tức thu hết lợn rừng, hay là lấy ra kim tiêm thuốc mê trực tiếp gây mê lợn rừng. 3 cách này đều có nhược điểm, cho nên còn có cách thứ tư không? Không nghĩ ra. Lo lắng Thẩm Việt hiểu lầm cô không quan tâm đến anh, cô an ủi ôm lấy anh, chuẩn bị tiếp tục suy nghĩ. Triệu Nam Trúc đột nhiên kinh hô một tiếng, "A kia là cái gì? A kia không phải là bầy sói chứ?" Lâm Vãn Tinh nghe tiếng nhìn xung quanh, kinh ngạc nhìn thấy bên phải có 10 mấy con sói đang nhanh chóng lao về phía này. Lợn rừng chưa đi, sói lại đến. Phải làm sao bây giờ? Đầu óc Lâm Vãn Tinh quay cuồng, cuối cùng quyết định sử dụng kim tiêm thuốc mê để bắn hạ dã thú. Cách này sẽ mang lại cho cô rất nhiều phiền phức.
nhưng còn tốt hơn là để lộ không gian. Thiệu Thượng Văn, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều rất nhanh đã sợ đến run lẩy bẩy. Thiệu Trường Quốc trực tiếp sợ đến khóc. Phương Tranh và Triệu Nam Trúc tương đối bình tĩnh, nhưng cũng mặt mày đầy vẻ tuyệt vọng. Thẩm Việt biết không còn hy vọng sống sót cũng rất tuyệt vọng, nhưng anh không quá sợ hãi, chỉ ôm chặt lấy Lâm Vãn Tinh. Còn Lâm Vãn Tinh, vào khoảnh khắc bầy sói đến gần, trong đầu đột nhiên lóe lên một ý nghĩ ra cách thứ tư dùng nước linh tuyền để lợn rừng và sói đấu với nhau. Nước linh tuyền có thể thu hút lợn rừng và bầy sói, chứng tỏ sức hấp dẫn của nước linh tuyền đối với dã thú vượt qua cả con người. Ví dụ như, lợn rừng bây giờ chỉ tấn công cô và Thẩm Việt chắc là đã ngửi thấy mùi nước linh tuyền trên người cô. Tình hình khẩn cấp, Lâm Vãn Tinh không dám chậm trễ, lập tức dùng sức mạnh không gian đổ nước linh tuyền vào 5 cái gùi của mọi người rơi dưới đất. Trong gùi có những con thỏ rừng mà mọi người đã săn được hôm nay. Cô làm vậy là muốn tạo cho mọi người một ảo giác lợn rừng và sói là vì muốn ăn thỏ rừng nên mới tranh đấu. Lâm Vãn Tinh vừa đổ nửa cân nước linh tuyền vào một cái gùi, bầy lợn rừng và bầy sói đều ngừng lại, không ngừng khịt mũi. Một lát sau, tất cả lợn rừng và sói cùng nhau điên cuồng lao về phía cái gùi đó. Sau đó, vừa chém giết lẫn nhau, vừa ăn thỏ như đói điên. Ban đầu, chúng chỉ vây quanh một cái gùi. Rất nhanh, cả 5 cái gùi đều gặp nạn. Những người khác không biết sự thật đều bị cảnh tượng này làm cho kinh ngạc. Họ nghĩ thế nào cũng không hiểu tại sao lợn rừng ban đầu không muốn ăn thỏ trong gùi mà phải đợi bầy sói đến mới ăn. Bảo vệ thức ăn sao? Hoặc là đột nhiên cảm thấy những người này khó đối phó nên tạm thời từ bỏ. Nhưng những suy nghĩ này sơ qua thì có vẻ có lý, nhưng nghĩ kỹ lại, logic không thông. Bao gồm cả Thẩm Việt, suy nghĩ của 7 người đều là như vậy. Tuy nhiên, họ không nghĩ nhiều mà tập trung toàn bộ sự chú ý vào cuộc ác đấu của dã thú trước mắt. Bầy lợn rừng và bầy sói vốn dĩ chỉ đang tranh giành thỏ, nhưng vì Lâm Vãn Tinh đổ đủ nhiều nước linh tuyền vào gùi, một ít đã dính vào lông của một số con lợn rừng và sói. Chúng rất nhanh bắt đầu không phân biệt mà hỗn chiến với nhau. Lâm Vãn Tinh nhìn ra sự kỳ lạ trong đó, cố tình rắc nước linh tuyền lên vết thương của chúng. Như vậy, chúng đấu càng ác liệt hơn. Trong mắt 7 người của Thẩm Việt, chúng giống như điên cuồng cắn xé nhau. Không phải là điên rồi sao? Bầy lợn rừng và bầy sói đấu với nhau họ đã thấy, lợn rừng và lợn rừng, sói và sói đấu đơn họ cũng đã thấy, nhưng một bầy lợn rừng cắn xé nhau, một bầy sói cắn xé nhau, họ không chỉ chưa từng thấy, mà còn chưa từng nghĩ đến. Ai là họ trước đây kiến thức nông cạn. Trong cuộc đấu tranh điên cuồng, liên tục có lợn rừng và sói ngã xuống. Lâm Vãn Tinh nhân lúc hỗn loạn thu 2 con lợn rừng sống và 2 con sói sống, sau đó không dám thu nữa. Có cây lớn che chắn, cô thu ít 2 con không sao, thu nhiều quá, số lượng chênh lệch quá lớn, mọi người sẽ nghi ngờ. Chưa đầy nửa tiếng, lợn rừng và sói đã ngã xuống hơn một nửa. Số còn lại không đấu với nhau nữa, mà yên lặng ăn những con lợn rừng đã ngã chết. Những con lợn rừng và sói còn sống cũng đều bị thương. Mọi người đều cầu nguyện chúng mau ngã thêm vài con nữa, hoặc là ngã hết. Nào ngờ, không xa đột nhiên xuất hiện một con gấu đen trưởng thành lảo đảo. Mọi người tim họ đồng loạt treo lên. Không phải sợ con gấu đen này. Tuy nó khó đối phó hơn lợn rừng và sói, nhưng 8 người đối phó với một mình nó, phần thắng rất lớn. Họ chỉ đột nhiên nghĩ đến một vấn đề lớn, chắc là, có lẽ, có thể, còn có những dã thú khác đang trên đường đến đây. Chắc là vậy. Lúc nãy chỉ mải sợ hãi, không nghĩ nhiều như vậy. Bây giờ nhận ra điều này, mọi người hít một hơi khí lạnh. Thiệu Trường Quốc không nhịn được mà khóc lớn mắng, không phải nói, gần đây không có dã thú sao, hu hu hu, các người có nhìn thấy cây thông lớn phía trước không? Ở đó có một khe núi dài rộng hơn 20 mét, sâu hơn 200 mét, lấy nó làm ranh giới, dã thú đều bị chặn ở bờ bên kia, hu hu hu, tại sao bây giờ chúng lại có thể qua được chứ? Lâm Vãn Tinh và mấy nữ thanh niên trí thức không biết chuyện khe núi, nhưng Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh biết. Thiệu Trường Quốc nói ra, họ cũng rất thắc mắc, không nhịn được mà đưa ra đủ loại phỏng đoán. Rất nhanh, Thẩm Việt đã đưa ra một quan điểm thuyết phục nhất. Các cậu có nhớ bờ bên kia có một cây dương cao hơn 30 mét không, nó luôn luôn nghiêng về phía này mà mọc. Nếu nó không cẩn thận ngã xuống, vừa hay nằm ngang trên khe núi, vậy thì mọi chuyện đều có thể giải thích được. Mọi người đều đồng ý với phỏng đoán này. Lâm Vãn Tinh lòng đầy hối hận. Nếu thật sự là như vậy thì cô chính là tội đồ lớn của chuyện này. Những dã thú này đều bị nước linh tuyền của cô thu hút đến. Nếu không phải cô tùy tiện rắc nước linh tuyền, cho dù cây đó có ngã, dã thú cũng sẽ không qua khe núi, giống như kiếp trước. Cho nên, cô nhất định phải nghĩ cách xử lý hết những dã thú khác, tuyệt đối đừng để chúng làm bị thương người. Lâm Vãn Tinh hối hận không thôi, thầm quyết định, sau này tuyệt đối sẽ không chơi như vậy nữa. Lúc này lại có thêm mấy con lợn rừng và sói ngã xuống. Hiện trường còn đứng chỉ có 3 con sói, 4 con lợn rừng. Gấu đen cũng đã bắt đầu gặm những con lợn rừng ngã dưới đất nhưng chưa chết hẳn. Nếu gấu đen không đến, mọi người thực ra có tự tin đấu lại mấy con lợn rừng và sói còn sức chiến đấu kia. Bây giờ,
chỉ có thể vừa cầu nguyện vừa đợi. Cầu nguyện không có dã thú nào khác qua khe núi, cầu nguyện gấu đen mau ăn no rồi cút đi. Thấy gấu đen đã chậm lại tốc độ ăn, dường như sắp ăn no. Mọi người không tự chủ được mà nín thở, mong nó giây tiếp theo có thể tiêu sái rời đi. Nào ngờ, nó đúng là rất nhanh đã ngừng ăn, nhưng lại không định đi. Nó lảo đảo đi đến dưới một gốc cây lớn gần đó, ngồi xuống giả vờ ngủ. Mọi người, nó đây là định nghỉ ngơi tại chỗ, đói rồi lại tiếp tục ăn đúng không? Đúng không, đúng không? Lâm Vãn Tinh cạn lời, lại bắt đầu khẩn cấp lên kế hoạch thoát thân. Chưa nghĩ ra được chút manh mối nào, không xa đột nhiên một tiếng hổ gầm vang dội. Hổ cũng đến rồi. Thiệu Trường Quốc, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều sợ đến môi trắng bệch, trông vô cùng đáng thương. Những người còn lại, sợ thì sợ, nhưng đều mang một tia may mắn liệu có phải là con hổ lớn mà họ quen biết không? Nếu là nó, thì họ không cần phải sợ nữa. Con hổ này quả thật là người quen cũ của mọi người. Chưa đầy 5 phút, nó đã đứng trước mặt mọi người. Gấu đen, sói sống, lợn rừng sống sợ hãi chạy trối chết. Thiệu Trường Quốc, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều lập tức sợ đến ngất xỉu. Vì vậy cũng không thể nhìn thấy, con hổ cái đang lấy lòng Lâm Vãn Tinh mà khẽ rên rỉ. 5 người Lâm Vãn Tinh một trận hoan hô, nhưng vẫn không dám xuống cây. Họ muốn đợi con hổ cái đi rồi mới xuống. Lâm Vãn Tinh ban đầu cũng nghĩ như vậy, nhưng rất nhanh, cô đã thay đổi ý định. Cô muốn nhân cơ hội này mượn uy lực của con hổ cái, dẹp yên dã thú ở đây. Cô do dự một lúc, rồi dùng dao găm cắt đứt sợi dây thừng buộc trên người, hoạt động tay chân một chút, rồi nhảy xuống trước mặt con hổ cái. Thẩm Việt hơi do dự, rồi nhanh chóng xuống cây, che chở Lâm Vãn Tinh sau lưng. Tuy rằng, ý đồ lấy lòng của con hổ cái đối với Lâm Vãn Tinh rất rõ ràng, nó có lẽ sẽ không làm hại cô, nhưng lỡ như, may mà, con hổ cái quả thật không có ý định làm hại Lâm Vãn Tinh. Nó ra sức lấy lòng cô, thấy cô đến, nó lập tức rên rỉ một hồi như làm nũng với cô. Mấy con hổ con cũng thường xuyên làm nũng với Lâm Vãn Tinh như vậy, nhưng chúng mềm mại đáng yêu. Con hổ cái to lớn như vậy, chỉ cảm thấy không hợp và xến sờ ga. Lâm Vãn Tinh trong lòng một trận ớn lạnh, rất muốn tránh đi. Tuy nhiên, cô bây giờ có việc nhờ nó, phải nhịn. Cô đưa tay vào gùi sau lưng, lấy ra một cái bánh màn thầu lớn nhét vào miệng con hổ cái. Bề ngoài, cái bánh màn thầu này là cô mua ở nhà hàng quốc doanh huyện hôm kia. Thực ra, đây là bánh màn thầu cô lén lút làm bằng nước linh tuyền, chuyên dùng cho cô, mấy con hổ con và con chó sói nhỏ. Mấy con hổ con và con chó sói nhỏ đều rất thích ăn, con hổ cái tự nhiên cũng không ngoại lệ. Nó một miếng nuốt chửng, rồi lại bắt đầu làm nũng với Lâm Vãn Tinh. Thế là Lâm Vãn Tinh lại lấy ra một cái bánh màn thầu lớn. Sau 10 lần như vậy, Lâm Vãn Tinh dịu dàng nói với con hổ cái, chị hổ lớn, chị có thể giúp em đuổi hết dã thú ở đây về không? Không để chị làm không công đâu, em sẽ đặc biệt làm cho chị rất nhiều đồ ăn ngon. Con hổ cái do dự một lúc, rồi từ từ ngồi xuống trước mặt Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh nhất thời không phản ứng kịp. Thẩm Việt nhắc nhở, nó chắc là muốn em cưỡi nó. Chị hổ lớn, tôi có thể đi cùng cô ấy không? Con hổ cái nghiêng đầu nhìn anh một cái, rồi dịch sang bên cạnh anh. Đây là đồng ý rồi. Mọi người đều kinh ngạc, nhưng phần nhiều là vui mừng. Họ trước đây không nghĩ đến, nhưng Lâm Vãn Tinh vừa nói, họ lập tức hiểu ra sự nguy hiểm của việc dã thú ẩn náu ở đây. Lâm Vãn Tinh thực ra không muốn đi cùng con hổ cái, càng không muốn mang theo Thẩm Việt. Quá không tiện. Hôm kia ở huyện Lỵ Mãnh Hổ, cô giả vờ nói con hổ cái mỗi tối đều sẽ đến thăm hổ con, chỉ để lại con chó sói nhỏ ở huyện. Hổ con sau đó bị cô lén lút cho vào trung tâm thương mại không gian, nhưng sáng hôm qua lại lừa mọi người nói con hổ cái đã đón chúng đi rồi. Cô chuẩn bị lát nữa sẽ trả lại hổ con cho con hổ cái. Thẩm Việt đi theo, không tiện hành động. Tuy nhiên, tình hình hiện tại chỉ có thể đồng ý. Cô ra hiệu cho Thẩm Việt lên trước, sau đó nói với những người khác, Nam Trúc, anh Phương, anh Thiệu, chuyện con hổ tôi không muốn quá nhiều người biết. Vừa hay Thiệu Trường Quốc, Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều đều ngất rồi, các anh cho họ uống một ít thuốc ngủ, để họ tiếp tục ngủ. Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh, Triệu Nam Trúc cũng không muốn người khác biết quá nhiều bí mật của họ. Hơn nữa, họ muốn nhân cơ hội này chiếm đoạt một ít lợn rừng và sói. Vốn định nén đao chia đều cho Thiệu Trường Quốc, Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều. Bây giờ, Lâm Vãn Tinh đưa ra một ý tưởng như vậy, vô cùng hợp ý họ. Họ trả lời vô cùng dõng dạc. Được, nhưng mà, họ có thể ngủ mấy tiếng những con lợn rừng và sói này, chúng ta có thể tránh mặt họ giấu đi một ít không? Lâm Vãn Tinh vốn định quay lại mới xử lý chuyện này, không ngờ họ lại tự mình nói trước. Cô vội vàng trả lời, có thể ngủ 5 tiếng, nhưng mà, muốn họ tỉnh lại sớm chỉ cần dội nước lạnh vào mặt. Dội nước lạnh vào mặt là có thể tỉnh. Triệu Nam Trúc, Phương Tranh, Thiệu Thượng Văn không hẹn mà cùng nhìn lên trời, xác định trời nắng chang chang, sẽ không mưa, yên tâm rồi. Thẩm Việt nhìn lên trời, lớn tiếng nói, Tinh Tinh không phải có bột thuốc khử mùi sao? Các anh tìm một cái hố, để lại 2 con lợn rừng,
4 con sói, số còn lại đều chôn xuống giấu kỹ, để lại nhiều như vậy. Thiệu Thượng Văn vui mừng khôn xiết. Phương Tranh và Triệu Nam Trúc cũng rất vui nhưng tương đối bình tĩnh. Phương Tranh càng là người đầu tiên cho Thiệu Trường Quốc, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều uống thuốc. Thuốc Lâm Vãn Tinh đưa là thuốc bột đựng trong bình sứ, anh không cần phải đường đột với Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều. Thẩm Việt đã sớm loại bỏ sự sợ hãi đối với con hổ cái, nhanh nhẹn tiêu sái ngồi lên lưng hổ. Lâm Vãn Tinh đưa thuốc xong, anh lập tức ôm cô lên, ôm chặt vào lòng. Cô lại ngồi lên lưng hổ. Lâm Vãn Tinh trong lòng không thể không kích động, nhưng lập tức phát hiện trải nghiệm ngồi trên lưng hổ vô cùng tệ, quá sốc. Đây còn là có Thẩm Việt ở sau lưng cô, nếu không, cô sẽ rơi xuống đất trong tích tắc. Từ đây đến khe núi sâu không xa, chưa đầy 10 phút, họ đã đến nơi. Thẩm Việt đoán không sai, quả thật là cây đại thụ đó đã ngã xuống khe núi sâu, trở thành một cây cầu gỗ tự nhiên. Tuy nhiên, dã thú đều có ý thức lãnh thổ, thường sẽ không đến những nơi đông người. Nếu không phải sức hấp dẫn của nước linh tuyền quá lớn, dã thú sẽ không qua khe núi. Con hổ cái để Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt xuống, đi lên một bệ đá cao, gầm lên một tiếng dài, suýt nữa làm vỡ màng nhĩ của Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt. Tuy nhiên, cả hai đều nghe ra, tiếng hổ gầm này không giống như uy hiếp, mà giống như gọi mời. Cho nên, con hổ cái đang gọi mời dã thú sao? Điều này có phải là báo hiệu ngôn ngữ của các loài thú là tương thông? Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt vô cùng nghi hoặc nhưng không dám nói chuyện, chỉ sợ con hổ cái đột nhiên lại mở miệng. Họ tìm một chỗ ngồi xuống, bịt tai lại im lặng chờ đợi. Rất nhanh, mười mấy con dã thú từ 4 phương 8 hướng đi về phía họ. Trong đó không chỉ có con gấu đen, 3 con lợn rừng, 4 con sói mà họ đã gặp lúc nãy, mà còn có 2 con gấu con, 2 con cáo và một số con lợn rừng và sói chưa từng thấy trước đây. Nhiều như vậy, thật sự khiến Lâm Vãn Tinh sợ hãi. Nếu không có con hổ cái giúp đuổi chúng về phía khe núi sâu, sau này chúng sớm muộn gì cũng sẽ làm hại người. Ai thật là may mắn. Cô lát nữa phải báo đáp con hổ lớn thật tốt, tặng nó thêm một ít nước linh tuyền. Chỉ là, nên tặng thế nào đây? Lấy cớ đi vệ sinh. Lâm Vãn Tinh nghĩ mãi, mãi đến khi những con dã thú đó đều ngoan ngoãn quay về bên khe núi, vẫn chưa nghĩ ra cách nào tốt hơn. Nào ngờ, con hổ cái lúc này tự mình đi đến bên cạnh Thẩm Việt, khẽ cắn vào vạt áo anh kéo anh sang một bên. Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt sững sờ một lúc rồi lập tức hiểu ra. Mày muốn anh ấy đi theo mày? Mày muốn tao tránh mặt mày và Tinh Tinh một lúc sao? Con hổ cái dừng lại một chút, rồi buông Thẩm Việt ra gật đầu, kéo vạt áo anh đi sang một bên. Thẩm Việt đành phải đi theo nó. Anh cứ tưởng con hổ cái chỉ đơn thuần muốn anh tránh mặt, không ngờ nó lại đưa anh đến một tổ nhân sâm sau một tảng đá lớn. Trên một khoảng đất rộng hơn 10 mét vuông, toàn là nhân sâm. Tuy tuổi đời không đặc biệt cao, đa số là 30, 50 năm, nhưng ít nhất cũng có hơn 100 củ. Con hổ cái để Thẩm Việt lại, rồi tự mình rời đi. Trước khi đi, nó khẽ cảnh cáo Thẩm Việt một tiếng. Thẩm Việt cạn lời xem ra, nó muốn tặng Lâm Vãn Tinh thứ tốt hơn nhưng lại không muốn anh biết. Lâm Vãn Tinh không biết con hổ cái lại sắp xếp cho Thẩm Việt như vậy, cho nên cũng không mong chờ món quà của nó. Bóng dáng Thẩm Việt biến mất, cô liền thả 2 con hổ con ra. Đồng thời, dùng một cái chậu tắm lớn sạch sẽ, đựng đầy một chậu nước linh tuyền, chờ con hổ cái quay lại thưởng thức. Chỉ là, cô không ngờ, trong tình huống có hổ con trấn giữ, lại có thứ to gan lớn mật đến cướp nước linh tuyền. Lâm Vãn Tinh đặt chậu nước linh tuyền xuống, rồi tập trung sự chú ý vào bờ bên kia của khe núi sâu, muốn xem bên đó có nhiều thiên tài địa bảo không. Cô vừa xem vừa thầm niệm thu bảo vật, mau thiên tài địa bảo gần đây, bất kể là vàng bạc cổ vật hay dược liệu quý hiếm, đều vào không gian của tôi. Lần này vận may của cô không tốt lắm, không thu được vàng bạc cổ vật nào. Dược liệu quý hiếm cũng chỉ thu được 2 cây thạch hộc, 3 củ nhân sâm hoang dã chưa đủ 10 năm ít đến đáng thương. Cũng không nhìn thấy bên kia có thứ gì tốt. Thế là cô quyết định đổi chỗ. Vừa định nhấc chân, đột nhiên nghe thấy tiếng gầm gừ oán hận của 2 con hổ con. Chúng còn nhỏ, tiếng gầm không chỉ nhỏ, mà còn không có chút uy lực nào. Âm thanh cũng có sự khác biệt rất lớn so với tiếng hổ gầm thông thường. Cũng may là Lâm Vãn Tinh hiểu chúng, biết là chúng đang gầm, đổi lại là người khác, còn tưởng là tiếng mèo kêu. 2 con hổ con quan hệ luôn luôn rất thân thiết, không bao giờ tranh giành. Lâm Vãn Tinh biết chúng không phải đang đánh nhau, chắc là đã gặp phải chuyện gì, vội vàng nhìn qua. Phát hiện kẻ làm 2 con hổ con tức giận lại là một con vẹt hổ nhỏ có bộ lông sặc sỡ, nó lại đang lơ lửng giữa chậu tắm uống nước. 2 con hổ con đã được cô huấn luyện, không dám làm bẩn nước trong chậu tắm, không dám bước vào chậu tắm, cho nên chỉ có thể nhìn tên trộm nước đó, bất lực mà tức giận. Vẻ mặt ngây ngô đáng yêu đó, lập tức làm Lâm Vãn Tinh bật cười. Cô vội vàng đi qua, lấy ra một cái bát nhỏ đựng đầy nước linh tuyền gọi con vẹt hổ nhỏ đó. Chào cậu, vẹt nhỏ, bên đó là nước tôi để cho hổ con và mẹ chúng, cậu đừng uống nữa, cậu qua đây uống bát này đi, đây là tôi đặc biệt làm cho cậu.
Lâm Vãn Tinh chỉ là vui đùa, không có ý nghĩ gì khác với con vẹt nhỏ này. Không ngờ, nó bay lên, lượn một vòng trên không, rồi đột nhiên nói tiếng người, nếu tôi đi mãi theo cô, có thể mỗi ngày uống một bát nước ngọt này không, đừng chế tôi rất có ích, tôi nghe hiểu được lời của các loài động vật khác, có thể làm phiên dịch cho cô. Lâm Vãn Tinh biết vẹt biết nói, đã có sự chuẩn bị tâm lý nhất định, nhưng một lúc nói dài như vậy, lại còn lưu loát như vậy, cô vẫn bị dọa sợ, dù đó là một giọng nói lo li mềm mại đáng yêu. Chuyện này, đây đâu giống vẹt, đây rõ ràng là giống yêu quái. Cô đang suy nghĩ có nên dùng sức mạnh không gian để thu nó vào không gian không, lại sợ nó là đại yêu, làm vậy ngược lại không gian sẽ không an toàn. Đang do dự, con hổ cái như một cơn bão chạy đến. Nghĩ đến trí thông minh như người của con hổ cái và những con hổ con lanh lợi, Lâm Vãn Tinh đột nhiên ngộ ra vì con hổ cái có thể hiểu được tính người, vẹt tự nhiên cũng có thể. Lúc này, con hổ cái đột nhiên gầm gừ mấy tiếng với con vẹt nhỏ đó. Con vẹt nhỏ đó lập tức nói, tôi không có ác ý, tôi cũng muốn đi theo Tinh Tinh của chị hổ. Chị nói giúp tôi vài lời tốt đẹp đi, tin rằng có tôi làm phiên dịch sẽ có lợi cho cả gia đình chị và Tinh Tinh. Con hổ cái im lặng một lúc, rồi lại gầm gừ một trận với con vẹt nhỏ. Con vẹt nhỏ lập tức lại nói, tôi biết tôi sẽ trung thành với Tinh Tinh, không nói gì khác, chỉ vì những giọt nước ngọt này, tôi cũng sẽ không làm chuyện ngu ngốc đâu. Lâm Vãn Tinh, cô có chút không thể chấp nhận được, nhưng nghĩ đến những chuyện này thực ra không huyền ảo hơn trọng sinh và không gian, dần dần bình tĩnh lại. Lúc này, con hổ cái dùng cái đầu lớn của nó khẽ cọ vào bắp chân cô, sau đó, dịu dàng rên rỉ mấy tiếng. Nó lại làm nũng rồi, đây là đang nói giúp con vẹt nhỏ sao? Cô đang suy nghĩ hăng say, con vẹt nhỏ đột nhiên nói, Tinh Tinh, chị hổ bảo cô nhận tôi, nó nói tôi có thể tin. Lúc này, con hổ cái gật đầu mạnh hai cái. Lâm Vãn Tinh, cô sau khi nghĩ thông suốt lúc nãy, đã không còn sợ con vẹt nhỏ nữa. Bây giờ có chị hổ lớn làm đảm bảo, thì càng không sợ nữa. Tuy nhiên, cô không lập tức tỏ ra chấp nhận, mà tò mò hỏi con vẹt nhỏ, chỉ có một mình cậu thôi sao, gia đình cậu ở đâu? Con vẹt nhỏ không chút do dự trả lời cô, tôi không nhớ gia đình mình, tôi chỉ nhớ từ 1 năm trước cuộc sống của tôi ở đây. Lâm Vãn Tinh, được rồi, như vậy càng tốt. Nhưng mà, cô do dự một lúc, rồi lại hỏi, nghe nói vẹt đều sợ lạnh, mùa đông năm ngoái cậu đã sống thế nào, là ở đây, hay là đã đi nơi khác? Con vẹt nhỏ vẫn trả lời ngay lập tức, bên kia khe núi, có một hang động suối nước nóng, mùa đông chúng tôi đều sống ở đó. Lúc này, con hổ cái lại gật đầu mạnh, rồi lại rên rỉ dịu dàng với Lâm Vãn Tinh. Mỗi lần con hổ cái rên rỉ làm nũng như vậy, Lâm Vãn Tinh đều cảm thấy ớn lạnh. Trước đây thời gian ở cùng con hổ cái ngắn, nó chỉ làm nũng một lần, cô miễn cưỡng có thể chịu đựng được. Hôm nay, nó đã liên tục làm nũng mấy lần. Lâm Vãn Tinh cảm thấy cứ tiếp tục như vậy, cô sẽ bị bệnh. Đang định lên tiếng ngăn cản thì con vẹt nhỏ đột nhiên nói, Tinh Tinh, chị hổ bảo tôi hỏi cô, có loại dược liệu nào đặc biệt muốn không? Nếu có, nó sẽ về tìm giúp cô. Chuyện này, tốt như vậy sao? Lời oan trách đã đến miệng của Lâm Vãn Tinh, lập tức không nói ra được nữa. Cô cũng muốn cứng rắn nói không cần, nhưng không nói gì khác, chỉ riêng thứ tốt như Tử Ngọc Linh Chi cô đã không thể từ chối. Không phải là chịu đựng con hổ cái làm nũng sao? Cũng không chết người, cô có thể tiếp tục chịu đựng. Cô vội vàng cười tươi nói với con hổ cái, mau uống nước linh tuyền trước đi, nếu không Thẩm Việt quay lại nhìn thấy sẽ không hay. Con vẹt nhỏ tôi cũng để mặt chị mà nhận, còn về thứ muốn chính là những loại dược liệu quý hiếm đó, chắc chắn là càng nhiều càng tốt. Nhưng hiện tại, tôi muốn nhất là Tử Ngọc Linh Chi, chị còn tìm được không? Nếu không tìm được, giống nấm của nó cũng được. Bất kể con hổ cái có nghe được lời cô nói không, Lâm Vãn Tinh trước tiên nói hết những gì mình muốn nói. May mà con hổ cái nghe hiểu, nó kiêu ngạo gầm gừ một trận với con vẹt nhỏ, rồi nhanh chóng bước qua uống nước linh tuyền. Con vẹt nhỏ trước tiên cảm ơn con hổ cái, cảm ơn chị hổ, em sẽ luôn nhớ sự tốt của chị. Ê, chủ nhân Tinh Tinh, chị hổ nói, nó biết ở đâu, còn có Tử Ngọc Linh Chi, nhưng ở đó hơi xa, hôm nay không thể lấy được cho cô, hỏi cô ngày mai có được không? Lâm Vãn Tinh do dự một lúc, tôi không vội, hơn nữa bắt đầu từ ngày mai tôi chắc không thể rời khỏi đập chứa nước quá xa, cho nên 1 tuần sau hãy nói chuyện này. Con hổ cái quay đầu gầm một tiếng, rồi tiếp tục uống nước. Con vẹt nhỏ lập tức phiên dịch, chị hổ đồng ý rồi, hơn nữa, sau này tôi có thể làm người đưa tin cho các người. Lâm Vãn Tinh vui mừng khôn xiết, đúng cậu nói đúng, cậu giỏi quá. Lúc này, con hổ cái đã uống xong nước linh tuyền. Lâm Vãn Tinh thấy vậy, thu lại cái chậu tắm trống không, lấy ra 2 bao tải đồ ăn đặt dưới đất, cười tươi nói với con hổ cái, đây là đồ ăn ngon tôi đặc biệt chuẩn bị cho các người. Để tránh Thẩm Việt nhìn thấy, ba mẹ con các người mau về hang hổ của mình đi. Nhiều đồ ăn ngon như vậy, Lâm Vãn Tinh cứ tưởng con hổ cái sẽ vui mừng, nào ngờ nó đột nhiên rơi lệ, rồi một trận gầm gừ oán hận. Lâm Vãn Tinh kinh ngạc đến ngây người,
vội vàng cầu cứu, con vẹt nhỏ, mau mau nói cho tôi biết, nó làm sao vậy? Con vẹt nhỏ sững sờ một lúc, rồi mới rất nhanh nói, chị hổ nói nó không định mang hổ con về, hỏi cô có phải là ghét chúng không? Con vẹt nhỏ nói xong, lúc này mới bắt đầu uống nước linh tuyền mà Lâm Vãn Tinh đã chuẩn bị cho nó. Lâm Vãn Tinh bị câu trả lời bất ngờ đó làm cho choáng váng. Cô không có ghét. Sao cô có thể ghét được? Không gian của cô không lo ăn không lo mặc, hai con hổ con vừa đáng yêu vừa ngoan, còn có thể trêu chọc giải khuây, trong mắt cô không khác gì thú cưng búp bê, sao có thể ghét được? Cô chỉ là cứ tự nhiên cho rằng con hổ cái và hai con hổ con xa nhau quá lâu sẽ nhớ nhau. Ai? Thôi vậy, tuy chúng có chút hiểu được tính người, nhưng rốt cuộc không phải là người. Đừng cố gắng nói lý lẽ với chúng, chỉ có thể cưng chiều. Hơn nữa, cho dù là nể mặt những loại dược liệu quý hiếm đó, khó khăn đến mấy cũng phải cưng. Lâm Vãn Tinh quyết đoán xin lỗi. Xin lỗi tôi hiểu lầm chị hổ, lần này là muốn đón hổ con về, thực ra tôi rất không nỡ xa chúng, cũng không nỡ xa chị, hay là chị cũng ở lại đi. Lâm Vãn Tinh nói rồi thu con hổ cái, hai con hổ con vẹt nhỏ và hai bao tải đựng thức ăn vào không gian. Thể tích của con hổ cái quá lớn, Lâm Vãn Tinh chỉ có thể đặt tất cả chúng ở khu vực nghỉ ngơi tầng 1 của trung tâm thương mại không gian. Dù vậy, sau khi con hổ cái vào, lập tức lộ ra sự chật chội bên trong. Tuy nhiên, bốn con bên trong đều rất vui. Tất cả đều hăng hái rên rỉ. Con vẹt nhỏ trực tiếp hét lớn, tôi cứ tưởng Tinh Tinh cô chỉ có một cái túi trữ vật, không ngờ cô lại có một không gian nhỏ. Lâm Vãn Tinh lập tức nắm bắt được lỗ hổng trong lời nói của nó, thử dùng ý niệm hỏi, sao cậu lại biết không gian và túi trữ vật, lẽ nào cậu thật sự là yêu quái? Con vẹt nhỏ, nó dùng mình một cái, rồi nhanh chóng giải thích, tôi không biết, tôi không nhớ, lẽ nào tôi thật sự là yêu quái? Nó nói xong câu nói kinh khủng này, tự mình dùng mình một cái. Lâm Vãn Tinh, sợ quá. Đúng lúc này con hổ cái gầm lên một trận. Nó gầm xong, con vẹt nhỏ lại vui vẻ. Chị hổ nói, trên thế giới không có yêu ma quỷ quái, cho dù có, pháp lực cũng không dùng được, bảo chúng ta không cần lo lắng. Lâm Vãn Tinh im lặng một lúc lâu, rồi hỏi con hổ cái, chị hổ, vậy không gian của tôi là gì? Con hổ cái lại gầm một trận. Con vẹt nhỏ lập tức giải thích, chị hổ nói, cái này của cô là thần binh lợi khí. Lâm Vãn Tinh được an ủi, nhưng cô càng tò mò hơn, vậy các người còn biết những thần binh lợi khí khác không? Con hổ cái lắc đầu. Con vẹt nhỏ cũng nói không có. Lâm Vãn Tinh không ngạc nhiên khi chúng trả lời như vậy, cười gạt hết những chuyện này sang một bên, trêu chọc chúng, có chê ở đây nhỏ không có cần ra ngoài không? Bốn con bên trong đều tỏ ra không chê, và lập tức mở bao tải ra ăn. Bên trong bao tải có bánh bao, bánh màn thầu làm bằng nước linh tuyền và một ít thịt. Lâm Vãn Tinh không muốn chúng làm bẩn trung tâm thương mại, nên đã lấy cho chúng mấy cái bát ăn sạch sẽ. Tiện thể giải thích một chút về chuyện nước linh tuyền, các người đến bên linh tuyền sẽ bị đông cứng. Sau này mỗi sáng tôi sẽ đưa cho mỗi người một ít nước linh tuyền. Nếu tôi không cẩn thận quên, các người nhớ nhắc tôi. Lâm Vãn Tinh nói xong, suy nghĩ một lúc, rồi lại cho bốn con thêm một ít nước linh tuyền. Hôm nay cho các người nhiều hơn một chút, coi như là ăn mừng. Sau này mỗi ngày nước linh tuyền sẽ có định lượng. Ba con hổ gật đầu mạnh, con vẹt nhỏ liên tục nói được. Lâm Vãn Tinh thu lại thần thức, lúc này mới phát hiện cô còn chưa biết Thẩm Việt ở đâu. Lúc nãy, cô lại quên mất anh ta sạch sẽ. Ai quả nhiên vẫn chưa đủ yêu. Lâm Vãn Tinh vội vàng hỏi con hổ cái, chị hổ, Thẩm Việt ở đâu? Con hổ cái, nó cũng đã quên mất Thẩm Việt rồi. Nó vội vàng gầm một trận với con vẹt nhỏ. Con vẹt nhỏ phiên dịch viên tận tụy, chị hổ lớn nói, anh ấy đang ở một nơi phía đông đảo nhân sâm, hơn 100 củ nhân sâm, đủ cho anh ấy đào. Cô không cần vội, cứ từ từ đi về phía đông, qua 100 mét, có thể gọi tên anh ấy chắc có thể nghe thấy. Lâm Vãn Tinh đáp một tiếng, đang định đi tìm Thẩm Việt, ánh mắt chạm vào cây cầu lớn trên khe núi, đành phải hỏi lại con hổ lớn, chị hổ, tôi dỡ bỏ cây cầu lớn này đi, không ảnh hưởng đến việc chị quay về bờ bên kia khe núi chứ? Trong không gian, con hổ cái trực tiếp lắc đầu. Con vẹt nhỏ thì chu đáo giải thích, không ảnh hưởng, cách đây 2 dặm giữa sông có một tảng đá lớn, chị hổ thường từ đó qua lại. Lâm Vãn Tinh tưởng tượng ra dáng vẻ anh dũng của con hổ cái khi lợi dụng tảng đá lớn giữa sông để bay qua sông bảo mệnh, cười đi thu cây đại thụ đó. Đối với cô có sức mạnh không gian mà nói, thu cây đại thụ này chỉ cần một ý niệm, chỉ trong một khoảnh khắc cây đại thụ này đã bị cô thu vào bên linh tuyền, sau đó thả xuống dưới khe núi. Thẩm Việt vừa đào xong tất cả nhân sâm, đang định đi ra ngoài, đột nhiên nghe thấy một tiếng vật nặng rơi xuống khe núi sâu. Anh lo lắng Lâm Vãn Tinh có chuyện, ngay cả gùi đựng nhân sâm cũng không lấy đã vội vàng chạy ra ngoài. Chưa chạy được mấy bước, đã gặp Lâm Vãn Tinh đang đi tìm đến. Lâm Vãn Tinh thấy anh mặt mày lo lắng, biết anh bị tiếng cây đại thụ rơi xuống làm cho sợ hãi, vội nói, đừng lo,
Chị hổ lớn sau khi qua khe núi đã đập cây đại thụ đó vào khe núi sâu. Lúc nãy là tiếng cây đại thụ rơi xuống khe núi. Lâm Vãn Tinh thực ra muốn hỏi tiếp anh Đào Nhân Sâm thế nào. Lời đến miệng lại thu về không thể hỏi. Hỏi rồi giải thích thế nào việc cô hiểu được ngôn ngữ của hổ không. Là đã thu một con vẹt vừa hiểu được tiếng thú vừa biết nói tiếng người chuyện này. Không thể nói, chỉ có thể giả ngốc. Cô đợi Thẩm Việt gật đầu, rồi giả vờ hỏi, anh lúc nãy đang làm gì vậy? Thẩm Việt thấy cô không sao, vội vàng nắm lấy một tay cô đi về phía tổ nhân sâm, vừa đi vừa nói, chị hổ lớn cử tôi đi đào nhân sâm cho em, tôi đã đào xong rồi, em mau đến nghiệm thu. Lâm Vãn Tinh giờ khóc giờ cười, sao anh hiểu được tiếng thú và chị hổ lớn lúc nãy đã đích thân nói với anh, những củ nhân sâm đó là cho một mình tôi, không phải là tôi và anh chia đều. Thẩm Việt cười gượng một tiếng, tôi đương nhiên không hiểu lời nó nói, nhưng nó nợ là nợ ân tình của em. Lâm Vãn Tinh nhìn Thẩm Việt trước mặt, quần áo dính đầy bùn đất và vết máu, nhưng vẫn sạch sẽ tuấn tú, nhớ lại những ngày bị Tống Hướng Tiền và Lý Thịnh Niên bóc lột ở kiếp trước, Lâm Vãn Tinh trong lòng đột nhiên ấm áp. Cô không nhịn được mà đưa tay lau đi một vết bùn trên mặt Thẩm Việt, tức giận nói, hai lựa chọn, thứ nhất, sau này có tình huống như vậy nữa, đồ tốt chia đôi, thứ hai, anh không cần nhân sâm cũng được, quan hệ đối tượng của chúng ta lập tức kết thúc. Vừa hay đi đến bên tổ nhân sâm, Thẩm Việt do dự một lúc, rồi đột nhiên ôm lấy Lâm Vãn Tinh, ép lưng cô vào tảng đá lớn bên cạnh, rồi hôn sâu xuống. Lâm Vãn Tinh không kịp phòng bị, kinh ngạc hét lên, nhưng vì vậy mà bị Thẩm Việt cuốn vào hôn càng sâu hơn. Cô kiếp trước kiếp này đều chưa từng có trải nghiệm như vậy. Đầu óc ong ong. Cô muốn từ chối, muốn dùng sức đẩy anh ra. Nhưng mà, sự nóng bỏng và hương thơm của anh không làm cô ghét. Cô chỉ hơi do dự, đã từ bỏ giãy giụa. Đương nhiên, cũng không đáp lại, cứ luôn cứng đờ. Thẩm Việt cảm nhận được sự bình tĩnh của cô, thở dài buông cô ra, nhìn thẳng vào mắt cô, u ám tố cáo. Tinh Tinh, tại sao không tập trung? Thẩm Việt nói xong, liền ôm chặt Lâm Vãn Tinh vào lòng. Lâm Vãn Tinh cạn lời, sao lại liên quan đến chuyện tập trung hay không tập trung ở đây? Cô trực giác cảm thấy anh nói không đúng, muốn phản bác, nhưng đầu óc có chút không hoạt động được. Hoặc là, vòng tay của anh quá tuyệt vời, thật sự khiến cô tham luyến, cô đột nhiên cảm thấy cứ như vậy cũng không tệ. Cho nên, khi Thẩm Việt lại hôn cô do dự một chút, rồi thử đáp lại. Lần này, cả hai đều có chút thở hổn hển mới dừng lại. Thẩm Việt khẽ áp cằm lên khuôn mặt nhỏ nhắn đỏ bừng của Lâm Vãn Tinh, có chút vui mừng, thật tốt Tinh Tinh, em cuối cùng cũng thích anh rồi, chúng ta cuối cùng cũng trở thành đối tượng thật sự rồi. Lâm Vãn Tinh, không phải cô không có, nhưng mà, cô lúc nãy cũng nhiệt tình như vậy bây giờ phủ nhận có vẻ rất cặn bã. Ai thôi vậy, tạm thời không giải thích nữa. Dù sao, kiếp trước kiếp này cô chưa từng gặp người nào tốt hơn Thẩm Việt. Cô bây giờ, có lẽ vẫn chưa đủ yêu anh, nhưng vì thân tâm đều không kháng cự thì cứ tìm hiểu trước đã, dù sao người thời đại này đều bảo thủ, dù sao họ cũng có thời hạn 2 năm. Lâm Vãn Tinh không biết rằng, cô thực ra đã bị Thẩm Việt giăng bẫy. Tuy nhiên, Thẩm Việt không biết cô vì kiếp trước bị lừa quá khổ, nên vô thức khóa chặt trái tim mình. Anh cứ tưởng cô là tình cảm chưa nảy nở hoặc là người chậm nhiệt, cho nên mới dùng cách này để ép cô một chút. Trên đường về, Thẩm Việt thỉnh thoảng lại ôm Lâm Vãn Tinh hôn một cái. Lâm Vãn Tinh có chút khổ não nhưng đều không từ chối. Không phải là ngại ngùng, cũng không phải là đột nhiên yêu Thẩm Việt, mà là mùi hương của anh quá thơm, cô không nỡ từ chối. Cô vừa hưởng thụ, vừa tự trách mình cha nữ nhan cầu sắc nữ. Nửa đường, Lâm Vãn Tinh hỏi Thẩm Việt, số nhân sâm này làm thế nào sớm biết chúng ta nên giấu chúng ở chỗ cũ. Thẩm Việt cười lắc đầu, không cần lo lắng, lát nữa chúng ta tìm một chỗ giấu đi, tôi sẽ có người đến lấy. Lâm Vãn Tinh bật cười, đúng vậy em quên mất, trước đây luôn luôn có người giúp anh vận chuyển hàng. Thẩm Việt cảm thấy Lâm Vãn Tinh bây giờ còn đáng yêu hơn trước. Còn bản thân anh, dường như đã mất kiểm soát trong một số chuyện, anh bây giờ lúc nào cũng muốn hôn cô thật mạnh. Sợ làm cô sợ, anh đưa tay lên xoa đầu cô, giọng điệu dịu dàng, số nhân sâm này em định làm thế nào, có muốn giữ lại hết không? Nếu có, anh sẽ tìm người đáng tin cậy giúp chế biến, còn những con lợn rừng và sói kia, là bán hết hay là giữ lại một ít để ăn? Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một lúc, giao hết cho anh, chúng ta có chị hổ lớn, sau này không lo thiếu những thứ này. Thẩm Việt cười gật đầu, em nói đúng vậy, anh sẽ cho người tối nay mang đi hết. À phải rồi, ngày mai chúng ta tiếp tục đi săn hay là ở lại đập chứa nước? Nếu muốn tiếp tục đi săn, anh sẽ để bạn bè sắp xếp. Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một lúc, em muốn giả vờ bị thương, không làm gì cả, còn anh có muốn giả vờ không? Dù sao đi nữa, em muốn cùng Nam Trúc và hai người họ giả vờ bị thương. Tuy nhiên, cô không phải là thật sự không làm gì cả, cô vừa mới nghĩ ra, cô có thể lén lút dùng sức mạnh không gian để làm tơi đất dưới đáy đập. Thẩm Việt bị lời của cô làm cho cười ha hả. Anh suy nghĩ một lúc, chúng ta thì thôi, các cô gái, tự mình bàn bạc, nhưng mà, anh đề nghị nên tránh mặt Thiệu Trường Quốc.
Tối qua Lưu Phúc đã lén lút tìm cậu ta, còn cho cậu ta một ít tiền. Lâm Vãn Tinh. May mà lúc đó, cô đã chuốc thuốc mê Thiệu Trường Quốc, Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều, nếu không thì thật ấm ức. Tuy nhiên, cô không ngạc nhiên khi Thiệu Trường Quốc là loại người này. Trên thế giới này, người đạo mạo giả nhân giả nghĩa quá nhiều. Cô chỉ có chút tiếc nuối, cứ tưởng anh ta là người tốt, còn định dẫn anh ta cùng nhau phát tài, không ngờ anh ta lại ghê tởm như vậy. Vì tối nay đã có người đến lấy, hai người tùy tiện tìm một chỗ chôn nhân sâm xuống đất, rắc bột thuốc khử mùi, rồi làm dấu, lúc này mới quay về chỗ ba người Phương Tranh. Ba người Phương Tranh đã giấu kỹ số thịt săn muốn chiếm đoạt, đang làm xe kéo tre để kéo lợn rừng và sói. Bây giờ, trên đất còn có 2 con lợn rừng, 4 con sói, và đều bị tàn phá không ra hình dạng. Nói chung, chỉ có thể coi là 3 con sói nguyên vẹn, 1 con lợn rừng rưỡi, tổng cộng thu hoạch được gần 600 cân thịt săn. Vận chuyển về đập chứa nước sẽ gây ra chấn động như thế nào, có thể tưởng tượng được. Lâm Vãn Tinh nhìn số thịt săn trên đất, hỏi Triệu Nam Trúc, Phương Tranh và Thiệu Thượng Văn, em muốn giả vờ bị thương nghỉ ngơi mấy ngày, có ai muốn cùng không? Lời cô vừa dứt, Triệu Nam Trúc lập tức hưng phấn giơ tay, em, tuy em có sức, không thấy xây đập mệt, nhưng hôm nay em thật sự sợ hãi, em cấp bách cần được nghỉ ngơi. Cô không nói dối, cô bây giờ tim gan phèo phổi vẫn còn đang run rẩy. Thiệu Thượng Văn cũng muốn giơ tay, nhưng bị Thẩm Việt ngăn lại, ý của anh là để mấy đồng chí nữ giả vờ bị thương nghỉ ngơi. Mấy người chúng ta thì thôi, còn một chuyện nữa, Thượng Văn, anh vốn không muốn nói, nhưng bây giờ, đành phải nói. Tối qua Lưu Phúc đã tìm Thiệu Trường Quốc, còn cho cậu ta một ít tiền, tuy không biết là vì sao, nhưng anh hy vọng sau này chúng ta cố gắng tránh mặt Thiệu Trường Quốc. Thiệu Thượng Văn, anh kinh ngạc vô cùng, nhưng rất nhanh đã chấp nhận. Anh vừa gật đầu vừa cười khổ, anh cứ tưởng cậu ta nhưng mà, điều này cũng bình thường, anh không phải là lần đầu tiên gặp người cùng họ, cũng không phải là lần đầu tiên gặp loại người bề ngoài rất tốt như cậu ta, mọi người yên tâm, anh tuy có chút ngốc, nhưng tuyệt đối sẽ không làm hỏng chuyện. Mọi người do dự một lúc, rồi cùng nhau nói, anh không ngốc đâu, chỉ là anh hơi nhiều lời thôi. Thiệu Thượng Văn, mọi người cùng nhau bàn bạc một lúc, quyết định đánh thức Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều trước, hỏi xem họ có muốn giả vờ bị thương không. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều tỉnh dậy, phát hiện mình đã ở dưới gốc cây, những con dã thú đáng sợ kia đều đã biến mất, chỉ còn lại xác của mấy con lợn rừng và sói, ngẩn người một lúc lâu, rồi cùng nhau oa lên khóc. Mọi người, nói thật, họ thật sự đã quên sau khi họ tỉnh dậy, sẽ khóc một trận trước. Và thực ra, đây mới là phản ứng bình thường. Mọi người không khuyên họ, đợi họ khóc đủ, ngại ngùng dừng lại, Lâm Vãn Tinh mới mở lời giải thích, đừng sợ, những con dã thú khác đều bị hổ dọa chạy rồi. Hổ ăn no xong, cũng đi rồi. Chúng ta cũng là lúc nãy nghe thấy tiếng hổ gầm ở rất xa mới dám xuống. À phải rồi, em và Nam Trúc muốn giả vờ bị thương nghỉ ngơi 2 ngày, các chị có muốn không? Tục ngữ có câu, hổ không bừa bãi làm hại người. Hơn nữa hổ ăn no rồi thường sẽ không tiếp tục săn mồi, cho nên Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều không nghi ngờ lời Lâm Vãn Tinh nói. Còn về việc giả vờ bị thương, hai người càng không chút do dự mà đồng ý. Họ đều không có sức, có thể nghỉ ngơi, ai mà muốn đi gánh đất. 4 cô gái họ bàn bạc một lúc, quyết định đều giả vờ bị thương nhẹ. Đợi 4 cô gái tại chỗ lấy một ít máu dùng băng vải làm vết thương giả, Thẩm Việt lúc này mới để Thiệu Thượng Văn đánh thức Thiệu Trường Quốc. Thiệu Trường Quốc tỉnh dậy không khóc lóc thảm thiết. Anh ta nheo mắt nhìn hiện trường một lúc lâu, rồi lại nhìn lên trời, mặt mày đầy vẻ hồ nghi hỏi, sao tôi lại ngất gần 3 tiếng đồng hồ? Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều lúc nãy cũng đã hỏi câu này. Mọi người không ngạc nhiên khi Thiệu Trường Quốc hỏi như vậy. Mọi người chỉ ngạc nhiên, anh ta lại vừa tỉnh dậy đã hỏi. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều là sau khi làm xong vết thương giả mới muộn màng thở dài vì chuyện này. Thiệu Trường Quốc lại hỏi ngay lập tức, còn đặt vấn đề ra một cách rõ ràng, quả nhiên khó đối phó. Mọi người tiếp tục bận rộn việc của mình, không để ý đến anh ta. Thiệu Thượng Văn cười trả lời cô, mấy người chúng tôi cũng vừa mới tỉnh không lâu, chúng tôi cũng thắc mắc về vấn đề này, nhưng chúng tôi lúc nãy đã thảo luận, cảm thấy chắc là do tiếng hổ gầm quá uy lực, chúng ta không phải là bị dọa ngất, mà là bị chấn động đến ngất. Câu trả lời này là do Thẩm Việt và Lâm Vãn Tinh nghĩ ra, lúc nãy đã dùng để đối phó với Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều lập tức tin ngay, và rất vui, bị dọa ngất thì mất mặt, bị chấn động đến ngất thì không mất mặt. Thiệu Trường Quốc nheo mắt suy nghĩ một lúc, rồi cười gật đầu, các cậu nói đúng, chúng ta chắc là bị chấn động đến ngất rồi. À phải rồi, mọi người ai tỉnh trước vậy? Lúc tỉnh, hổ còn ở đó không? Theo như đã bàn bạc trước, Thiệu Thượng Văn lập tức giơ tay, tôi tỉnh trước, lúc đó hổ vẫn còn, làm tôi sợ chết khiếp, may mà nó lập tức đi rồi. Sau đó khoảng 20 phút, xa xa truyền đến tiếng hổ gầm, tôi đoán nó chắc đã quay về phía khe núi sâu rồi. Thiệu Trường Quốc nhìn những chiếc xe kéo tre trên đất, không vui hỏi, anh đã tỉnh rồi, tại sao không lập tức đánh thức tôi dậy? Thiệu Thượng Văn cười khổ, tôi không dám,
Tôi không biết y thuật, không dám làm bừa. Lâm Vãn Tinh tuy biết y thuật nhưng cô ấy và mấy đồng chí nữ đều tỉnh muộn. Họ mới tỉnh được vài phút, hơn nữa trên người đều bị cành cây cào bị thương, cho nên chúng tôi đã băng bó vết thương cho họ trước. Thiệu Trường Quốc nghe vậy nhìn về phía mấy cô gái, phát hiện mỗi người trên người đều có một, hai vết thương được băng bó. Nhìn lại Thẩm Việt, Phương Tranh và Thiệu Thượng Văn, trên người có rất nhiều chỗ bị cành cây cào rách nhưng chỉ có những vết xước nhỏ, vết máu nhỏ, vết bầm nhỏ. Thiệu Trường Quốc cuối cùng cũng xua tan mọi nghi ngờ. Tuy nhiên, anh ta không dừng lại. Anh ta kiểm tra số thịt săn đó xong, đột nhiên nịnh nọt nói, hay là chúng ta giấu đi con lợn rừng có hình dáng đẹp hơn này, tự mình lén lút ra chợ đen bán lấy tiền rồi chia đều nhé. Nếu không phải biết Thiệu Trường Quốc có cấu kết với Lưu Phúc, mọi người có thể sẽ đồng ý với đề nghị này của anh ta. Nhưng bây giờ mọi người đều đề phòng. Thiệu Thượng Văn cũng không ngoại lệ. Anh ta lập tức xa sầm mặt, dứt khoát quát Thiệu Trường Quốc, anh Trường Quốc, tôi luôn cứ tưởng anh là người tốt, không ngờ anh lại có ý nghĩ xấu xa chiếm đoạt tài sản tập thể như vậy, anh thật sự làm tôi quá thất vọng, sau này chúng ta vẫn là đừng qua lại nữa. Thiệu Trường Quốc, miệng anh ta tức đến méo sệch. Tục ngữ có câu, có hời không chiếm là đồ ngốc, cơ hội chiếm hời tốt như vậy Thiệu Thượng Văn không biết nắm bắt thì thôi, lại còn muốn tuyệt giao với anh ta. Mẹ kiếp, đây là bị bệnh não à? Anh ta rất muốn chửi mắng Thiệu Thượng Văn, nhưng nghĩ đến việc anh ta có thể hòa nhập với đám người này là nhờ vào Thiệu Thượng Văn, đắc tội với Thiệu Thượng Văn sẽ đắc tội với tất cả mọi người. Trong mắt anh ta nhanh chóng lóe lên một tia ghét bỏ, rồi quay sang nhìn Thẩm Việt, anh nói sao? Thẩm Việt vốn đã căng mặt, lúc này vẻ mặt càng nghiêm túc hơn, anh lạnh lùng nói, tôi thấy Thượng Văn nói đúng, còn nữa, hôm nay chúng ta vốn dĩ là nhặt được, xin anh đừng nghĩ tập thể đã chiếm hời của chúng ta, nói nghiêm túc, lần này là chúng ta đã chiếm hời. Lời của Thẩm Việt khiến Thiệu Trường Quốc cuối cùng cũng nhìn ra sự khó khăn của số thịt săn này. Số thịt săn này là họ nhặt được, không phải là săn được. Đợi vận chuyển về, những người đó rất có thể sẽ xóa bỏ công lao này của họ. Cho nên, họ không thể nói thật. Anh ta suy nghĩ một lúc, rồi cười gượng, ha ha, tôi lúc nãy là đang đùa mọi người thôi, ha ha, tôi nghĩ, sau khi chúng ta về không thể nói thật, chúng ta tốt nhất nên nói, hai con lợn rừng và sói có hình dáng xấu này là nhặt được, những con khác là chúng ta nhân lúc chúng bị thương đã săn giết. Thẩm Việt giả vờ do dự một lúc, được, nếu đã vậy, anh hãy đâm mấy lỗ trên người mấy con thú săn đó đi. Thiệu Trường Quốc do dự một lúc, rồi lập tức đi qua gian lận. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều không nhìn ra sự tinh vi trong đó, nhưng nhìn ra một điểm, Thiệu Trường Quốc người này rất lão mưu thâm toán, những con thỏ trắng như họ, sau này phải cố gắng tránh xa anh ta. 4 cô gái, Mạnh Hàm giả vờ bị thương chân trái, Vương Phượng Kiều giả vờ bị thương chân phải, Triệu Nam Trúc giả vờ bị thương cánh tay trái và chân phải, Lâm Vãn Tinh giả vờ bị thương cánh tay phải.